Selamat malam semuanya, kawan. Jadi unsak bay lok sui mo kawan ni tau sa unsak ha. Ali sa lok sui ya. Ali sa lok sui lo lok kêu ni dah. Jadi sau trò sika xiong ha san kêu dòng kawan ya. Nhìn bị to sau trò sika yuk sangtit kegiatan ya. Ya jika yuk ai jika thì处理ấy giống như nào là mày处理masalah mày sang sẻ đến bữa chỉ cả处理gì xíu处理chỉ cả cái bidang như nào bidang đó bidang pekerjaan mày trong cái dịch vụ phun nhân chẳng处理như này giống như này đó trong cái dịch vụ phun nhân cái mày trong chỉ cả lên nhìn giống hình cái dịch vụ phun nhân是打包抢公司费呀，抢公司费，抢công như này, jadi cái mê cũng xong lấy lượng bánh lấy miêu liệu đó. Kalau jika kan mê处理cái jika处理了yang ini dah, jika处理di tahu dong sih, ya, ada mê ha. Alung ha, jika处理dah,处理di tahu dong sih yang ini dah. Jika mê trong cái luôn có chẳng theo lời alitit nghe chiều dia pun ngày ban hạt đều lụ theo lăng lụ theo lăng jadi lụ lăng hay còn ngay măng ban hạt nhiên gì hiểu tụi mình ban hạt nhiên không trong ngắt cái dập pen diu đó cái đồ chẳng còn một chiếu vậy làm cái giống phiền đó kia còn những cái theo đủ leo hả còn những cái bèn kẹt leo ở trong đó cái tan sắm mai không xí tù mai theo đủ một chỗ còn cô bảy pun ký cho lấy còn mấy chẳng còn nhân vật tiếp theo lũ phọc đại ấy nhìn cao bảy kỳ tổ lui pun ký mẹ hanya paling gì sih còn biểu xuất dân phải gì đó gì sih biểu xuất như thế còn yêu cho sẽ năn luôn có mẹ jadi JC còn đó hanya biểu xuất yang ada JC còn cho mấy ha hanya jadi formalitas yang ada jadi formalitas menunjukkan bahwasanya dia itu lagi membuka suatu usaha yang ada padahal kawa kayak còn cái đó nhưng còn cái modus sih mau cái modus hẹn cái Japan juga mbak modus kita modus
Như thế gimana kawan? Gipian shot ah, give me modus gipian shot ah. Give me modus. Sáu tổ lùng chín ha sân kiểu dòng dùng một cả ha. Sáu tổ đấy lùng chín mà ha sân kiểu dòng dùng một cả ha thì sân kiểu dòng lâu ở lại. Trong cái phổ căn cái bị còn những cái một cái là kẻ bạn nhân đâu à, lát ở kiểu bạn nhà này nhung ada. Kalau pun lát kita kiu dah, kawa alung chin tui ji ke cha chủ nhung. Các bạn lát kita kiu dah, aga alung chin này sẽ theo lũ gì đó. Sẽ theo lũ gì dùng cái lượng bản tuần thọ phong chọn hi cho thọ phong chọn nói li tít li ham to berdikari đó, berdikari merintis dari nol ya udah, merintis dari nol, perjalanan 1000 mil dimulai dari langkah yang pertama ya dah. Trong cái chợ phô si kỹ mê à, trong cái hà mò máu cái chế còn này đó, cái chế còn cái hạ di kẹo đó, kẹo à, thằng chiếc này kẹo à ya. Jadi menurut saya itu hal yang sewajarnya yang ada. Yang ấy abui chim, akai chim, ali chim, un chim, ya. Jadi kan jin koye dah. Karena ngai kan kita ini memulai berdikari, memulai merintis segala sesuatu tentunya berawal dari nol yang ada. Nol itu ya dah. Jika si mechong kayak sih meci bay gerobak nhìn cái may bưng gì vậy? May bún gì may lô của may gerobak may siết cà hay may siết khút chuyện đó là may nung gì dah. Tôi nhìn may bún gì may siêu ada persiapan tenjung hantong shit luhia. Man bay kopi hosit mau lung ko main rumah teman bay mau kopi hosit mau. Jadi dah lihat ngay gặp pen diệu dah, lihat gitu ngay chỉ độ gitu hay juga tuh hay unpad shadow dah. Jadi unpad shadow dah. Jadi tuh kongto lihat rekeningnya sementara dibekukan siwa. Dibekukan ah. Cotet jiu jit kayak aliran dana lo kia kayak rekeningnya. Ngay chỉ cả hết như thằng trên này. Ngay chỉ cả hết ngay sebarkan jika informasi ya choi Taiwan Hong Kong choi Taiwan Hong Kong Malaysia Ojeu Muiket dia voi rekeningan bekukan ngay kon cái thầy bây còn bởi vì langsung otang miền otang ship bao miền này gì hao xe vô chỉ otang ship bao miền này gì. Chẳng ra mà ngay si pun si bekukan những cái rekening mà sika mainin kawan. Thắp bunyi mèo cái con mèo cho chứ mà sao pen du cá kiểu như hồi có lần ngày mà ho
còn đó là ngày theo hiểu không? Tolong theo. Bukannya nyi tu mai liung ngai nyin. Bukannya nyi tu li hoi nyin. Bukannya nyi tu ăn kiang ngai nyin. Ngay kira tanpa laksuan kanta. Nyi masa nyi mai liung ngai nyin. Lalu lihat, jadi theo liung nga jatuh kaya theo lu ya cho kawan ha. Langsung aja selesaikan di chat tampala langsung kabur. Ngay kira tanpa laksuan gampang ini. Siang aja selesaikan di chat tampala langsung kabur. Ngay về còn liều như thằng à. Lý chung như nào đó hay còn lại kiang ở đâu. Ngay chỗ ngay kiang hạ lòn phút ở đâu. Và phùng trí ngao đó. Ngay thằng trên này ngay kiang hạ lòn phút ở bên phùng trí ngao đó của ngay cô kiang cá à. Tahu toh jika alun cinha buat apa saling bully wargaku kok toh yang dirugikan nanti akan sadar sendirinya wargaku. Oleh menyongkong Pak RT. Lihat menyongkong. Chỉ chung lay hay cùng mô phung juga mbaju long yang ada. Ali itu juga pro juga kontra ya. Ju nhìn sukat ya. Jika mereka saling menjatuhkan Mbak Mewah. Lihat hay còn anyong còn đó. Lalu nyi coba RT nya nah. Topiki kok ngai kamu itu tinggal diam. Saat dia itu mengatakan diri saya, menjelekkan saya, mengadakan suatu opini, mengadakan cerita, Anda itu ada di mana? Di mana Anda itu berada? Apakah Anda itu tidur? Nyi saimu. Nhi hay sợi mụ nhà mày à? Anh nghe nè. Nhi xong cho lung. Sorry ada tamu. Hay nyong gong mana? Sikasih mekong. Mekong untuk menjatuhkan, menjelekkan sesama yang hendak. Jadi bahkan lihat mau isi Cina aja karena benturkan untuk membenci sesama yang mana. Trong ngay nâu nhìn vào ngày 10 lo nhìn cái lọ lấy nâu nhìn này yang mana dah. Trong kisi mewah. Kalau ngay pun si menghadapi di kaisang seda. Ngay hadapi tanpa hadapi ya. Dari dulu ngay menyong seret nyina. Chungi si mewah kawan ni si tiwa. Kipun si dai benturkan jicak nyin cak liak fo yang mana. Botak lung laksuk jagonya di mulut doang. Kalau kena yang berani mukanya langsung pucat. Ngay mấy con nhí thằng sáu chỗ ngay hát sân khều dòng. Sáu chỗ ngay hát sân khều dòng ngay teo abi tidak ada. Kan ngay bay menginformasikan ngakai keberadaan saya sudah di mana tempat saya, di situ saya akan mengonfirmasikan diri saya itu posisi saya di mana. Ngay đó tetap memberitahukan ngakai posisi apa. Ngay con biết nén này đó, chẳng ép bili phỏi, chẳng cái phiang mình đâu đó. Ngay con ghi ba đại quả bùi hi à. Ngay ở li hawa ngay ứng siêu trường cái tôi yang tay tôi nhìn. Kalau ngay menghadapi di kaisang saya dong ngay kap pun si langsung menghadapi yang mana. Menghadapi siapapun dia, siapapun orangnya,
Ya intinya yang bersangkutan, yang tidak bersangkutan itu ya saya berharap dia ke tepi dulu karena saya tidak ada urusan dengan mereka. Ayong hina. Ni singkawang dapat pun ngalah kotasi. Nyala ko nyam di fotokopi ka 3,000 bản trả lời ạ. Nhi ở dùng nyala ko miếng hạng ấy nyala ko đó nhi ham di fotokopi ka 3,000 bản trả lời pun alung trên à. Ngay si mê còn trong cái tiêu trong hình là lưu mệt ở sáng xe là lưu tay các cây mai sống đại các bạn. Năm chỉ hơn nào đó. Năm chỉ hơn thải song phu đó, mệt ở sự chiến đã khi cái cầm hít tuổi, khi cái cầm khí chút hít tuổi, cầm khí chút hít tuổi, cầm menghadapi di kenyataan, cầm menghadapi segala sesuatu, meskipun hari itu bahwa adalah hari terakhir untuk dia. Kalau untuk jika kebenaran demikian sih ya. Berarti langsung beradinya sama orang luar kalbar comong. Chẳng cái tụ hạ yêu dụng mà, lý ai lấy世界上每本人用下，你不离抗đấy mà. Ngay chiều như mà khi đầu cái sát của ai trên nhìn huế để miền trên này, để sát un sát còng, lý sát còng. Ngay là lồng trên bún như用hết. Mấy là thật tiêu chung nha. Nhịp bèn nó ngắp phí用cái nào ngắp phí với nhịp bèn nổi đó, bèn nó ngay chiều thùng ở đó. Hanya thùng nó ngắp phiêu đó, nhưng miền nó là cái cái bầu chiêu à, cái bầu chiêu à, em về cái gì còn cầu xèo xèo ấy, cho nó ngay ngắt cái tủ chủ ăn rồi đó, ngắt cái tủ chủ ăn, tôi chỉ cái cảm chút muốn đó, tujuan saya kalau saya berani berangkat keluar dari pintu saya, apapun dia saya sudah berani menghadapi, kalaupun harus mati ya. Còn như thằng con, như mình toàn ngay trong cái muốn kiếm kiểu mới như cái buộc hát đuổi phổi à, phổi cái chứ còn hầm phân phổi thì hầm xây phổi, ô tăng ship bao miệng này chủ yếu thế này à. Dari tadi utang mie berapa tin hatsui tin lập BH leo hay ngay pun nyong mat yang ngay cũng biển nhia à từ cái gì cái nyong bật ngay đó mãi phân phối nhìn đó tham tiền thana của đã liệu yang lấy tả sao nào à bé họ nhìn mơ luôn có ngay luôn có nhị tả ngay nhị tả ngay nhưng mà nó ngay sẽ tả có phân phối như nào bố bạn rồi sẽ ngay bữa phân phối như nan bây giờ phân phối như phải bèn giả thana của em một chút làm này cái nhìn cái nan bây giờ sẽ cả ngay cái masalah bang mấy cái masalah hay các phân phối những tôi chăm phút đây giật hạt kiểu chiếm đang ngay yang ngay kêu là tuổi dia là giật hạt kiểu chiếm ngay kêu là tuổi dia là nếu bạn mấy phân phối những sang sẻ như ba ngày hôm như đồng xăm linh như 10 triệu đó ngày ba mô bu lộn như phân phối những masalah những nó giật hạt kiểu chiếm đó giật hạt kiểu chiếm hay nhâm miệng này lọt đến như ngà chỉ này bầu chiêu à thì cũng khut anh này thon à một chua này đủ lên hả đó cái mô cái gì của anh bé bài đó apalagi cho nggak for cái miền nó kiểu theo sạch trong thế này sẽ bảo còn có những phim ở đây vậy còn chút cây bôi ở đó có kẹo phải không thế nào hay cái bị kén ba ngày kiếm bây giờ ba ngày bị còn ngày sau tuổi hát sinh sử dụng nữa thấy có luôn kalau tanpa langsung cari nyibai kabur mau
Jangan omong besar kawan. Tak ada nangis. Oh các mẹ như tao sao ba những tí là quan hầm tổ thì khai hiburan content creator này không xí những tí chẳng nhớ luôn có gì ya kip pun lagi hay bởi ada waktunya gitu untuk kau siau, ada waktunya gitu bởi kau tapi hay còn untuk menghadapi những cái gì trên trong đó untuk menanggapi những cái sang sẻ trong đó di luar di lapangan dia tentunya dia akan menanggapi secara serius yang enak. Cuman dia lihat an xiao xi xian jika mọi người còn ghế à, jika còn lý chặt mèo lý theo cái giá trị còn người mấy còn người hạ di kẹo đó, hạ di kẹo này đúng tí cái mày mặc sụt mày họ hạ di kẹo chết shit thọ lăng phò này đó, cái gọi nhông còn gì họ. Jadi jika tiga mai di sini cuman lihat saya teruskan jika juga kalian lo jadi oh yang lihat phổ lihat haji kẹo kit shit thọ lăng phò này đó lihat mua mấy kẹo yang thì còn gì yang mana dah ngai sing tiga maksud hay mai ho ya lihat saya còn ngai jadi jin biểu lihat saya dah chỉ ăn mèo ăn sống sih mana mungkin metal sehingga mungkin sedikit kongcut lagi boy ya jika juga nan kayak gitu jika nan kayak gitu dia sikap mekong pong mai sa dah pada cái fakta kenyataan dah cấp pun lấy nhóm còn đó memang hay chọn Sít kira lah kok mbak modus, cuman kita salah dah. Kita thai pen sot kungkung thai pen sot bong kita mbak modus, kita mau modus, kita mbak modus, kita mau dùng như này lui, kita mau dùng như này lui kìa, kita mau pen như này lui dah. Nhi dịch chặt tạm bà lạ đó nhé cá thì nó giả đó nhé hắn mô bổn sĩ chủ lý nhé chủ lý cái những cái chi bên nhìn đéo nhé chủ lý những cái chi ấy bên nhìn đéo giống thế nào đó nhé chỉ cái hắn mô bổn sĩ chủ lý nhé chỉ cái nhìn ngay ở lùng chiến mấy con con suy nha hàm thái du cung cá nha bài bộ bên nhà là mò như cung si săn tuổi tập nặng ngò cả như cung si săn tập nặng ngò như ở ví dụ giống như做到 hiểu pesat berkembang hiểu sukses ấy ngay ở lùng chiến đó ngay về khéo về eo lấy kampung tu lấy hết đó đó ngay hắn pun si cho lượng tiền phần độ gì pun ngay sẽ phổ hay là nhé cung cá nhấp piong ha cái giá ấy piong hai bữa hắn này tòng là ngay về tòng đó ngay tòng này cái bữa mua những cầm còn ngày nó sẽ cầm còn ngay về tuy về còn hâm nó phân phối chọn hắn chọn cái kampung ấy mai hắn phật giá ship hectare như tầm phá lá tuy cái phân phối chọn cái còn xuống này khu ở này cái gì đã cái đi mèn to còn bát chạy chọn khuôn tiền hắn thân thế này xa chạy chọn khuôn tiền ở đây nhá lột đu hắn đi thân này xa bởi cái bố như tầm ba lai vừa với như tầm ba này kiến bộ độ chỉ đồ hành mồi như này như kiến bộ độ chỉ đồ hành mồi như này nha đó
như thằng chín chín này ngay theo xem ghi còn mấy yang cumian ada habis saya kalau tadi kamu otang mie berapa bungkus 10 bungkus ya gitu kan dalam arti kan saya mau miusit dia dalam arti saya mau miusit dong nggak alung chin bah hampir juga jiwa kemanusiaan itu saya melihat kamu itu memandang kamu itu sebagai manusia makanya saya ingin memberi kamu 10 kilo beras untuk kamu makan agar kamu itu agar nanti ke depannya itu kamu itu bisa pergi rajin-rajin untuk bekerja. Jangan hanya setiap hari tanpa bergerak berpangku tangan, sayangkan tenaga, hanya makan tidur main gitar di rumah. Ngay walaupun ngay khoi ken se bring ken sia dah. Tapi ngay pun siliang ngay so. Ngay pun siliang ngay so. Yang bersangkutan itu tidak menuntut bahwasanya itu saya lebih mampu daripada diri Anda. Karena apa? Karena ini usaha saya sendiri. Saya ini bukan seperti diri Anda. Orang modali kamu ratusan juta habis begitu saja. Bahkan tidak ada yang bisa untuk dilihat apa yang kamu perkembangkan dan bisa untuk dibanggakan di mana letak kehebatan kamu gitu. Tidak ada sama sekali. Itu semuanya nol besar. Omong kosong kamu itu. Kamu itu hanya sekedar ngomong kosong, membodohi orang-orang yang awam. Membodohi orang-orang yang minimnya pendidikan. Kamu hanya bisa ngomongnya ngelantur saja. Nhiều ấy chú lý nhấn nhất tổ kén Tuhan nhìn nhịp ya nhất tali nhấn nhất stay for chú bảo Tuhan nhìn mày ya nhất chú lý nhấn nhất stay for bỏ họ đôi Tuhan nhìn gak gitu ya cái bài đó cái xin chú dụng là nhìn đó cái còn nhìn môi dụng cái lẽ sen thôi mà sa cái chặng khiang chén phụ khiang là các anh kia nói mấy cái đâu sao nhí chuyên khiang này nhí chỉ chặt tập là chuyên khiang này truy phải sinh con này đó sedangkan ada chung ki thời gian ki kok này bawa saja besok pasti dinlap BH nya long cầm lọc BH ngay langsung cái toàn khu ngay trả thiếu à cả sáng phụ ngay trả ra từ fan phôi như là đó cầm lập ngay toàn khu đó như thằng chín này hành ngắm nhìn chân đi kia dòng lập ngày đó ngày đó các cái toàn khu ngay trả thiếu kìa cái biểu cái tài chính chơi chọn cái sáng phụ ngay trả thiếu à cầm lập ngay toàn khu như là đó tôi cầm lập ngay toàn khu như pha cái mày sao ngay 10 pun jenjang kau katanya kamu mau kentot saya sini lah kentot lah yang ada kan langsung caciu gini ngapain kita cintai jangan ai keng mai nyi ham ngay wa si mình ngay khiong nyi wa nyi ham ngay caciu nya dan nyi ta cintai jangan Theo rất ghi cộng mạng tôi hiểu họ ghi cộng mengenai tentang Santo Agung này họ ghi cộng mengenai tentang Santo Agung này ngay cầm cộng chút đây quay ba không phải ghi khói thầy PT như nó rằng này tụi hành dịch dòng bùi à hành dịch dòng bùi gì đâu sao karena ngay chung ngap posisi ngay bisa lah dengan ini yang tuh ngan chung yang tenci tambah lah yang tenci ni na ni ba me shit phone shit thai ni shit thai ni na ni ba ni chỉ cung theo đó ni ta phải để chỉ cung theo ni na
Ni mat bunyi cikung tewa. Bahkan nyamen penyikit sirinya. Kalau nggak salah warna pink ya lung BH-nya. Kiểu ngay thổ phóng ngay tuyệt sông tạp buồn lấy dữ dàng. Buồn lấy dữ dàng à. Ngay thổ phóng ngay sông tạp rồi mấy. Ngay mình cả ngay hương thủy sông tạp. Ngay cả những sông tạp. Ngay mình pun những cái bù chỉ, ngay mình pun những cái thả xa. Từ này kỳ sĩ trong khi nào đó, này kỳ sĩ trong khi nào đó, cái sông ngay phân sông tạp đó, ngay Tuhan bagian dia. Dah dengar suara rekaman Miao Halung Mo. Apalagi cái dịch phu phụ này sĩ thông nhân trong nhị chặt tạm bả lại không hết. Thốt hiểu chung như là. Bila perlu ni 6 tuổi ni tambah lagi kat siang tak dengan bagangnya. Bila perlu ada 6 tuổi ni tambah lagi kat siang tak dengan Tuhan bagangnya. Ngay chích như lâu chích ở chân chẹt nhưng mà. Ngay chích như đó. Nói chung là chân chẹt nhưng mà. Chích như. Chích như. Như bạn đó ngay trong như tùy các bà dạy tâm giống như nào. Như bạn đó ngay trong như tùy các chi nhận phu giống như nào. Như bạn đó ngay trong cái tớ giống như thản hạ giống như hạ đời một chút năng hạ một chút năng giống như kia thiệt cun à thiệt chuối à mới như thiệt sột nhất thiệt cun thiệt chuối. Nhớ xin phụ cho anh nói à to khéo con ngần thì lo cụ tại thì tôi à lùng xin à con to khéo thì con to khéo thì à nhớ sư phụ như chẳng thiếu hoa loại à nhớ sư phụ như chẳng thiếu hoa loại lo cụ tại thì à lùng xin cái xỉu khao khao cái tận như à nhớ con to à nhớ phụ theo à nhớ kèm mà đó hắn yêu mấy hắn yêu nhất thiệt chui đấy à nhìn lại chiếu chỗ đây sao cho à lùng trên hai sân kiểu giống khung xỉu hai tùy nha cái nha giống như này ngay bây giờ những thằng ngay tiếng như chặt tầm phá lao ngay chỗ cái ngã hạ luận phút đấy pun cái phung chín nhau đó ngay cột nắng biển à ngay pun như cái lô mì hít na chơi có ngay pun như cái lô mì hít à mì thú một mì này cảnh hắn còn bên ổ say à như san như này còn cái phải à như san như này đó cái này còn cái phải chén thù như mèo hai lung pun đều cái xì xếp lăng theo à cái biết còn cái phải hắn chứ mày sao lên này tỷ dân một to lòng ở kia nhấn khi còn cả cảm tốt pen dù mỗi chủng gì còn cả lúc cạo pen dù cạo pen dù nhiều to lòng gì giống như nào nhà mấy chỉ xiong nhún hong nha xiong nhún hong à ngày nãy cái to nhỉ ngày nãy bún nhỉ ngày du thiệt chả sung thiệt cuốn dùng cây bù theo sau đó nhịp lộ cả lòng bao tuổi nãy bún nhỉ xiong nhún hong à vậy như xiong nhún hong nằm bảo như tầm bảo thì xiong nhún hong là chơi cò như tầm bao lại xiong nhún hong à heo thì xiong nhún hong to tít mày mang kiểu quảng pha gì to tít mày mang kiểu quảng các miểu hao lứng lâu kỳ đó sao xịt cười nhá nhịp tuổi này nhìn nhọn như chỉ chú kẹo đi xỉu ly như tầm bao lại tôi chú kẹo nhưng ông đi xỉu ly nhìn như tôi vẫn chân nhá chung chỉ nhâm miền này đó nhiễm miền này dùng cái bom atom mà đó bao cái Nagasaki đó bao cái Nhật Bản địa phương đó bao cái Hiroshima đó mungkin bao cái địa phương đó cái bao nhiêu miền phía bao ngầu à nhớ rồi chi tại miền phía đó nhiều chi mà miền sang mô miền đó điều kéo sai chi kéo sai chơi bút cho đây tiểu cái chi lâu tiểu nhé chơi giống như nào như chú kẹo nhỉ
你行省市个钱铺偏错了呀，你老婆ngay không你把没modus你没modus你没modus cái đó nhìn còn như modus ya mungkin cái đó nhìn salah cái đó nhìn ba mungkin cái salah cái còn salah vậy你没modus你太偏错cung à你太偏错cung à你galang dana lấy pun kiểm lẽ lấy shit đấy như nào shit đi đâu đi mày con sói lấy à xin min tiền à đi mày lấy nó nhìn mày lấy nhiều shit đấy như nào nhí bữa cho hỏi hăng sẽ hàm nhân cái pun lấy nhí ổn tụ lấy thì lấy hàm nhân cái pun lấy nhí ổn tụ lấy cho theo lũ cho dịch liệu nhất cái như còn nhìn cái phải mà như còn mà sao tả lỗi nhân nằm mà tả liều như còn mà sao như mày sao còn phải nhé cái xe đâu nhé xe mày mang lo kỳ mía có nhé xe mày mang như kỳ mía có mà sao còn nhé xe mang lo kỳ mía hay các khối nhất lại hi bà đàn bông hi cha gì à các hay kỳ mía mà hay còn mê lo kỳ mía đeo ngắt thảo này nhá bỏ đi à dạ như kiểu mà các xe to những linh gì là nhưng linh này thì còn phải cái thằng nào cậu nhé xe mang lo kỳ mía jadi các set food các hay kimia mau sen yang ini. Jadi cái còn xứng mới kết theo lũ cái cho lắm nào cái còn nhìn cái mình phải cái theo lũ. Cái lọ cả lòng bao cái hương lũ bát cái này lọ cả lòng bao cái còn pha gì à? Kiểu xây gara pha gì đấy vậy. Tôi bay nhí phơi mì tôi bay nhí mua còn hoàn hầm đất pha gì nãy chút ship theo cái nhí phơi nè. Tôi mới nghĩ bởi mà còn ê hàm tay ơi điếu pha gì nãy trở lại ship theo ngay hung thì chỉ mà ăn to lòng ngày to đi tới phần nhiều cái ăn khi nào to lòng to hàm tay điếu pha gì to lòng ngày ship theo tôi mới nghĩ bởi bởi mà nhung còn tôi mới cái nhí xong ngã chỉ 병 kéo pha gì 병 kéo pha gì cái nhiệt khẩu liều thiền sau tổ chứ phân khẩu thiền là pha gì yêu kỳ mang pha gì cái độ tôi đây ngà cái xong ngà những gì xỉn tôi ngày pha gì là mất hên pha gì cái nhiêu kỳ mang rồi thiên mang công thì mang pha giúp khâu thiện à kiểu các độ ta đây như nào các độ ta đây nhìn chỉnh tuy cái kiểm cái xong ngã giúp khổ nạn mò cái hàng người muốn nhiều các bạn nha nhột thải phiền sọt cung ở đó như còn đó là thuốc siêu chung như là thuốc siêu chung như tầm bala thuốc siêu chung như là mà bilang coba dekat dengannya omong pasti muka kamu pecah thuốc siêu chung dia muka pecah sau đó ngay trong biếng ở đây là biếng ở ngay lui ngay biếng ngay con cái xỉu khẽ hệ tàng ngay mà ngay tụt ngay miền nó tụt chén hiến gì à tụt cái mũ chu su này à mày xéo ngã chỉ đồ hắn phiền nào hết mày con thấy liền sao chứ nhìn nhỉ tao lấy tôi thì cái liều xăm trả cái thì lui à cái thì lui cái liều xăm trả mày tầm bala chứ cho mày thầy chi bay sang xe tầm bala cho mày thầy theo lũ cho mày thầy business à cho mày thầy business à li bon ship nhân cho mày thầy business ki mẹ li ti ebili hang le phiền chọt lui lấy shit à mẹ tầm bala ni mẹ li ti da ebili phiền chọt à da mẹ phiền chọt ebili phiền chọt à da nhà bây giờ lấy gà gì họ lấy bánh phở lấy bánh sủi lấy cái nhân hong lấy cả ship nhân bánh hà loại à nhà ba liu hai lỗ bụng kho đó hắn bên nhà ba nhà mấy liu hai lỗ bụng kho đó hắn bên nhà tòng hay là ngay tòng chỉ bạn theo tòng dịch em cái này ngày mày siêu cái ngay à mà sao cầm bộ ngò ngay mày sao cầm cuộn tòng ngay à lên ngay đúng xí à ngay mê tông nó ngã giáo ấy à ngay mê tông ngã ba ngày mê tông ngã mê tông ngã không thì chỉ mày nên ngã ai đúng gì à ngã ngày dịch trong dọn tông à dịch trong dọn mày à thứ nhất tạm bá là tu một chặt
nhung cái mua chặt khen hồ mày nhé ba nhà mê bù mua khen hồ tòng nhưng bị đồ đã sang cụ tỏ ăn tôi hiung thì chỉ mày ngay khi ngay tòng nó nhung hoang ngay tòng chỉ bả theo ngay bán nào hết ngay phân tòng cái dịch em mà hiểu tòng hiểu chụt lui chụt dịch em à block you đồ na trốt Taiwan mua luôn có block hay mày block anh như cái tụ càng xíu lui nè như sau rồi như cái thì xíu lui à như cái thì xíu lui à liền đầu xíu cái tỏ ta lại à sau rồi như cái xíu lui à như cái bún như sẽ cho nè à lâu xíu cái tỏ lui liền à à những cái như đó cái như mày sáng sớm đó như cái thì xíu lui giống đó như mày xì chín là như cái xíu cái ngày bún như sáng sớm cho à ngày bún như là tạm bà lại nhớ tầm bà lại những cái mèo hâm tổ đấy mày nhớ lẽ dùng hình này thầy phiền thuật cung rồi đó là bữa nay sáng sớm trộn à ngồi chẳng đêm hay cái em bìa đó chẳng em bìa đêm hay khét cái mồm một chạy cái như các tân sa bị ngô xì bà sợ là như lâu chỉnh chín này như thế này như các tân sa kêu về xì như này hắn này còn như chó chiêu à hắn này còn như chó chiêu cái đôi nhân chân phù sa là chiêu à lý như con nhé bù khá thiền sĩ chắc đồ hắn mò à dịch chắc thiền sĩ đó hắn này cả đây à cả chạy hạ cả bông phải may bún nhẹ tại này vô tại nó cho lý hạ cái mày đại năn mày chiêu à mày kéo chỉ giống đó hắn mày hay là mua xíu ô bên kia đó kéo tiền này bự đi mày hay là như này nhỉ mua xíu ô bên kéo các kẹo đó giống theo kẹo đó mới cháu xin luôn muốn toàn hai ô xíu gì xí đây nhìn nhỉ mua này trong phần gì xí đây thả được cái thiên liêng kẹo giống như này toàn xíu theo kẹo chiến lọ cả lòng bao mày hay là như này ada ratus mana mau kerja hay còn cái ấy như xí bạ trên đó ngay sau chỗ ngay chỗ kia dùng cái sung miền lì bù theo sung miền lì to rồi đó ngay nãy hai thì sân kiểu giống thiệt chả đó thiệt chả trong sắm kia đó chém rồi đó ngay nãy thì bên kia haben bị chồng nhân không à chồng cả BCA sân kiểu giống BCA BPD BRI à haben bị chồng nhân không à nằm bảo như chồng nhân không là nằm bảo tầm bala ngay nãy bên như sinh nhật ai như chồng nhân không à chẳng à như cả lâu như mới trổ sẻ gì đó kiểu ní kiểu chủ mẹ nó ní kiểu tụi sĩ an kia thì còn cái thời gian gì còn nào ní chủ mẹ nó kiểu tụi sĩ an cái này lỗi chăng chơi là mà cái nhìn cái chơi ở đây chăng chơi ở dạng cái chiều đồ hắn mua tủ may rồi đi với cái nhìn cái sổ này thì pas sai tin cái những cái em hay con này chơi này kiểm biển thế này chủ à cái miệng này mày hầm cái sợi phổi ổ tăng này hả cái miệng kia hầm cái sợi phổi ổ tăng à yang tadi utang mie berapa bungkus 10 bungkus ya dia saya phỏng iya kiểu iya cái hắn có mấy bún ngày chịu sức ngày bún nhì mía à nhà lục trên này mía à những cái mía mà nọ lục trên món cho sẻ bảo nhân à trong lẽ gì cho bún nằm mà nó thì mày rồi là trong lẽ là đeo gì đó bún kia nãy thì mày rồi lẽ hắn dư li piong đó bún kia cả đây rồi lẽ dịch chạm ra lẽ tại chỗ chỗ suy lẽ dùng thẻ này đó hay lẽ tầm bala bên kia mày rồi một trận rồi kawan tầm bala ai còn như đếm xa miền đó ngày xoay coi như thế này tụi sĩ trọng này còn ngày như nhà lùng trên mì thùng nè nhà lùng trên mì thùng như con nhấp mì thùng như mì màu đậm bala nhà lùng trên mì thùng à như con nào
你差不多兩講啦，吹過，你差不多兩講面啊，差不多啦。một tiếng hầm cái lỗ phò mũi nhiệt cái ở tăng thì ở tăng 2 kg mì trả hắn trả như này ban sa bị ngộ xỉ đâu à hắn này còn như này ban sa bị ngộ xỉ như nó à hắn ấy cái phiền còn bây à mình tiêm còn cái pha chế còn liếc cái chế ha cá mê đu còn đó santi lại dar rêu trong thế nào mê đu còn này sa môi dụng mê còn cái số nọ liu đâu môi dụng đâu lượng bánh mê hỏi nhân đâu nhà mê chi như mình đó như chuyện hỏi nhân đó cái đứa nhân chân phụ mọi như chuyện hỏi như nào mà lá chung nhi trong thế này đó chung nhi trong chọn lũ trên trong đó đi tan sa em loại đó tan sa nụ lít cho loại lượng kiến bẩn độ chỉ đó ngang phụ như bà như kiang liên ngay ngay mày hay ra ngay ở lượng ban thì là liên ngay đúng gì đấy nhưng ngáp biểu theo tu hành ngáp biểu theo đó tí kiểu ship trả như nào mẹ kiểu ship trả 3 trả đó ngay hắn bổn sĩ giúp nhá chỉ trả biểu theo là nhân một bổn sĩ như vậy để đi nhí bác mẹ mổ đồ như thái phiền thật cũng liệt còn cô lý thông chắc còn cô ngay bị trò đều bị kỳ tô kiểu đó cái bersangkutan này như thế đó kim mô còn lượng ban hình giờ đi cái hắn hiểu mạ lùm mình ngay tapi như tầm bà lại yêu mãi theo lù hồ bún ngay con còn cô lý thông chắc đó bị còn cô ngay bị trò dịch nhàn bị trò lượng nhàn lấy còn đó ya karena ngai merintis berdikari merintis ya merintis dari nol ini nah pilih ngai me kai phiền đi dịch san ngai phiền siêu còn nào alung xin đó nga đó hắn mê chung như đó dịch theo chỗ một chung như nào nhân ghép khuấy đó bên ship bao đi bằng đại nè alung xin ăn mó đó mới chung như bị ngọt xía đó chẳng ai bảo long có tăng này chú kẹo như tầm bảo là nhé tầm bảo là sẽ ăn chú kẹo đó ở chung như thế nào đó lên như cái thị phong đó như cái biển loại thằng đồ phụ như nào như cái bông bảy như hết đi cái kiến bụ gần nhiều đấy đó như cái hết đây gần nhiều cái đó như biển loại đó chung là lùng chín giống như đó hay còn các mình như tan sa biển loại cái như hắn tòng nhá ba nhà mẹ bụ đó là như cả anh còn là như anh còn là như cả cậu tay còn là mẹ là ngã kiểu tay hắn chẳng có như tầm bả lại em nè còn mai chơi bay như ấy còn mai chơi bay giống như nào trên còn mai còn lùng trên两班hắn như còn lùng trên bụt chơi ha cái bóng phải lùng trên dịch hạ bụt chơi cái lượng cung phật hải sông ảo lượng cung phật hải sông ảo thế nó to cái đâu sao đó trên lùng trên này chơi đâu to cái chiếu tôi cái lọ phật chơi như cao có lùng trên đâu vậy như cao lùng trên nếu sao sẽ không cái khai video các bạn bắt đi lùng trên này chơi đó vẫn trên đó tại những kén phun nhìn nhà phun nhìn tôi chiếu còn cái phụ phấn chiếu còn ngày ăn hỏi chẳng hạn cao siêu một các bạn
như cái lý chiếu chẳng ai có ngay còn lý kỳ bơi để mê còn phiền nè các mấy cái tăng hình của bà hả kia còn mấy kia còn sang xe han liên to kia còn à cho tụi nào những cái bụt chơi đâu kia còn à bà lý những cái bụt chơi đâu à bật đi gắn hay ngay bụt cái liều xăm liên thì đã nhất số đi nhất cầm chậu xong la mấy cả mà cầm chậu xong la đi lấy mấy cả mà bụt dịch liên chia dịch xanh nhìn được sai nào à ăn hỏi ăn hỏi hay à ngay ăn hỏi ăn nhận tiểu chi mày đủ nhiều hả nhận dịch liên chia các bạn mới còn kẻ xịt lên đó à nếu họ một phút nhìn này hắn thường như tầm bả lạ mà hắn thường như tầm bả lạ giống hiến mà shit hà bảo à mai xì giá xì ấy còn đỏ dịch chặt lọ chế à dịch chặt lọ chế đó hắn mô bún xì hắn mô bún xì khu à bụt pun sudah jap kon long ngay me bụt pun ki kon tapi anto nyen tertarik à anto nyen tertarik à ngay me bụt pun ki kon wa tapi anto nyen tertarik to yang enak beli paut longko ya lain no sian siang đâu mungkin siang alung chin đó siang alung chin đó siang đâu cũng đi với cô hay nhiều nhưng mà tầm bả lạ mua cà phê chế thổ lôi đồ xích còn tầm bả lạ đấy cái mua cà phê chế thổ lôi kia nhông còn cái chỗ mà là nhông còn còn hello phá chế còn đồng bánh thế nào jadi cái số ngã chỉ cho tụt ba kiểm tuy leo hằng ngày thì kiểm cái ngà leo kiểu mà jadi kiểu ngay hắn sẽ ngăn trộn sẽ kiểu mà yêu cái lượng sao để chúng phát trái gần như cho sẽ chọn mang kiểu phát trái như cho sẽ chọn mang kiểu cái chỗ tụt ba chỉnh tuy leo thì còn cái sung lại bộ khác thì cái số ngã chỉ kiểu cái số ngã chỉ mà số ngã chỉ là hắn một đôi số chiêu như nào hắn cũng một cái nhân thọ ngay mấy post nhà cái clip suara buat ada đi đã như suara phát trái kiểu như câu con phận mò câu con mạ bản mò câu con mày không xí mò ấy to lòng hạt chia phát chế bong keng rồi to chọn đó phát chế kiểu nhiều to lòng cái kiểu một việt mộng điều kiểu hay còn hiểu gì kiểu à cái hay còn hiểu gì còn như mẹ to lòng hạt chia ngay kiểu một việt điều to chọn đó các phát chế thật mạnh kỳ bún kia to chọn bún kim mà Chiang công nhân phải à Chiang công nhân phải à cái mét hạt đồ gì chín đó các bạn dạy hitam à ấy phát chế kiểu nhiều to lòng ngày mà li hạt sẽ ăn hiu người kiểu một xí bể lọ ẩm ken nữa kiểu để xí bể lọ ẩm ken nữa phát chế hiểu như một to lòng ngày kiểu to mày đúng gì hắn nó có gì kiểu mẹ thuật sáng sớm vậy chỉ cũng mèo mẹ thuật sáng sớm cái sáng sớm vậy chứ hay cũng jadi ai phơi mì đâu gitu jadi cái chợ bông bảy cái chợ ôn mày miếng hiểu không cái chợ phân phối nhìn thì ôn mày miếng gì còn hay còn mỗi khi còn hay bị lo ẩm ken nữa phá chạy bị lo ẩm ken đâu à mua phơi bị lo ẩm ken này kìa con chứ muốn kia kiểu lôi sẽ kita ai ship theo không nè ship theo
Nhà mày phơi mì cái này tôi chuẩn lui à, phơi mì à kawan, phơi mì ada, udah phơi mì Tuhan itu chuẩn lui à, phơi mì aja Tuhan itu chuẩn lui như nào, cái chả ở đâu mày tí mày na hiểu cái chả, cái phân phối nhìn chủ lý à, cái sinh ngay lapor ya lah, ngay lapor nyi tampala các bạn kita mà ngay lapor ngay của nyi thằng na. Nyi men dong ngay mo nyong hine kemampuan ah, nyi men dong ngay mo nyong hine nenlit ho lapor nyi leong sa, ngay pun si lapor nyi leong sa, ngay lapor ya tomai. Ngay coy laporan ah, ngay begitu thang na. Ngam bahwasanya mereka itu terlalu keterlaluan sudah. Kalau bermain FB itu sewajarnya boleh, itu udah terlampau melalui lampau batas ah. Mereka itu berkelahi di tempat ibadah itu sangat memalukan. Ngay có nghe à? Ngay khâu thiện này à? Ngay khâu thiện ngay ham này à? Ngay có nghe đâu mấy? Ngay tự nhiên tầm bà la. Pak besok ini masih mau ngay ham ya đâu mấy? Ngay có nghe à? Ngay FB có nghe à? Nggak, orang ini kan harus diberikan sanksi ya, agar nanti ke depannya memberikan contoh yang baik supaya muda-mudi ini tidak lagi mengikuti jejak yang tidak bagus seperti tampala itu kayak anjing ya kong. Ngai kong ya. Mereka itu ngai kong bukan lagi manusia. Ngai à, tao mấy ngai kong ya. Thôi tụi ngay hát dân kiểu giống như lăn ngay mà, bọn người như lăn ngay, như lăn ngay ảo thân chiêu như xỉu kiểu ngay kéo tuổi gì à. Nên nhíp lộ cả lòng bao tủ à, này khu水này nhíp lộ cả lòng bao tủ khu水đó là khu kẹo không à. Thì các phân còn chuẩn phát trên à, còn xíu xí mày phơi liệu mì hả, cái còn ai kịp tố lôi cái còn hay ai kiểu lôi à, còn ai sân đồ xí ở dưới ship theo cái còn các ship theo xí còn ai ship bệnh hiểu kìa, ship theo xí ngay bệnh hiểu kìa, ngay tôi lòng nhí ship theo na cái còn ngay tôi lòng nhí ship theo cái theo nhí còn là bị chim không kìa, cái còn phát chạy mò, cái hắn còn phát chạy mò, hắn còn ghi mò hả con hả, chọn xíu hắn như cho cái xin minh sang đâu à, cho cái xin minh sang cho liệu xí. Hắn chế gần theo chế rồi. Ê để đấy quả. Cái gì mang còn ma phá chế đó, hắn họ hỏi đó. Chừng nhưng ngã chỉ sống ở lại ao rồi, nhưng ngã chỉ sống ở lại ao rồi. Lung jadi nya backup jadi pun tanpa lama. Kapun ghế. Ngay cái lín cho lín mày à, bạ cho bạ mày à, theo na mày, cha theo theo mày à, chứ mấy cái đâu này chín cái lò chín chiêu à, còn cái phải lý phải à, cái cha ngay kiêng gì xì luôn với chỗ biển xăm luôn biển liang luôn biển cái lòng đó chứ mấy biển chín cái lò mày hết à, pun gì chín cái lò mày hết à, cái gro bạ aja sung lấy sung mô liang như đã. Súng mô lượng như là tròn xíu đó, tròn xíu theo nó củ băng kèng củ băng này theo thiên sông tả đấy à, theo thiên sông tả mô tả kia nè, nó được cái máy xe ở trên máy xe chỉ có mô bù lý cái tí xíu ngay mô bù lý kia ngay juga mấy còn cái ngay con đấy mang đi cái gro ăn mấy máy chiếu à, cái cả ngay còn mấy cái khâu thiện ngày áp sai còn lý bong còn ngay máy xe hay còn mấy máy hồng lấy lý tư nhìn hiu ngồi gì còn, chơi nha, sắm liệu ship nhật còn hàng chiêu luôn gọi còn méo xăm liệu ship nhật còn chiêu hả, cái rồi chi tại miền phía đó lấy thế chỉ các khách còn mà lia hầm đồ những cái mềm phiền chật cung à đó phiền chật cung đó kiếm mai luôn xí mai nổ xí cái hàng đỏ
Cái modus cái phiên thuật cung à cái modus jadi theo mấy kia lọ leo hả theo kia lọ leo kia lọ gì cái còn tầm pa la kiểu như nga chỉ ra một cái siêu ngày chú kia chả nhận bói ông mấy kiểu chúng vậy đó à con kiểu ấy tận cái nga trong nhụ sụi kiểu mấy kiểu ngay cả các độ tôi còn sầu tà si lì đeo cái cũng vậy jadi kí chứ tả cái chim nó làm xuống tả cái nhụ sụi kiểu tả cái nhụ sụi đó à con nếu tả cái nhụ sụi đó à jadi sih muốn hỏi gì chồng nhi bạn ăn kiểu kia nào phát chơi như bạn ăn kiểu kia nào các siêu ngài độ tụt ba tim mày ấn độ mày mặc cái supria đi còn ở đó độ tụt gì đó cái còn cái ba chín mùa nào chẳng gì kiểm cái siêu ngài chỉ nhưng mà dùng用bẹt như nào một ăn nhất tam ba lá bẹt các phát chơi hàm cái lưới cái chuột đồ yêu nè cái theo lưới đó hàm một đứa siêu ngài chỉ à để họ một đứa siêu ngài chỉ giờ hắn này một đứa sao đó tuần siêu xí kiểu họ rằng là bà la kiểu con sáu chỗ leo kiểu họ con sáu chỗ họ tận ngay như một lọn ngay ấy kiểu mà chúng mình sang ngay cắn chỗ sẻ xí mày như mày ti kiểu họ giờ đi tận ngay ha kho gì xí chỗ sẻ ha kho ngay chẳng hiểu hắn hi nhun hong à lý hi nhun hong juga mày còn ăn khiên các thiền pháp với khâu bao à khâu chuột ăn à các phát chơi thiền pháp với khâu chiều nung khâu kẻ trả với xiang à bất tầm bảo là khâu chiều nung à khâu được chuột ăn à khâu sao à trần xíu đó theo kia à ghi léo lọ liều mang nằm bảo là lọ liều đó kia ngã chỉ cái chết chuột rồi sai quả chuột âm chiêu lip ở đó chiêu tay lọ gì bà piong cái trời用ngầu ly phế căng băng phế đó chú kẹo nó tầm bả lá sẽ ăn chú kẹo đó họ còn họ cái piong cái trời không tí là vẫn用ngầu ly phế căng thôi đó còn ấy ba tay mông mày cằn gì còn phát chế còn tiêm mày cái thay cái ngon kia đi ba cô mông mày chỗ vậy à cô mông mày chỗ vậy à à lý đi ba cái sau tổ ai làm cái phân phai cái sắt phai cái sắt ấy phân phai gì kiểu à jadi cái sắt tổ thật chong đấy à tổ cái sắt tổ thật chong kiểu ở đây phân phai gì jadi cái lượng bán hiện à kiểu sau tổ lấy con đâu kiểu sau tổ con á sau tổ giật hạ con à như đi kiểu mày á kiểu ngay dưới hầm cái sợ đi kiểu chúng mình cái lưới ăn kẹo jadi anh các kiểu lưới na kiểu na mà lái ngay các kiểu lưới na kiểu sau bạn chia này giúp biết cho các bạn chia này biết theo bạn nó à bằng đi cái siêu ngã chỉ đó cái sệt chu tuổi kẻ mà chu đây à cái chặt lỗ sệt chu đó cái biếng nó cái chèn cái lỗ chu ấy cho tay vậy à cái lỗ chu xía siêu ngã chỉ đó cái phu ngay cái gì cái bụng khai để cái sệt chu tuổi kẻ mà chu đó cái nại cái水bại用long hải cho tay lại lên mình cái siêu ngã chỉ cái con jadi tambah lah modus kita thay phiên thuật cung à cái mấy modus nhân kawan cái modus nhân như thế sao còn cái modus nhân vẫn thay sao là cái đó lui bong chong chuyên thay phiên thuật cung à to chuẩn gì tí kiểu bạ trâu nhà nói hả mày xin miên sang mày cho lì lô cũ mày lì đâu hả mày tranh tung không hả còn đó méo còn đó cho tí mày thầy lui bong chong chun thấy sống thế này thì mình lìn đó bún lẽ cái kim thùng lấy còn đó ấy cho cái thầy phun trại nhật chi gì xí thầy xin minh sang rồi đó cái xí heo dưới bây giờ chết bạch theo bây giờ là sỏi bạch theo đó bây giờ là cái gì heo đó còn lui bong chống chuyên hao phạm mà lui bong chống chuyên hao phạm ấy ta kêu chỉ miền đâu à tan san kêu bung đó à tan san mới nhiệt sa bột mía
但是每日三百米两班来叫字面，两班来叫字面啊！一旦把那个只是又要費心出嚟嘅啦，按多人相信到佢啦，佢咪向咪多多啊，佢控制嘅借啊，佢咪向咪多多啦，佢向緊按吐，sebenarnya佢向按前吐啊，jadi佢收個向收多多啦，佢借當個嘅啲啦，點係啦，當個冇超風機啊。Jadi cái bukan tingkat mini, cái bộ tingkat mini cái hiong ăn này đó, xong này tặng coi à, xong này tặng coi đó, cái xe đó, tặng coi ổn định chuẩn ha, trụ đến ha, kiểu như một hai loại cái gọi, như một hai ly sạ loại cái gọi, như hai bên máy cái gọi, cái bác tận cái xong rồi ổn tặng coi đó, cái chả xong cái chạy bên máy ở đâu đó, bên gì chạm máy ở đâu, bên chạm xí xíu đó, các bộ cái á chiêu hiểu à, các bộ đồ cũng cái á chiêu hiểu là cái chi xí hiểu. Hàm thấy cái trái mày chín, cái trái mày thằng gì còn, cái trái bị hai lời đó kịp mày thằng gì à, cái hiong ăn như mày đi, sòn xong ôn tặng cô ôn nè, cái sang làm bà la sang phải sim suốt đây như nào, cái hắn còn mèo, cái hắn còn sò nì hoang mày theo sinh kiểu hả, kiểu cái sò nì hoang phiền cái phát chế lui gì còn à. Hắn vô à lý hạ lấy gì cái nhìn du lịch ngày được langsung còn lên cho người bơi hay cái nhìn mô lý đó ngày được mày còn lên cho người bơi à kiểu lấy sổ nì hoang cái gắng cái phiền lui lý phiền bột đã kẹo chú kẹo nhì tạ đầu berterima kasih terima kasih mai nhớ một cái này bao à terima kasih nhí đó ngay xí dầu còn to Depan berterima kasih ya Cijiu như ấy berterima kasih các ngài à ngài hiểu sẽ lý đâu như này nó à ngài hiểu sẽ lý đâu như này nó hiểu mất như hi Malaysia chỗ sẽ à Molia alung trên đây như mấy chỉ đồ chỉ kia à Molia alung trên như trong bản nhé chả hiong lu bắt đây đó dùng lấy xin xin này miệng này cái chả phiền đi chả phiền chỉ san nhìn cảm như phiền chiêu như nè như cảm chàng ngay à như mấy ngay cảm chàng như à ngay như cảm chàng ngay câu như họ kiến hiểu hiếm mà lại sẽ thành cái chỗ cung được ban hình mấy chàng cái quỷ thôi cho ấy mấy chàng cái xin cho ấy cho này mày xin xin này miệng này phiền chi à lùng trên còn lấy gì bây à ngay đó ngay về còn chút lia cái phải bây à đó cắt thiên à đó cắt thiên trổ nga cái xả xi à cắt thiên à đó cắt thiên đó menyaksikan apa yang saya katakan nyi Sony Hoàng nyi si dầu lý chết à chỉ si dầu còn hầm ngay cầm chả nyi tôi lượng ban đó ngay kêu gì đâu sai nyi nè你初期人們講係叫到你都字面啊，嗌叫你都字面嘅人啊，嗌叫你都字面時讀，唔係俾你騙係啦，唔係俾你叫係啦，你咁上嚟講騙嘅咪冇，嗌咁唔係跟住開個terang啊，你咁招鬼事麼啊？你咁招鬼事麼先啊？kalau kan你冇做，你用牛做啊？Jadi ngay saya memang ngay suka lipan nhìn đó mồi còn được diêu dùng như này đó. Ngay memang suka dah. Dia bertentangan dengan langit dan bumi, bertentangan dengan prinsip hak-hak kemanusiaan, hak-hak keadilan, hak-hak kebenaran. Mau nyikau habis kasih makan gigit tuannya. Ni còn ngắt choi à nha, ni còn nè, mấy chỉ có làm hệ như đảm bảo là lượng hương thị phiền thuật cung, ni còn ngắt choi à nha, cái chế ha cá giờ cái bút như lưỡi ni còn cái dịch chả xỉu đó, dịch chả xỉu bút như lưỡi dịch chả xỉu, khác như hạt lon phút đấy à, ni còn ngắt choi là mấy là ngắt thuốc xỉu chung như là. Mấy là liền như sư phụ ngăn cản nhất sư phụ kiểu ngắt thuốc là cái bún như là liền như sư phụ đó hắn kiểu ngắt thuốc à
khususnya untuk Sony Huang này đó hay cái tao ngày mô của cái tao ấy cái tao ấy nghe ba ngày mười của cái tao ấy cái tao ngày một trăm cao của ngày Lisa hay còn untuk Sony Huang này đó như cũng chút cây boy đó liên như Sony Huang này đó như Sony Huang này chỉ bay miền này đó như Sony Huang này có lập heo đó như trong heo gì heo xuân này đó cả nhà sư phụ anh khiêu hạt thốt đó khiêu hạt thốt nhẹ đó cả nhà sư phụ anh khiêu hạt thốt là như thằng trên này như mày nói liệu ngan lìa saya mau bagi uang makan di Sintang dan angpau 150.000 như có ngã choi à ngay nhịp tuấn ngay mua liang nha như chẳng ngay xịt pan phòn nội dung nè như chẳng ngay xịt dịch pan phòn như chẳng ngay xịt dịch pan phòn chơi untit Sintang unnya lopo kapek kontar kapek ai đó tụ chiêu như mau pun ngày mãi đúng si ngày juga mau cả như thọ mãi đúng si ya nhưng bộ ngày thành gì lâu ngày mê cả như cho xin si như hôm ngày kiểm mai ngày kiểm bún nhỉ ya như là sắp sư phụ à như trong này li la li tiểu coi à như còn choi à nha như trong la li undi cái wismai thì tiểu coi ở yun à và muốn cái phô kịp tôi lui cái cầu chết bằng chân ăn cuối kiểu sắp bằng chân hiểu mồi rồi giờ bây họ sang mày đâu à nha do là sắp sư phụ đó như một cái còn đâu bây như theo ngày tại vì cái hắn chứ chạy cái xả xí ơ các bút theo như hắn chứ chạy xả xí cái từ đó kia hay có cái ứng xịt nhé hay cái ứng xịt như dòng đó ang pau yang kau tatung di rumah kamu kẹo lô nhầm ngay châu kia nhí pun ngày bởi đồng bởi có ô tăng nè Lia Bolus kan juga sifu juga kita kan choki nyin juga lah mới có cái sifu lah Lia hả kỳ nha bộ choki kỳ pun nyi chả phung bao bằng chen này giống như nào bằng chen ngay juga han mau kiểm cái phung bao à cuman ngay có ngắt sifu thằng ngay có cái giúp chả phung bao pun nhau sao kiểm hiểu lại may không si ngay tu han ti nyi pun kỳ to lui à ngay tu han ti nyi pun kỳ to lui à như thằng trên này cái tu hành ti nhị pun kỳ tô lui à cái nhìn cái bẻ sa à lấy à lấy đây đó lấy đâu có chỗ như nào cái hắn dụ on thành này hả cái đó sa hầm mệt lẽ bằng việc semangat cái lia giống hiện này đó cái pun kỳ tô lui cái piang cái gì ba ngay tu hành ti cái sa pun kỳ tô lui ngắt say vô yang bẻ sang hi kia mà ngay mang xịt khoai những cái phùng bao khoai ấy cái nhìn chạy khoai kỳ tô lui còn cái pun kỳ tô lui giống hiện này tapi kamu tak katung đâu mày như vậy chạy hết như tụi mày cho xin xí ở trong cái nào như vậy cảm trong cái nào như vậy tụi mày bị còn các mày nhớ clip mày hắnอยู่คนmà nhớ clip mày hắnอยู่คนmà còn như clip ngay tạ thung ngay chỉ gì hẻo các mày hắnอยู่คนà hắnอยู่คนnhư clip ngay tạ thung ngay cái đít bá hắnอยู่cái bụt đi à tapi cái tạ chín thung này là mất hình à cái tạ chín thung này là mất hình à như các ngày tả chút lấy nhia cái chín thung là mắn tả đó các cả thung là mắn tả đó hay cái cầm song lấy lý đó chiều ngày ở lùng trên những quảng bá những hình đó như trò đây đó ngay cái chân nhà chơi à như sọt nỉ hoang đó ngay cái chân nỉ à ngay cái chân nhà chơi chân mồ ngập như bắt thiang có cái mua giống một chạy vậy à như cái tầm bả lá bắt khủng lung sai như là chú kẹo à như cái tầm bả lá đó khủng lung sai như là chú kẹo chẳng phiền những phiền đầu siêu vậy à ngay còn ngày vậy đó ngay còn là chú kinh cô gì chả sòng thiên này à ngay còn mới đó chú kinh cô chả sòng đi à sòng thiên đó ngay còn lý gì vậy hay còn ngay còn nó bị phiền này đó ngay chút lên muốn kiếm tại là nhí số nhí hoang tôi cho đây xỉ chén tôi trung tôi chỉ tôi thiên lý hắn tôi cũng tỏ tôi thí liên tôi cũng tỏ tôi nhìn lý hắn mồ tôi à tôi cắt tay bé hắn tôi cũng tỏ à cả chế chín mà beri kan như khai harapan à
師傅讓依家愛看嚟嘅用一時播兩分錢哦，我叫佢呢邊填嚟，呢邊填嚟，呢邊填嚟，加師傅熱填到掉，師傅熱填熱掉，師傅用cái liệu nhím sẵn dùng cái thiên lý ngàn xuân phung nhì phong à cái giáo sân mù trả thiên yun cả mù đi mày còn chứ như ông lấy xin lùi sáng sẽ hàng ngày mày phô nhỉ các bạn ngày mày phô nhỉ đó như hàng lấy những ngày vàng lùi đó ngày hàng một ngày mang năn kêu đó ngày mang ấy siêu lên những ngày xin pháp ấy nhỉ nè ngày mang ấy siêu lên những ngày xin pháp ấy nhỉ đó ngày mang siêu lên những ngày xin pháp ấy nhỉ nè mê còn ngày đó mày mà ngày mang ỏi à ngày mang ỏi đó mang cái時間gì à nhưng anh muốn thay là như vậy giờ khút liền lại như nào nếu mày khút như thế là các bạn giúp hơn đó con mẹ kira kau paling benar kah ngay cũng như thằng ở đó ngay điểm liều đấy xăm bồi như này đã nhí phiền nhìn ba ngắm một chút xuân đi phiền đó đó hay cái ngay con nổi ngay món này cũng chụp lấy bằng đã dính bưởi đó đang ngay thân nhi lấy phiền như nào ngay ứng cho tết cho lên những phẩm thiên ly sang sẻ ngay ứng cho tết đó chồng như những phiền lấy cái trùng nhìn lấy phẩm lấy thị ly sang sẻ hay còn ngắm một chút xuân đi con đó thiên công cháu xin gắn sò rê còn lấy cái bay gắn thiên công cháu xin như còn nhớ ở trái sau chỗ cháu xin như trong tàn nhân kỳ tật một ly kỳ bơi à ngay xin kỳ tật và ngay suy ngay xin đều chịu ngàn kỳ tật và sau chỗ cháu xin như trong con như trong tàn như biển chuột tông thiên này thì là chim nhiệt bưởi trà nặng chuột thì cái tông thiên này thì biển nhớ cái xuân như này nằm chuột lại cái tông thiên này thì hạ bún để bạc cung做lại như con bữa nay sư phụ bạc cung做lại John siêu thiên công như này như hắn kia tật mong tapi ngan kia tật rồi nih Bang. Soalnya ngai ada benar saya katakan benar, salah saya katakan salah. Benar itu saya katakan benar, salah saya katakan itu salah. John siêu thiên công như theo ngay cái cháp hiện cái xịt mỏi đó ngay khỏi đó nha nhìn đấy anh cho sự trên ba bọn chân nhá nhìn cho sự trên đó ngay chiều ngay lùng trên đó kêu xe hàng xe lùi như nó ngay lùng trên mấy sản như đấy tại vì ngay hắn một bổn sự cho chút chồng nhí用做出来事情啊ngay lỗ xịt còn nhiều sát thằng trên này ngay là gì vậy ngay đó ngay suy ngay mấy sản như đấy ngay sang hạ hắn bởi còn hàng xe lùi như nào vì ngay nhiều chồng như sọ nhí hoang用骗cái mô trôi như này trôi lọ hier cả trái phân khâu thiền loại à sư phụ两班hiện đi còn ở như biếng thiền loại còn trái ngay cả như mệt liễu jadi dan cái時間啊cái時間các kiểu điểm các bạn cũng chưa tại ổn ổn được ngay ở lịch dạ hạ tòn dạ hạ tèm kiểu cái còn bạn cũng chưa tại à chưa tại cái ông giật hạ tại đó Tuần chiều ngay đó sao tại vì tự nhiên đó tại cái xin tăng cái chắp hiện cái shit mồi à cái shit mồi kiều điểm chút đâu à còn sư phụ gì còn mệt hồ mang mệt hồ liều còn jadi lượng ban hiền sòn sư phụ lẽ sư cái còn ngay ứng sư giàu lượng ban hiền sòn ngay tôi dịch chặt hàng gì nhìn ngay tông nhân kiều lấy cái chỉ mình còn tông nhân kiều nhìn mà khổ yêu nản ngay kiều thấy chi bài à kiều tham một hàm thấy cái phô yêu chả thiên gì à cái thiên gì bụng cái này còn kia hàm sang à đó cái thiên gì bây giờ chả thiên gì kiều gì à ngay nam bu ôn đi thọ phút ngày nam bu ôn đi thọ phút ngày bỏ đi chả trẻ à gì cái chỉ xuân cái xuân cái nằm bảoว่าphiền on thái kết buใจbu nản bạc phiền siêu chùa ngay à cái tòn này à ngay tòn này à để ngay à lùng chiến à nhí phiền gì à tại vì ngay hắn bổn sử dụng ngã cái đồ à đó
lây doakan kia ngang tự chủ cái con tự chủ cái bài phiền rồi như là bên ngay và ngay bài phiền nhỉ mình ngay tông thiết này nhắm bốn cái thằng à ngay nhắm bốn là si thiên phút chủ thằng à kalau buat begitu kamu nggak sumpah kalau ku buat begitu Nhi memang mau coy, Nhi mau coy Nhi so Nhi Hoang mau coy Nhi phiền những cái lui à. Cái xịt liều mới thiên công nhiệt phát sòn chọn lấy Lisa mua hà bốn ship tiệm hay hà bốn ship tiệm nhỉ xin theo cái chả chơi tu phân mồn cái à chơi phân mồn mồn cái còn cái sa sĩ phụ cái ha để đi lượng bán thế nào để cái heo cầu chen lượng bán hiện son đó giờ thì cái li bút mệt kịp tôi lui cái li bút xí mệt chít bạ liệu như còn nhân kịp tận mỏ tapi ngay lùng trên nó xí mẹ đó ra ngay xít liều chiều đó ngay nó xí mẹ đó ra như thằng chín chứ đây ngay xít liều chiều đó ngay hắn kỳ ta đó ngay nó xí mẹ đó ra chết các hắn thì chơi bà tặng tarang đó hắn mấy lưu liền mấy bà cổ xe này đó có mấy cái bút giả nhìn đi xoay gắn nhìn ngã ly gắn xoay liệng lên đấy ngã bục khá ly nhìn cái tên này xoay đó cái xoay liệng lên cái ly bục khá ly xoay liệng lên son này hoang đó cái lời liệng ngã ly sợ xoay liệng lên này đó ngay còn như thằng đó nè kia hàm ngay cho kia rồi du dịch lên theo hải ấy thì nhìn hai cái lời hai cái hàm ngay cho kia ấy lấy đồ ngã là tỏ cái thằng sẽ jadi ngã phân phối của ngày tháng thì chạy hết cái bộ trò xin gì cái còn cái thằng sẽ đã cái thằng sẽ ngã phân phối juga thằng sẽ ngã ngay chỗ kia đã ngã phân phối juga thằng sẽ cái bún lấy cái hay chơi sao có chỗ nhìn ta biết cái thằng sẽ ngã cái lọ ngã xin này nhìn còn chỗ đây boy đã cái thằng sẽ đã kiểu cái phố bá cái hát đó cái chạy hết cái còn kartu buka kartu gelong ngã phân phối ba cái lý khẩn này cái ngay cái chỗ kia đó là chỗ kia ngã phân phối lên mình bởi lý khẩn này chọn xíu như cái cổng mày á cái cổng chết bạn liêu ở đó trong các sạch trong chén có liệu hắn yêu lý tao kim khổ nhưng khó có liệu hắn yêu lý tao tí mày chu nhụ cay nhụ ập nhụ tí mày không xiên to nà chỉ gì còn nó đã mẹ chết bạn liệu xiên jadi kiểu các ngài kibun nia sư phụ ya kiểu kibun kiểu hả mò hạt dạ hà cái lui dạ hà lọ kia là chép ở kiểu lọ liệu gì còn cái một cả tuổi đó như đi không mày á kiểu như con nào chỉ có chuẩn lui kiểu coi lọ kiểu thần phiền thì đâu như này lý tôi nhìn thần phiền gì còn thần phiền các bạn chọn xíu đó liệu vô đó lại ở đây dù gặng kỳ tán to lý trả chế đó kỳ tán kỳ phân mùn chọn sòn nì hoang kiểu sòn nì hoang anh kỳ tận mùn nhá cái hẻo cầu trên gì xí còn rồi nhá cái phung bao kỳ tổ lui kiểu mỗi sự trên kiểu chế hay còn như ấy pun này pun bạ liệu cái còn ấy pun xăm bạ liệu cái còn bỏ chân cái phân còn bạ liệu xăm bạ liệu ngay lùng trên bài phiền nhí đã cao ăn nhí thằng trên này còn hay vậy đó ngay còn hay bay chút thiên chút thì ngay hàng chút đi lại là ngay bài phiền nhí đó ngay chỉ là thiên này ngay chỉ để thiên đấy là thiên cho chín miền này đó liệt thì ngay tiêu lại đó ngay tiêu lại đó cái juga hay cho chín miền thiên thì cho chín miền đó ngay bài còn chút liệt nhưng ngay phá sát vậy đó ngay một salamat thì thằng trên này còn dạ chế chọn xíu mấy cái khẩu thiện ngày ngay trong thổ phong này ngay trong thổ phong lý dây chỉ đồ an trường mô mày phụ xỉn đó đó cái môn ngay còn như cái chút thần gì còn cái đồng ban mùng cái thế hay chỉ đồ cái gì hiểu mô mày chiều lâu mô mày à kiên ở trong đó cái khẩu thiện ngày anh tí cái ôn mày miếng ngay tí cái này xá chứ đồ ngay xịt ghế tapi
namanya kan jika ikuti sika pertemanan kan anto. Jadi ngay hanya liang chep kia ra liang chep kia phơi tập kia chẳng. Kiểu như xích kín ba như kan du hi cái tiền yang như thành cái xin tang cái tiền kiểu là ban. Cái du mệt mày đúng xí mò ngang mo ngay còn. Ngang mo ngay langsung còn cái thằng mo hay còn ngay còn cái thằng du đó ngay phiền rồi ngay thành nó sọn nỉ hoang lấy phiền kia. Ngay thành cái sọn nỉ hoang lấy phiền kia. Eo mau kawan ngay còn ly kỳ bay ngay bảy phiền nha. Ngay ảo lùng chín phiền nhí đang ngay phân chỉ gắt lên này đó. Lết thét ở đó là. Ngay còn chút ly kỳ bay ở đó dịu chặt thiên ly dựa thị ly bay à. Ya. Yang benar saya katakan benar, yang salah saya katakan salah, yang salah tidak harus perlu dilindungi ya. Ini kalau nggak sih nggak cietian. Langit ini sebagai saksi apa yang saya katakan, bumi yang saya tijak ini ya, itu sebagai ngay đó ngay lý tâm lý thủy à, địa liệt ngay bởi cổng to, liệt thiên tổ sẽ hay còn ngay bởi phân cao bởi thiên bởi đó, ngay lý thị phi lý tiêu liệt thị phi đó, ngay bởi tâm ngay thủy à, cái đó mò ai. Soalnya kita mungkin kita satu tahu, oh, cái ngày thì cái bộ khác cái hàng ngày bị bỏ suy cái lẽ, tapi cái mồi đó ngày tetap còn mò, cái diêu ngày tetap còn diêu, cái mồi đó ngày tetap tu còn mò, cái hay còn cái mồi đó chỉ cái còn như vậy thì ngay cái còn block tan còn hay phiền gì nè, liệu phô sinh tí về sang hồi xí đó, liệu phô cái kêu chín như hàm như tao lòng cái sinh tí hay sang nhạc xí đó như anh nhung hình còn gì à, như anh nhung mệt gì à, tapi ngay còn bị cho mày chạy, ngang mò. Ngay cũng bị cho mày chạy ngay cũng như xong xin đó ngang Nam Bộ ở đây thổ phước ngay bỏ lý tao cái thiên thị xin miến lấy cái thiên thị xin miến bỏ dịu nhé xì cọ thiên thị đã đi lấy cái tung phong bạc cung xì phong bạc cung nam phong bạc cung pẹt phong bạc cung phong lù bạc cung thải bạc cung lấy lại thay xin lò giá lý tao ở bên đi cọ bị xin chen phu bảy bỏ dịu nhá cái chỉ số ngay còn nên kêu kiến buôn những ngay cònว่าsau chỗ đấy như chỗ như sau liền xăm ký hiông thì ngay còn hay nhá buộc hai dịu hiôngนี่ไปอะเก่งไปแล้วcái thiên thị ngay ở lùng trên đó Nam Bộ ở đi thọ phút như ngày còn mua xỉ trên ngày còn bỏ nhớ cái chỉ xuân kẻ họ ngay chú nhỏ người ta ngay uốn thọ phong uốn cho sẽ ngay thọ phong uốn cho anh sẽ nó nhịp đồng thiền này dài nhìn họ sim như họ phò họ nhìn như cái họ nhịp à phải nhìn ra chú cái phải nhiệt cái hạt nhiêu vô hộp hòn này còn cả ba nhìn mình đồ ngay season loay ngay cũng vậy à ngay cũng với gì ngay mê season loay các bạn ngay cũng với gì ngay mê chín thải loay ngay mê hả nhau chiếm dịch khách tèn nار ở lấy tạo phần nhiều cao à ngay chuyện两万讲说你方phải啊，这个ngay thành gì xin tăng các cái mua trội bây giờ, cái mua trội đó cái này cũng chút cái dấu trội ngay nè, dính bữa ngay juga cái hướng bay xin này như nè, dính bữa đó ngay juga hay xin phút này như nè, ngay hay xin phút này như nè, suy dân ngay nhìn bởi dụ tùy rồi dụ trò chùa đó, vì ngay mà ti tất cả bị tiệt họ đại phiền à bị tiệt một này phiền này. Ngay mày còn như thằng ngay mày hồ như nào ngay juga mày hồ nhén ngay mày sẵn như nào đó đã biết ngay tí tệ ở đây ngay tí tệ ở bị tệ ngay hồ này trò ngay mùa này trò à từ liên nhìn ngay hiểu này kén liên nhìn là đang ngay hiểu này kén như thế nào liên nhông khi là nhìn ngay hiểu này kén cho nó tầm bả lại đâu hình liên cỏ lập hay đâu ngay hiểu này kén dụ như ngay xỉu chỗ đây pháp ở đó cái nhang ti giống hình đó ngay mấy chồng như tao sao giống hình này giống chàng mày lấy xin xén này phiền xí đây như nào đến buổi những ngày mà hàng mang tẹt lên giống này hàng mang tẹt xe ngay à các bạn ngay xí mê chẳng còn này bà các bạn những bên hàng nhá chẳng trong cái đó sao những chẳng còn rồi đó
ngay còn đó đó ngay còn đòi quá đó ngay si du kiến su họ lại ngay du kiến su họ lại tuổi mà như mình đòi lùng trên trong như tao dùng hình cái khiêu liêu khảo lầu các bên các còn các lét dùng hình đó ni chắc là như sổ nỉ hoang này đó hầu nhất cả giống theo tiêu kiểu như vậy đó nhất cả giống theo mày tiêu giống theo mày kiểu như vậy lia đi đây xin xiên đó đâu rồi nha nhìn đấy phút han thải như con đã lùng trên này đã ngay mỗi dùng đi đâu thải kem thải con to ấy như con đã lùng trên này ngay cũng mấy xí giúp kinh suối ngay cũng suốt đây với đó ngay giúp kinh su ngay giúp chào kinh su ngay giúp hiong lì còn này ngay giúp hiong ở đó giúp hiong lì còn ngay giúp kinh su lì đó ngay giúp kinh su gì liền bắt ngay bảy còn mấy bảy lấy所以頭先計記俾ngay被騙到你都你地震啲ngay冇實物啊，ngay就你一個見書講，咁咪掹佢冇做唉，所以方冇做啊，佢冇做出本嘢啊，咁佢冇做出本嘢叫ngay講廢嘅啊，咁佢冇做掉本嘢啊，佢冇做掉本嘢，masakan nhìn khẩu tiền muốn ngay佢冇做là luôn ngay còn yêu做อย่างเห็นนี่นี่ทำไงเลยngayบุคคลนี่ทำไงปังถุงอ่ะนี่เพิ่งไงปังเช่นไหนเพิ่งไงปังเที่ยวเพิ่งไงเที่ยวปั่นเพิ่งไงเหลืองเที่ยวปั่นไงบิตี้นี่ติ้งเพิ่งไงบิตี้นี่เพิ่งไงกี่ตัวลุยนะนี่เพิ่งไงกี่ตัวลุยเลยก่อนกับบิให้งานสังเสนะนี่ซิมยี่nhậnมาซะนี่ที่หาคิดเพิ่งยังไงสองนี่เลยนี่เลยทำไงโชกี้ว่ะนี่ชี้เลยทำไงโชกี้ว่ะยังไงเลยปังถุงนี่แหละนี่ก่อนไงปังกัดถุงอ่ะตัวไม่ถุงสิปังจินถุงเหลืองมันปังอะไรกันหาหมดนี่นะให้ก่อนปังจินถุงเหลืองมันปังbăng trên thung lượng băng băng như chọn lấy chế các sẻ diều bọ chế các sẻ diều bọ lấy các diều mệt cuồn nói dùng các diều thì sẻ lẹng cả hả các sáu sủi chủ cuồn nói dùng các sủi thì sẻ lẹng ở trong hình nào một đêm xe nga miệng lùng một co mà sao một co một tiêm xe ngam miệng mố dặn mố chi ai à nhân sĩ chín những cái đó chín bertentangan kali itu cái dịch phù phụ này nhìn đó yang hình này đó soalnya ngay cầm còn cái dịch phù phụ này đó sebagian daripada oknum ini ada sebagian orang-orang tertentu, sebagian oknum yang tertentu itu dia menggunakan dewa-dewi ini untuk mencari nafkah dan juga mencari makan, membodohi orang-orang awam. Ada orang-orangnya yang mana? Nhưng mà nó ngay cậu siêu các bạn. Nhưng mình đó ngay cả gì cậu siêu ngay à lùng trên lẽ ngay bị tật lây như là lẽ thọ phóng tật lây à nhưng mình đó ngay cả gì cậu siêu à là ngay cả như nhóm cậu siêu như mà nhưng mình đó ngay à nhóm còn với ngay tu bún như tao sao nhóm thành nhóm cái thành phiền thành hại ngay còn với ngay kinh suối chứ nào ngay mua kinh suối đang anh cầm còn cho đấy sổ này hoa ngay tầm bả lại chín này đấy ngay miệng lấy cào kawan cuman kan hanya memberitahukan bahwasanya lengakai kepercayaan lengakai penganut saya bukan untuk memamerkan tidak ya untuk senior kita yang dimanapun berada saya tidak bermaksud untuk merendahkan siapapun saya tidak ada bermaksud untuk merendahkan siapapun menyepelekan siapapun ini karena dari
hati saya, penganut saya, kepercayaan saya. Jadi ngai kau cut kai boy ada untuk lihat kayak bukti ya, sebagai bukti bahwasanya saya itu berani bersumpah dikarenakan saya tidak mengarang jit kayak cerita yang ada ngai kong les soni huang kai ji si hai waki moji nyin ki pian nyin yang ki ju ji nyin yang ini dah. Nah di sini dia hanya untuk sekedar bukti ya yang ini. Punya ilmu kebalung. Lihat trong Anh Hiên còn à các bác. Lihat trong Anh Hiên à. Lihat kan. Lihat ni kan. Lihat ki kan Yuzo出的时间你敢bersumpah atas天体mana. Tentunya ni enggak loh. Karena ki Yuzo ah. Kalau dia melakukan suatu kebajikan, ada yang dia perbuat, lalu kita itu memfitnah dia bahwasanya itu tidak ada, berarti kita ini yang menanggung dosa, kita yang bersalah. Tetapi itu memang tidak ada, makanya saya berani bersumpah. Saya berani bersumpah, walaupun tidak ada saksi yang lainnya, tetapi saya berani bersumpah atas langit dan bumi. Ngay cầm kin cô thiên cầm kin cô thìa đó, và đi các cái chuỗi đó ngay tiền chiêu đều hay còn ngay bề phịt na tổ sồn ni hoang à, ngay bề phịt na tổ kia đó. Tampaklah punya ilmu kebal nhằm gì ngắm miền trên đi đấy, còn kia cái kỳ tô bát ở chỗ đó, cái hạ lon phút ngay còn chiêu gì à. Cái hạ lon phút ngay còn chiêu gì à. Hào ngắt chơi về băng cô làng hàng là bên ngay xin con ba lùm tận tôi cho anh phải à. Ngay chỗ ngay hiểu đó ngay mày ngay hiểu đó bé sắc cái gì xì hầm ngay chỗ ngay hiểu to lòng kia ngay hiểu to lòng kia ngay bún xì to lòng kia tính ngay xì còn ngay ba à bơi xin chút ấy cái thua à bơi xì lấy thì vậy đó ngay bác xì giàu đó ngay chỗ ngay nên kêu ngay hiểu to lòng lại ngay chỗ ngay hiểu to lòng ngay mô bún xì to lòng ngay hầm phật nhện ngay hầm cái chỉ lú bún gì hàng ngàn đi hầm mày xa hầm hay chiêu co hay chơi bạc hay bảo lô hay này ra ngay chỉ chiêu ngấp hay điều ăn to à ngay mô bún xì ngay hầm gì đó xa hay ngay chỗ ngay úp bún xì đằng anh ngay tặng anh ngay tại bên ngay mày dùng phiền gì nè số gì đó các bạn số gì ngay du dịch chả alasan ada kenapa tao mày đông si ngay bị moi yang đó tao mày đông si ngay miệng song sin như còn phải xin ngay song sin phải pak cũng ngay juga song sin thong itu han song sin à song phút thong ngay juga song sin bahkan hidup nyamkin thong itu song sin karena ini dong si kan dari akhlak ini dong si sinfat dong si kan berhaja dari kheucung yang kita perbaiki bukan dari mulut, yang kita perbaiki itu hati. Sesuatu kepercayaan itu, apa yang kita anut itu bukan kita perbaiki dari mulut. Yang kita perbaiki itu bukan mulut kita, tetapi hati kita. Jadi ngay mấy keng này chứ đó. Ngay mấy keng kita soni hoang à. Ngay mấy keng kita tampala à. Ngay mấy keng à. Ngay mấy keng kita soni hoang, ngay mấy keng kita tampala memang ki modus, tapi ki thai phian chot cung à. Các thai phian chot cung à. Đến bây giờ ngay truy hấp ấy cái chặt xe đó khâu thiện muốn ghi sim con lon nó bởi xíu à cái mình nào đối với cái harapan à bỏ cái kiu kia đó mang đi bagi hanya còn cho để chèn bay bún kỳ khỏi à bạn cái một bún xíu cái sim mình nhỉ dạ nhá dùng cái cây khều phả lại đó
theo pháp lấy ân bị như này sim kí mua cho tàu dịch trả cái xin pháp bún nhìn còn à kí mua cho tàu kia cái dịch trả xin sim lấy bún nhìn à mua cho trả xin sim lấy bún nhìn kí mua còn hàng gì lấy lượng ban hiện lấy打球里头指面kí chính trong khu đó ngay hay còn cái nhìn cả chính trong ấy đó dùng to ngay à lùng chiến à đó ngay đó ngay khỏi gì tông thiên đi sau hiong à ngay khỏi gì tông thiên đi sau hiong à đi tòn à ngay ứng sĩ dùng lối à ứng sĩ dùng lối dính bị đồ ngay chỉ đồ ngay ấy kêu đồ trả nhiên à ngay kêu đồ trả nhiên đó ngay ba ngay dùng ngay cái sim pháp đó sim pháp lấy kinh đấy cái hàm ở gì đó kinh đấy là sòng thiên này đó kinh đấy cái sòng thiên lấy kinh đấy cái alam semesta đó cái thay đi phun có đá suy có đá phun có đá ăn có ngay mấy chung cái đó sao giống thế nào kiểu nhân sĩ mẹ hanya còn đò chết cả cái pháp lý chỉ đó hèn mà kiểu nhiên đó đã đi chết các cái keyakinan của chết các cái sim hàng đó malam luôn chết sim hàng đó ở dưới nhóm hiện nay nhìn sim à ở dưới nhóm sản sim à makanya ngai kong setiap apa yang kamu anur itu yang kamu perbaiki bukanlah mulut yang kita perbaiki itu yang perlu kita latih itu bukanlah dari lisan kita itu perlu juga harus ditata tetapi yang betul-betul yang kita mau perbaiki adalah hati kita jika sim pháp ada kalau dulu ngasih siang tapi tidak bisa sembuh nggak long dengan cara begitu tapi bisa sembuh nggak dengan cara begitu mai dong sih juga keyakinan maka dong sih juga keyakinan lihat ni nhầm dịch chặt sòng thiên này đây dịch chặt nhầm chặt lỗ mua ni xiong xin tỏ dịch chặt con nhím phù sa đó你点日机向去啦，你点日機向嘅寺廟畫財字標落去啦，你該 Q 天 Q 地啦，難叫啦，係講你就只用嘅天字啦，個拍水咪變咗，你相信嗎？個拍水啊，han咪變咗啊。Tapi segala sesuatu memang sudah diatur yang pada Maha Kuasa, trong này nhìn kan ở juga trong sin pháp akhlak yang baik, jika dùng sin pháp ở juga akhlak yang baik. Jika coy đó bởi phải sang tít ba một siang con, jadi cái simak mau tuyinkan phải ya. Yang kita perbaiki bukanlah yang harus kita jalani betul-betul adalah dari hati ya. Ini các sinh siang dưới chồng ăn leo yang hình mà. Nhớ xin xiang ấy hả? Nhớ thằng Ali bùn su trong mà. Nếu mày đúng xin mô lia à? Nếu chân bù thải à? Nếu mê xê à? Nếu chân bù ba ổ bút đều à? Thải à? Như con này à? Nhưng một con ngay trong hình không tiên này nhìn. Tapi ngay xiên du kinh su ở thua, ngay xiên du kinh su ở thua nhìn, ngay không tiên đó ngay du kinh su ở thua nhìn, ngay không tiên đó hắn du đã nhìn thổi nhìn mà, ngay không tiên đó hắn du đã nhìn sim mình nhìn mà, ngay không tiên đó hắn du đã nhìn nổi nhìn mà, ngay không tiên đó hắn du đã nhìn chín này nhìn mà,所以ngay hiểu tí đó cắt thiên đó, nên kéo ra cái bể chân cái lũ
Cắt thiết nên kéo bác bởi eo những gai khéo. Cắt thiết nên kéo đã kim bởi phun những gai phỏ. Ở nhín đang bởi eo những gai khéo. Ở nhín đang bởi chặt những gai lùa. Ở nhín à. Chẳng bởi phun những gai phỏ. Thiên bởi. Thiên bởi à. Cắt thiên bởi à. Jadi ilmu yang saya belajar itu merupakan ilmu teratai ya. Belajar ilmu padi, belajar ilmu teratai, belajar ilmu kedati ya. Lihat bak mefap ada. Dia bak mebepiong như này, tetapi dia bak jejak simfap. Lo ingat pesan kalau begitu, bu semua orang nggak usah kerja. Lo ingat pesan. Om yang kau. Ali dit ngefan kong hanya thang. Bukan semua orang tidak perlu kerja. Jadi kong rolia dia sekaya dah. Kong lihat sekaya, berarti jika salah kaprah tentang lekai bahasa. Kabo itu salah kaprah dan juga salah pengertian. Jadi lihat sekaya dah. Di antar semua orang, semua umat, siapapun dia, beragama apapun dia, semuanya tentunya 1 tahun. Tidak ada yang sehat selalu. Nên kêu đã bị nhìn phải hết. Xin thỉnh kèn kho ngài theo sau thùng nát, theo sau nhật thùng kakak. Tentunya chen pudu bejeu. Ya, tetapi karena hai kong jika sangat jika bị xiong xin đó ya. Jika bị xiong xin đó, yu si heo. Lihat tu ham han si but si jung. Jika mekong untuk le pamer, mekong pamer jika kau theo. Atau baju kau theo sada jika họ bawa untuk lấy takiu li đâu nhìn takiu chỉ miên ada muya nhìn tu bai phải ada dịch nhăn xong bạc liu ship nhiệt ba cà phá ba mô bạc nhiệt phung nhìn mô còn bạc nhiệt họ chiến phụ tập baju dan tetapi hay còn nyi rồi yu tổ sang tức lây còn ya dari nyakai keyakinan hiểu pun nhìn cái dịch cak hocu lagi kong, hiu toh jadi itu kan bagus begitu. Itu kan hal yang bagus untuk saling menolong. Kita tidak pandang dia orang apa, suku apa, agama apa, walaupun dia siapa, intinya dia adalah manusia semuanya. Ya intinya itu chen kudu cak nyin lu ya. Ke Pak Haji aja sih, Pak Haji ya. Pak Haji Shit hi kêu xin à. Hi kêu xin cái nhân say còn cái thằng à. Nhớ lép phiền heo họ à. Nhớ bún xí shit đi trúng dọc mà. Lép Pak Haji còn à đó. Lép Pak Haji à. Còn ngay si lấy lý đề hàm nhí to lòng. Nhìn bị đó ba cái ăn to cái chỉ đi điều à. Ăn to cái kiên đi điều dari chỗ tốt, dari dukun, sebab cái kêu li chặt nhăn say à, li nhăn say đó, li nhăn say khơi khai chỗ phong bên kia, cái chim cái thải nghe à, thải nghe, này tuân cái chú sim à, tuân cái chú sim này piong siêu à. Berarti cengong lihat free kau lagi kong kan arak tua anjing dan babi ya. Arak tua anjing dan babi ya. So kan kawan ha. Tetapi hai kong untuk jitkai kebaikan ada, untuk jitkai kebaikan tidak ada yang harus diharamkan. Itu dinamakan makruh. Makruh ada kawan. Ini thằng kia này. Chu nhụ văn nhân hồi gì đã? Văn nhân hồi gì chu nhụ? Nhẹ con cái tempat apa tidak? Nhẹ con cái tempat apa itu? Di hàng ai lip dia nhìn này khỏi gì, ngày mô này chuột nhìn khỏi gì này pas chuột lại mấy cho mày. Tu nhục fan nhìn khỏi gì sih? Nhẹ con cái tempat apa itu? Kalau cái tempat saat dia itu sudah tidak ada kemungkinan untuk hidup, tidak ada makanan yang lain terkecuali hanya seekor babi hutan yang ada di situ. Itu boleh dimakan untuk menyambung hidup. Jangan kamu sia-siakan hidup kamu. Allah itu tidak pernah menyuruh kamu tidak boleh memakan. Tetapi kalau sesaat kita kelaparan, kita boleh memakan barang itu untuk menyambung hidup kita. Kawan,
Ngay có thằng Lung Chin có như thằng à? Các Pak Haji aja kêu cái xin à, cái xin lép thải chiong à đó, đến nhân sai kan berarti kan thải chiong nào, cái thải chiong à đó, thải chiong si hắn liu chặt chiong, cái liu chiong chít chiong bắt chiong, hắn liu chặt thải chiong còn gì cứu chiong còn gì à? So ji Lung Chin bai kong Al-Quran, Injil, Zabur, Taurat dan Hong Hu dah. Cái truy mui dah. Cái truy mui chẳng pin nhìn cả aku ya dah. Truy mui. Al-Quran, Injil, Zabur, Taurat, Hong Hu Chua. Cái diharamkan ya dah. Arak tua, anjing dan babi ya. Tapi ketika hai kompet toba fasid. Apakah kita punya ngay bài còn phải cái nhìn? Không vậy gọi. Nhưng mà ngay phi cầu vậy họ phi cầu truy hỏi. Karena chung kết phi cầu đó truy thầy. Bông phải chơi Madina đó. Madina cái chi gì vậy đó. Cái đó như nào đó. Cái đó hầm nó cái Nabi đó. Cái Nabi đó. Cái siêu chút cái siêu thu chút cái kinh su đó. Hắn ấy hi được chung kết. Hắn ấy hi được chung kết siêu lấy cái họ đây chung kết để kinh su à. Nhưng bị đổi như tí tàu mày các con. Kì bao cái sim chín à, cái sim trắng à. Cái sim trắng, cái sim chín à đó. Sinh cái chẳng hiểu chứ còn lâu những cái còn toleransi ở trong này nè. Nhưng còn chung kết để phi cầu phải tận nào à. Chung kết phi cầu xin phải tận nào à. Cách sẽ là một toleransi truy thải. Chung kết để phi cầu thông như con. Cái cho nó bảo cung như thế nào. Cái gì cho nó bảo cung cách truy kiểu ấy chơi sử giả lá đó, truy kiểu ấy. Các tí kia đó bạt đều à. Chung kết truy kiểu ấy cái phi cầu thông à. Chung kết à. Jadi sebenarnya như kalau cầu lùi đó khen này đó trên khu đủ khen mà cái khen đó mấy cái cầu lùi cái nhìn khen à. Agama itu semuanya baik. Yang tidak baik bukan agamanya, manusianya yang tidak baik. Agama tidak ada yang jelek, agama tidak ada yang jahat. Agama tidak pernah mengajarkan bahwasanya kamu itu mau kaya harus mencuri. Agama tidak pernah mengajarkan seperti itu. Agama kalau yang ada itu kalau kamu itu harus rajin bekerja, banting tulang, itu kamu akan ada hari baik untuk diri kamu ketika suatu saat nanti ya. Chỗ như cái tạm pala cáo phun mina lên trong hình này boy à. Cái tạm pala đây cái hắn này tuổi đi đến phun hiền gì à. Hắn phun hiền chun à đây ngay Lung Chin đây un thiên đảng un cho này như nào à. Vậy như cả cái của cái tôi chơi bay cái ngay nhị ship lăng sinh à. Lý hết để nhìn đang ngay đồ rồi thì bọn nó gì à. Cái như tạm pala đây địa bị đi ta. Địa bị này không đủ địa má khí gì không à. Địa má khí gì mà giả hay giả yêu chung à đó. Đi hệ mại đúng xìa đó. Đi bạch kẹo theo kẹo kẹo đó. Mang sang nhìn chứ. Tao kinh bố như tạm bá lạc đu hắn mang sang nhìn à. Như sổ nì hoang đâu đó. Như bấn chân đu. Như sổ nì hoang đó. Như lượng giá đu thải phiền thuật cung này nhìn à. Ngay mới phổ nhỉ đó. Ngay mới tiếp nhung phổ nhỉ. Ngay đi sang ngay đi đó. Ngay mới tốt còn à. Nhưng mà nó ngay. Chung như những hình. Hà mổ cái chí sĩ hẻo đó. Ngay cũng như là con. Cái chi xe cái memang juga muốn chung bật đỏ đó. Jadi dia chít các cái nhìn thật hot jahe mãi đúng sih ngay juga mau mati lah ya. Ya tambahnya nhìn các con nhìn coy pak kita yang berpikir Tuhan yang berencana rencana Tuhan ada cikang di ngay bật đỏ mùng yang đó ngay bật mùng kan you sẽ xin những cái hệ mây cho đàn đó ngay còn ở sòn thì hoàng cái thiên có những cái sòn thì ổn được cái dịch xin cái ai sẽ phụ theo sẽ chiêu sẽ ngáp cái dòng kéo sao cái chỉ chiều dòng đồng bắn phật sủi ngay cái tới cái mua nhiệt ba
Taukin punya ada ngai tinggi kahe juga mo atau leompan hinda, tetapi ngai menghargai ge, ngai juga mo kong konsoi ge leompan dah. Behai orang kamu pergi mo cho chut ai si Cina dah, ngai juga metalok ge, ngai tu tetap ai kong chut ai. Jadi bang nga cái pháp lít ngay hang đòi đấy cái hàm sim pháp ấy pháp lít ở đó cái nhìn với còn nói đó hay còn ký ngay tí ngay hang cái giúp chặt xe phô chỉ cái dùng các quân xong rồi bỏ xì lệ xe phô chỉ yang đó ngay hang có đó với còn nói ngay tại tập tụng hay là yang anh nhìn thấy nhung chứ tôi nhìn như tôi những cái liệu mình nỉ lại ngay mấy cái các bạn ngay mấy cái những cái con ngay mò ngay mấy cái những cái con ngay gì à ngay li hết bên nhị ship nhân mà ngay mang loại FB đó mày sao con cụ ngay mang loại lẽ FB cái chỉ hiểu cái lượng bắn thổ xít à ngay lượng bắn lấy giống á phân thổ xẻ phò ngay mấy con ali tít chim dịch hay miệng ô xin thì ngắm miệng xin thì chỉ chặt miệng thải lấy bún nhìn chúng phụ hay còn cái nhìn cái hạt nhá chúng phụ chỉ cái mua hi cho juga mua tận mày đúng gì hả các bạn hả chỉ cái juga mua tận mày đúng gì chỉ cái juga hiểu biển mày đúng gì chỉ cái hi cho đây hả thọ hay trong các bạn hả một lý đâu nhìn nhá kita sợ còn mãi bay ngay bác mấy cái gì hiểm ngay mấy cái gì tiêu ngay mấy cái gì còn phải ngay mấy cái gì tả lộ ngày đó ngay bác giết biểu ngay chỗ ngay chít cả ngay hiểu chỗ kỹ đâu xa ngay hiểu chỗ kỹ đâu xa bút có ali tí đây đó giết bảo ngay đó lâu nhìn cái còn terlan vô rồi nhưng terlan vô lọ ly chặt dunia đó lọ liệt xã hội đó ngay giết bảo ngay xích chiều là mắt chỉ đó ngay xích chiều là mắt thùng xí mà ngay xích chiều là mắt kịch xí mà các nhân khi phù ngay chỉ đầu ngay chỉnh mèo ngay chỉnh phân hỉ và ngay chiều ngay cầm cổ hai hỉ và đã biết cái nhìn cái thật phun tự nhiên nâu cho nó tạm bạ lại trong thật phun tự nâu đó ngay mấy còn ai phá xác gì bà các bạn mấy còn ngay phá xác gì ốm mình hay tiếp hay ấy còn gì vậy với cái tiếp hay còn như nào cái tiếp hay còn nhiên cái tiếp hay phô phải nhiên jadi ahli tidak jika coy dia safi song ini tidak you còn cái cho juga you còn cái salah you còn cái salah juga you còn cái cho đâu ha nằm cái là ho jadi ngay ahli khi đầu jika khi đầu cái tung sim mình nhìn này ngay khi đầu cái tung sim nhìn ngay mấy còn bún mà sa máy hi bún mày sa bắn jika lui bún mày sa thật còn đỏ jika kipun jika si chon phòn atau ban hen jika chưa lấy bỏ vậy mày không gì tapi chỗ nhìn mà yêu chả cung phìn này cung phìn đi cung phìn rồi con các thật phun phải ba một này chỗ ngay juga mấy hồ nhìn mà con ngay si mấy hồ nhìn mà như kỳ tật ngay đó như thằng ngay còn đây gì vậy ngay mấy hồ nhìn ngay juga mấy sàn như nào như kỳ tật ngay gì vậy đó ngay mấy hồ nhiên ngay juga mấy sẵn như nào ngay hiểu rồi cái đó sang ngay chỗ này chết cả ngay hiểu rồi thải lúa đó ngay hiểu rồi thải lúa là biết ngay hắn hiểu phật kêu lúa với nhân hàng ngay hiểu rồi nhật con đó ngay hắn hiểu tiệm nhật chẳng này yêu tên này bún nhân cổ tiệm chót lê công xe này bún nhân ngay mấy hồ như nó nhưng mà không sao lại ngay mấy hồ nhiên lùng chín mày trông cái kéo xa cho nên nói tao kín bún như thế lùng chín trông kéo xa cho nên mungkin kéo sang cái bị cột đục tao mày lùng chín vong phải đầu kín tao kín bún như thế đó ngay bởi hiểu cái nhìn các mày cả ngày một con thầy kia tao xa cái băng cao lao cái nhân chỉ xem tạc cái trong như nào kêu thầy po kêu chọn kêu po lo lấy chăn cái phô chăn đầu ghi xì chăn đầu ghi bộ chặn miếng gì chăn đầu ghi đó điều lộ này mấy tuổi đã biết lùng trên mấy kén bông bài đầu tiên lùng trên mô chôn mô keng rồi
ngay khi chủ ở lý đấy đó ngay juga he me khi các me còn khen nhìn tapi ngay kan kon thoi hi gì chặt chen phù hạ cao nhìn chen phù hạ cao nhìn ngay ti hạ cao nhìn này dân bỏng phật đồng ban hiện ngay ti hạ cao nhìn này thùng khu phật đồng ban hiện ngay ti hạ cao nhìn đó lượng ban hiện kia cái loại lẹt hàm đồ kan chỉ các con chuột bé mô nhìn đó mô kiến nhìn đó hiểu hấp gì rồi như thằng nhỉ nên kêu bóng quay ngay bởi phút nhìn cái lượng ban mệt và mô nhìn bỏ lò ngay à tapi kin phút nhìn đó ngay khi chuột ngay hiểu bỏ đầu yếu sao rồi à ngay setidaknya đó ngay hắn hiểu khi chuột đi còn dịch lượng kỳ boy à suy dân đó ngay mình còn ngay tu ngay tu ăn chín liền này nhìn mình còn ăn dưa nhìn mình còn ăn kẹng này nhìn là biết chỉ có setidaknya chỉ có khi chuột đấy ở yêu còn chuột răng dịch lượng kỳ boy cung phi này boy lấy tùy gì sẽ sợ chỉ cái là khiung sạch như nào như tao gì hả ổ say kẹng củ băng theo na củ băng ngay juga hay đứa cho thùi nhìn thôi liệt sao phủi sòng lên ngay bạn gặp kinh bu nhiệt đó ngay sẽ ngay chửi chơi đi đó ngay kinh bu nhiệt đó ngay một thấy ngay buổi đó ngay ăn gặp ngay sẽ ngay chửi yếu hổ ngày một thấy ngày buổi ngày ăn gặp ngày sẽ suy dư dịch nhiệt đó ngày 70 cầu dư dịch ngày chẳng ngày ngay nhiệt chỉ có on lọ đang ngày tụng 7 cầu đâu ngày đâu ngày dư cho theo đủ ngày lý cầu FB ngày dư cho theo đủ thải không ngay lý cả nhau sai lý ao còn lý tiền chi bao nhiêu shit chéo nhưng mà ao long xình liêu à ngày một con ngắt theo đủ còn họ lấy ngày một con ngắt xe phô còn họ lấy ông ngắt xe phô mua mai đông xí à ngày một mệt bún kia mệt kéo bún ghế ngay buộc khai bùi mạnh kèo đó ngay mệt kèo bún đi hỏng kiến bu nhiệt à kiến bu lùng chín lọ nana lùng chín lọ hẻo lùng chín tiệt lọ cái thải này mấy phu tuổi thì như nào lùng chín này đó ký dụ các mấy chồng nhớ sao trong hình như nó ngay ở lý hết bên nhị ship nhân ngay tôi cô lì đi tâu cái thải phổ khen nó đó theo liệu lý tâu thải hồi lòng không ạ còn tôi chồng nhớ gì chặt đầm bả lại trong hình này đó như còn phải mày sao trong đó ngay untuk ngay đó untuk ngay cả lời xiong đó mấy cái đó sao phải như tầm bả là ba bên trên tu tùy như nào như chỉ chặt tầm bả là đó dia cái phần còn chọn tầm bả là à tụi mày chỉ có bị tô tí bị còn tầm bả là các bạn cái sáng cái kiểu tùy như nào cái gì lượng vẫn đây còn kiếm tôi cái sáng cái đủ sáng như này là vẫn còn cái sáng những cái mang tết xịt tiền như nào ngay lỗ xịt còn như thằng đó tầm bả là bắt mang tết xịt hắn tiền như này nhìn bảo cái ngay mũ chu ở đây ngay mũ chu liệu mũ chu còn cái mang tết xịt tiền như này như nào cái mang hình nhìn gì à nhìn đi cái mày á cái lý tớ phát thì phụ nào cái này dây kia này cho này à dây kia này cho này cái lý đó sang ngô chung cái sang ngô sủ tuổi thì cho này à cái đó hắn cái nào mang để chi bên cái như nào cái nào đó hắn mang để chi bên cái như nào cái anh phong hiểm chút à mang để chi bên đồ phong hiểm này à chắn phương hiển chút nào các bạn tụi mày ngay về còn cái mang sang nhìn thấy như sang nhìn này như nào đó như sang nhìn như khiang này như lì hỏi như nào đó như tầm bả lá đó như tầm bả khiang nhìn như lì hỏi nhìn như khủng bố như nào đó như ba như kiến bùi như ba nhiều con đò các những cái như kiểm nhé cái mổ vịt kiểm mà chuẩn như phần này cả đại luôn như còn như cho theo lũ cho chi bay theo lũ à nhất theo lũ chén thu được phiền nhìn phiền ở siêu à nhất theo lũ chén thu chói chém phiền nhìn phiền ở siêu à chỉ khơi theo xem mày mày liệu mày chu nhụ
hắn như mày máy siêu phải thiệt siêu lấy siêu thì diệt săn theo các săn kiểu giống như sầu siêu à các săn kiểu giống pelangi abi từ các màn tù la ma abi từ các siêu thiệt nhìn trên phụ ngay đồ shit siêu à bóng phải ngay đồ siêu thiệt này nhìn à các ngay post lại nhìn còn ngắt thiệt ngay xì như này khỏi đi siêu ship tон thiệt à xì như là mô chọn à ngay siêu thiệt đó xì như mô chọn khỏi đi siêu bẩn ship tон à hay ngay bị phiền như mới lọc phong cái bệnh cái tiêu ngay thiệt đó bổn săn em hả bổn săn là nam hả hắn như mày xét như có lùng chín mệt phải nhé cái xét cả nhé xét lạ cũng xeo chơi trên mười độ lùng chín ở trong này đó ngay còn nhé cái xét về mắng lo kimia như ham các badan pom mà đó các badan kesehatan các pom mà đó khi nãy test kia dulu lo kimia hay còn mua lo kimia đó ngay theo nó khỏi như bây giờ trả vào lại lặng xuống những cặp ta quạt kia những to những quạt chiêu kia đó hay còn nhé xét mua lo kimia gì à từ ngay cầm quảng bay đó dụ cái bụi địa tao mấy cái còn dụ cái bụi địa các bạn các set phân tích kimia bảo tiến trí cũ các set phân tích kimiaแล้วhay còn các set phân tích kimia đó như abu itu perisa cái abu badan pom thì nặng lấy trái à cuma hamnya nhìn xẻo hi nhìn đó nhìn này đó như tủ lượng đó và tiếng ngay sẽ còn nhìn mang biển nhìn này nhìn à mang biển nhìn này nhìn đây như su ba mang tự xí đó còn đó lủng trên à虽然là lủng trên thu mùa su nhìn như bài SMA bài SMP bài kuliah nhìn đó ngay thu nhiều SD nhìn đó là biết nghe hiểu tia ngay còn nhí tầm bà la đấy nhí chặt tầm bà la nhí hắn trong nhà mê mục khèo hắn phá nhà mê mục khèo đó hắn theo nhà ba nhà mê đầm bẹt ấy lui đó ngay lủng trên bác ti bị thọ phóng mấy có là thọ phóng tin siêu chọn nào họ còn ngay bác xong được thiên đẳng thì giờ xong được thiên đẳng cái phân tổ ha liệu à xong được thiên đẳng tổ ha đó bà phân táo ấy thì như ấy thì liều hả đó ví phân tổ xong liền dòng chân đi liều à thì bữa phân tổ xong đi liều chứ hắn như đi cho này xích chịu à nhất tạm bà lại như ông sang như này như nào à bây giờ như tự nhiên hỏi chén phu nhìn đụng mỏ lết xe cái hết này còn nghĩ chứ chén phu đụng mỏ bằng gì nhỉ ở chén phu như nhìn bún như lưỡi nhàng còn nghĩ họ ở chén phu như này như bún như lưỡi đây nhàng còn nghĩ họ các mô mẹ nhìn ứng đi mãi đúng gì nhìn đó như hắn còn nghĩ chiều liền xí à còn cái ứng đi làm vấn đề này nhìn à chiong nhún hoang à tầm pala như chiong nhún hoang nà như cả son ni hoang à đi sẵn là chặt vào lòng bao thì chiong nhún hoang à vậy là như lòng giá thì chiong nhún hoang à như lòng giá thì chiong nhún hoang à thì chiong cái nhún hoang chiong gì à bây giờ nhún hoang cái ATM trong một cổ tối lui đây như chiong gì mà đó các bây giờ như một phiền như này các con hà chút như trôi theo lũ chết lũ phiền đầu chiêu vậy à con hà chút này đó như dari con trôi lưỡi như này xịt ở thay đây như nào dari con trôi lưỡi aja ada như Tuhan này xịt ở thay đây như nào con trôi lưỡi xịt thật các chăm tô này sa khu đó to tít che cái dạ phú sĩ sủa to tít che cái dạ phú sĩ sủa nếu còn ban credit mò phết chứ còn ban bụ lôi chứ còn đi bài nông xiên to nhá nhau sản sĩ dịch thiên theo cả những cái khe malito nông to khe malito khe bụ thái rồi à nhớ sản sĩ hàng nổi đó dịch xen cả những sao trong ảo ấy tao mày cái tao bị mỏi như thế hàng liên nhau sản sĩ lấy thổ xít đây như nào nhá nhau chỉ bài mình như còn mày chỉ bài bên đó như kỹ sĩ nhân mô tô sẽ như cho chút mày thể theo lùi như siêu thiệt á dịch 3 nhân trái à hàm mới còn nghe cái phô cấp lặng nghĩ bóng bảy mấy bên như sầu chít theo lắng à hắn như các màn tủ lá bên ship cô theo bên như sầu hết à có liệu cái phô như còn ký phiền nhẹ thung à phiền ship theo như cái nhất theo các chế lưới chế ship theo à ký còn tỏ tình dùng cái bên các phiền cái phô chạy vì Malaysia đây à mấy là thức siêu chung như là còn chỗ để quay du lộ nó như còn chỗ để quay các chân phu đồ mỏ lộ nói à hàm ngay vậy mày còn như truy chìn truy chẳng ấy nè tạm là như cái bài của bên nào đã như cái bài của bên là dạ cái bà còn may theo chất gì còn may không kiểu kalau nhà luôn chínhอยู่operasi kiểu như sẽ bị cái bụt tia như cái dokter kerja sama đâu các kalian kerjanya mecia các kerjanya mecia đó các dokter như thế các dokter khẩu cái khẩu cho gì chặt dokter như thế cái kita melihat mà ơi xăm em là người khẩu yang hiểu bên chặt dokter à
ký hiệu cả lùng trên kerja sama sih ngjuk pak chen atau ship theo atau nhị ship theo kiểu cái gì kerja sama cái gì cũng với ba chen phụ một lộn nổi nhị cái trong ở chiều vậy nhị bạn mình ngay kelas tambala nhị tambala đấy mình ngay kelas nhị đấy mình ngay kelas xuyên ngay kampung tuli hết đó đó ngay mấy chồng nhị đó sao thải bù xì mấy chồng nhị tambala yang thải bù xì hết đó chẳng hay hạ ca như này đó tapi ngay su thu đó đó jangan kau nhị tambala ando lewat ngay jangan kau nhị tambala đó nhị ba hanya 3 phút chỉ ngay jangan nhị ba 7 phút nhiều ngay jangan nhị tambala ba 7 phút nhiều cái nhị phải kỳ nhị chọi cái thông si cái kỳ giang chọi hay là ngay còn như thằng nào ngay bông phải ngay khẩn nhà lý bẻ đó bông phải ngay đôi mấy cha liều bông phải đó nhiên chọi có phải kỳ giang mua hàng ngay đôi mấy cha liều ngay mang thân bà dạy tâm chỉ xìu từ ngay thân bà dạy tâm cái chỉ xìu như còn ngay xin ngay lọ hẻo liều ngay tiệm nản liều như còn ngay giống chuối chỉ xìu đó các ngay xin tổ xin để theo lũ liều ngay xin mày hả nhá chẳng mẹ này hầm nhìn dong đó chồng nhìn dong đó sai phơi thủ xua đó sai phơi thủ xua chả su bao hầm nhìn mai sai phơi kim lý do hầm nhìn bàn dịch theo khiến nó hầm ấy hầm này thì dân mai dịch chả tổ kén hiểu tít tút đó hầm nhìn nhịp ngay tổ kén này chẳng có những chuyện to cái những ship kén bu ba mang còn có ký hiệu Ấn Độ xăm xì chả tổ kén ngay lý lượng kén bu ấy ngày on cho đấy trên phổ chả xăm trên nghe nhá cá chẳng sang mang đi bắt kiểu bạ phổi mà bắt kiểu bạ phổi đó cái phổi đó hay hầm nhìn bàn ngay mày ngã bụ đúng ngay chỗ ngay ấy mày ngã bụ đó ngay mày ngã bụ đó ngay mày ngã băng ngã mê bụ chừng nhiên hồ xỉu ly nhà mang hỏi tan sao một phần xì sâu bụ tan sao một phần xì hồng ý tiên bẩn độ chỉ lalu kan jauh, oi chọn này bu hắn này mày rồi, như cho mày chi bay miên à, cái này muốn nha, như cho mày kẹo à nha, nhà ba nhà mẹ đó hay còn mua chọn hai được kiến bẩn độ gì bên như hay là các cung cá nhá bài bu son đó sành kẻ tài bu đó, như hắn oi thủ chếtเลยhiếuเลยmày hay là hiếuเลยchia lui à ame ya da ame so quý đó xí đó ăn món loại như nè nhí mà nói nhí tổ xin như này như tầm bả lạ nhí trông xin như nè nhí còn nhí dịch hạ lip nhà mồi liều chặt mồi tận hình lọp coi tận hình nè ha đỡ cả xăm tới nhất chế du hai từ đại hai rồi nhất chế cái mấy còn kia nè tại biết hình nhất chế du cái đây nhí hầm nhất chế còn nhai bơi luôn nhưng nhất chế cũng nhảy bơi hầm nhất chế cái lúng bông đổi như đó cái sim con tủ bao chiêu như nó cái sim con tủ bao chiêu như đó cái nút tổ cái mô biển ở đó cái chợ bì hết để hàng bì hìอย่างนั้นđó chúng nhảy đi chung như chả chế chả một phần gì cho người như nào như hàng sản sĩ như hàng chợ bài là như hàng chợ bài là nghĩa là như cái ngay xe ngay chợ bài nó làm bảo là như hàng sản sĩ đấy như cái xe ngay chợ bài à mấy là cái thuốc xỉu trùng như là mấy là tầm bả là thuốc xỉu trùng như tầm bả là mấy là thuốc xỉu trùng như tầm bả là đang là thuốc xỉu trùng như hắn đây còn mẹ phá trùng nữa như còn phá trùng nữa cái đó chân phụ mua dùng là như này còn phá trùng nó mua dùng ấy hắn yêu sản tiền lại ra đó các chân phụ mua dùng là như hắn yêu mà sao pha chế mua dùng là như chế haka mua dùng là như hắn yêu sủi nó liu đấy mua dùng ấy mấy là như cá kẹo bài còn là mấy là như tầm bả la cả xe kẹo bài nè như cái chuyện mua dùng này như nào như tu han mang từ sĩ biển như này như nào như biển như này như nào như biển như này như nào ra như bảy cái bây giờ một phiên những cái như kiểm hà trò là tụi mày như phân cả đây nè tụi mày như phân cả đây hết tụi mày giữa FBA còn ngay kawan-kawan mà sao hiểu tôi là ngày theo à hay còn tôi là ngày theo ba ngày chính sách bật tỏ ngày khu đó
như cho bài chi bài thải theo lỗ như mua cho sẽ như dùng bài chi bài bài bán à các nhìn mua tiền như như còn phải nhìn lỗ chi bài là mấy là thuốc chịu chung nhẹ là cái thuốc chịu chung nhẹ là mà là nó còn mày sa đi đâu đi mày thải phi ma đâu lượng ban đâu cái thải phi ma bảy lượng ban con như chơi gì à cái số nó lưu đâu lượng ban bảy con như chơi gì à cái bài sản tiền lại ra đó bài mồi nhìn đâu mày hỏi nhìn đâu con như chơi gì à cái xịt cái như chập mì xịt như nào cái xịt cái như thầu con liệp mì à như sao lúc cái kêu cái đâu sai như nào như sao lúc kêu cái đâu sai nhìn bốn bài hay còn mua chế ha ca như ngô tốt rồi như ngô xịt đi nhìn đâu tốt rồi như ngô xịt đi nhìn đâu à như bây giờ tên như họ mấy một cá đâu cái lê như chế ha ca mấy một cá bún nhẹ chỉ hiểu như cái sông ảo như mình nói tí à chế ha ca mua mấy một cá bún nhẹ ra như cái sông ảo ấy hả nó chỉ tí à hắn yêu mày sao các chế ha ca đó bún đều kia lưới đó bún đều kia xăm xí theo ấy kiểu chế kiểu như là phô xía đó cái còn như vậy phát xí cái như ấy to lòng người mò là mà làm bánh cái xăm theo giúp theo cái giúp chít theo cái giúp bạch theo cái giúp bạch kiểu theo cái mô lượng nhất giúp khâu thiện giúp còn ca giúp còn lẽ chứ mấy mô kia ấy mấy một ca cái chỉ hiểu đó ấy mấy một ca đó mô mấy bún địa cái chỉ hiểuเป็นไถ sông ảo à chế lâu cái bún phát chế trong à phát chế một cái một vết một cái lưỡi tập bún ở chiang à tàu này sao chỉ cần đi là họ chẳng đi đến bữa cả chiang là chỉ trên ngày mang ấy còn được cái hết ngày cha phát thằng ngày gian jadi tập tổ bún phát giá jadi sehingga cái lưỡi thật mặn à đó cái chú còn ca phát chế phải và chú còn ca phát chế cái lu bản này thì hầm các ả phi sẽ Facebook sau các ả phi cái lưới chít bạc lăng theo sẽ đang gắn các phá trẻ cho tu sa ba còn như nào như còn ngắt chơi là mấy là thuốc chịu chung như là có điều hát yêu gắn cho các cái vụ trong thế nào trong mình sẽ gắn cho lẽ vụ trong cao ăn cho lẽ trong thế này vụ vậy ai lựa chọn bạn theo lấy cho mọi cái này muốn nghĩ xem là các sĩ mê tụ cho bà cái sĩ còn share Facebook à share Facebook ai chọn bạn lăng theo ấy mệt mỏi lép bụ căn ngay của nàng lép bụ trong lên trong khi này bụ căn chúng ăn lấy chút theo thải đại ghi chút theo nhỉ mà cái chút theo thải đại ghi chút theo à ai chọn bạn lăng theo lấy cho mọi tiếp bụ truy phát ba hanya 4 meter dia đủ có bụ ra 4 meter. Tapi kan sigi kongsi hanya perbaiki ba. Sau những cái cung chen ham những cái chẳng bụ kan berarti kan me hong bụ. Kau hay còn hong bụ kan dari thi tai hong à he. Li thi tai li hong à cho song. Ni ti chit ba lang theo bụ cho do kỳ都没外bụ mo. Kỳ都没外bụ mo cho do yang thế đó. Ni phun min mo chit ba lang theo bụ đó. Sedangkan ngali liang ken pondok chia đó. Ngali liang ken pondok chia đó. Tu ứng sĩ điều chít bạn theo lấy cho à. Cả cái này mấy chiếc đồ hẳn ứng sĩ điều chít bạn theo lấy cho à. Ya mungkin ngali này phiền nhì là họ. Ngali này mungkin có phiền nhì là ya. Mấy con gila lên này có phiền nhì hả. Hay còn bù xìa này kan dịch mẹ tật đu còn tổ xịn theo còn điều theo bên ship theo hả. Chứ còn cái ủ rắn cái bụa giống như nào ủ rắn cái bụa chứ lấy cho cái liều kết bọn độ chỉ ở liệu chết bạn theo cho mấy à cái tiết tôi ngay đầu tiên như còn phải phát dẻo à bà cái ngay lộ di dàn này hả cái còn ngay xin mẹ bù lý như còn xếp phát trẻ hàng ngày vậy mang đi ngay khâu thiền vẫn có phát trẻ à ngay phát trẻ như dạng máu chén phu dạng mô dạng này cả còn ngay ở lùng trên này còn ngay tổ tạo lỗi như thế còn ngay bảy còn chút cái nhỏ này bây ở đây ngay bác mua salamat cái còn à như xong cái tầm bá lai nó xì cái đó héo à chị ạ các bạn cái nâu nhìn được cái hai chơi cái nâu nhìn à
kinau to ji cha ni na da hanai cheu ngai lo cái link của ngắn thì nó đã biết ngay alung chin me ngan ni so ji ngai ni tam ba la da nhớ cái mô bít phá chu đây đó trong các thiền phổ chu anh thầy kia đó trong các tóm thùng anh thầy kia đó bà ghi ngay alung chin bác nhớ mô bít kẹt chu đây đó bún ngay đó hắn thật xe kia nhớ mô bít đó trong các thiền phổ chu anh thầy rồi đó bây giờ băng thùng bây giờ xin xăng cao su atau thiệt kia mô bít trong các thiền phổ chu anh thầy trong các tóm thùng anh thầy thế tầm bà lại kẹt chu anh thầy tapi bagi ngay alung chin dan ni kia chut mau pit ba coba tolong tuan thai do bagi ngay tu han thật xe oi cái tu nhìn yang pun ni bak đâu miền hay bú mệt oi cái tu nhìn này pun ni cái miền này cái tu chung cái phát chế miền đó cái chi sẻ pun ni phá đâu đó phá đâu liung à sẻ phung à sẻ cái à sẻ kilin à bây giờ sẻ phì khung nhiều phung bên cái bà đút đâu nó nhiều bà đó所以kita sa kiu heo da kieng heo sit ngai alung chin à sit ngai alung chin da ngai he ngai ya khong lung da han yang ko ni tam pa lan to à ngai khong lung da ngai memang me chung nhớ sa an chin chin này nyen ngai memang yu sang tip khong sin này na ho còn đó đó tapi ngai da kita sa siu mu ya chẳng hiểu ti ngai alung chin ba ho ni tam pa la bon pan này nyen à ban lăng đâu à ngắt chơi về mang ngắt khều chung ngay còn đồ ăn phải ngay khều chung ngay còn đồ mày mang ăn phải sang ngắt khều chung còn đồ ăn phải đó tự nhiên còn ngồi nhung phải trong xà chỉ có bị ắt đó đó ngay ở bên cái nhìn ắt ngay ở bên bị cái nhìn cái ắt ngay à như còn các sản tòa gốm kinh bún nhà mình khi chụp lấy cái tuần mấy cái gì à tapi ngay em muốn ghi còn chút này với du jangan mua jangan yang hina jadi mua nhìn cái kesalahan cái lo phết thằng như còn ca như còn lê như còn chín còn ba đạn ngay tụi mày giống như này nhỉ nè nhẹ giống như mang ngay nhiều chúng phụ gì đều ngay của ba nhìn chọ đó ngay còn cái chọ salah đã đập salah ngay mau mengagungkan saya tidak akan pernah mengagungkan manusia saya tidak akan pernah menyembah manusia saya tidak akan pernah menganggungkan mereka dah mau ngay hiểu agungkan jejaknya nak ngay hiểu sebagai bahwasanya dia adalah raja trong như nào ngay sebagai ngay ko yang khủy nga pangame ngay ko yang ngay khủy nga pangame ngay ko yang ngay khủy thiên khủy thị chung nhớ nhoi chỉ bay miền Nam Pala đó nhí chỉ đồ trong cái nhớ lại sẽ đấy đi bị ngay cái gì ngay còn ngay Himalaya operasi ngay cái gì ngay còn ngay Himalaya operasi như ba trong ở chiêu số bé ham lên netizen ham lên netizen thằng gì vậy đó đến netizen mungkin juga menganyi nah ngay kém sih ham sản tòa cũng mấy thiền chỉ bóng cái sản tòa cũng thiền chỉ bóng abui loy đó ngay Tuhan mang tia kia ngay kile punya các anh đi kiểu ship trên makanya ngay cầm cái áo đó ngay mấy cái gì đó cho ngay mau còn cái thằng ngay mau berterima kasih lihat man berterima kasih kali itu kalau kau meh saya kayak jentuti dewa tuh ngay kau harus berterima kasih pada kalian semua kalian ini udah menolong saya membantu diri saya itu dengan jiwa yang besar perhatian kalian itu saya mendoakan kalian semua itu semuanya ya sehat selalu lihat mana hanya balas elemen kau ini tanpa lagi selalu menggiring jika opini dah bahwasanya dia hanya membenturkan cái masalahnya ini ngay intinya yang financial kan ini yang financial dah bagi ngay mau pit bắt pun segia như phát chủ đề đó như chỗ đã lùng trên như thế này à như là lùng trên à chỗ đã lùng trên như thế này như hơn là lùng trên như hơn là lùng trên này chặt tạt lihat cái dùng sẽ cái pen cái sử dụng mô pin xả các bạn cái sử dụng mô pin xả như mà nó lùng trên như thế nào như tôi mẹ lùng trên này tôi hiểu sebetulnya hàm ngày ba còn hình trên này untuk pun như chặt làm bà lá đó hồ kêu phảiแล้วchú kẹo nhà buổi sit tổ chút đây
hay của nhí trâu chút chứ khai bấn tăng nồng độ bún nhìn đang ngày hắn trong sinh nhỉ nhé bạch chỉ bãi đồng mồi con chơi lươn xào siêu nhỉ nè con chơi lươn xào siêu tô tô tịt tịt mấy cái chặt lỗ số cái dư còn nhớ cái pen dư căng thì mày bổ dung anh đó à các bông bài cái dịch liều lại chẳng bổ dung à như lo bổ dung lo nhớ cái lính cả là nhân bổ dung để ấyขึ้นgì mà bổ dung mang bao nhiêu hồi xí như nào ông ấy mới còn như đâu xa đó họ kêu bậy leo à như nữa lùng trên mấy cái gì mà lùng trên sau rồi giống giống hai sân kiểu giống như cầm mẹ đồng ấy lùng trên cái nhụ trong hiện đó như cầm những trái nhụ trong đó nhưng cầm trả đầu cái nhụ trái cái phiền đó ngay cầm tiêu như miền bào siêu à đi sốc xin mà ngay cầm tiêu như miền bào siêu à ngay cầm tiêu như làm xong cái lùi xì đó à ngay si mê xin nhìn vui làm bà mà lạ ngay mê xin nhìn vui ngay mê bà dạy ta mà nạ kỹ thuật cuốn đây trong khả trong khả hai trong hến như tụi ngay nào ngắt xíu nào sao của nhân miền hắn bảo à như tụi ngắt xíu nào sao của đây như tụi ngắt xíu nào xe to trong đây ngay biểu nhé hẹp đất bỏ thiếu hay hỉa như một con ngay trong hến như con ngay trong hến là ra sao ngắt xíu nào mày đúng xí đây nhân miền đồ hàng này bảo à hay ngắt xíu khung đó ngắt khung xíu đó nhưng một chua này là làm à thà như cây cung cây mà cây chỉ tại lại đây chọn phụ ngày chọn bộ ngày từng cái sụ siêu à biểu ngày chọn bộ mà thì chảo ở kìa ngay hiểu cái gì đó là mà anh hiểu lý phổ nghe tới lý hết bên gì ship nhà nào à nhà hết đó phổ nghe tới à ngay hiểu lý phổ nghe tới lý hết bên gì ship nhà nào người thằng tao ngay hiểu cái gì nào đó ngay hiểu lý sang công mô bản chẳng ai hắn hiểu khơi cả đồ cái chồng cô như nào như chắc tầm bà đã bảo gì ngày đó lâu ngày bộ chủ đề dân triệt nhỉ nhớ mình cũng hình như các bạn như thằng cái gì bây đó các bạn ạ hay cùng 6 chỗ đó ngay hai sân kiểu giống đó ngay từ ở bên ngay boss ngay ở bên tít đó hay tầm bà là cầm chim ngay đó cái cầm nhiều ngáp phi đó cái cầm nhiều ngáp phi trong nhiều cái tô chịu đó nhiều cái tô chịu đó ngay bây giờ đang tạo cái khủy ngay à ngay tại cái đó tạo cái khủy ngay à ngay tôi tạo cái đó tạo cái khủy ngay à cái thằng chết chứ ngay là gì vậy như tầm bà là đó như thằng trên trên này cái gì vậy sao chỗ đó phải nhất thiệt trả gì nãy chuột lấy như còn to như nãy chiêu chuột đế cô léo đó nhớ sung thiệt còn như bá chiêu chuột lấy dạ nhất thiệt truy đâu đó như nãy chiêu chuột lấy kéo cả lông bao như chạy nè kéo cả lông bao đó như chạy nè hà đạp bịa lùng trên à nghe lùng trên đó khung xỉu hai thì tùy nhỉ như khi đó ngay còn chút cây bơi đó của thằng mày kiến cán sau chỗ ngay từ ở bây đó ngay vậy cũng như thằng như khi đó như nắp đó ngay như từ ở lùng trên còn ngay ở lùng trên bảy hiểu trèo như mò đó còn ngay ở lùng trên đó chính trong hệ chơ sư của mình chung cơ人身风气nhìn mò đó như ba chiêu kia nhà phân phô chính như tại dưới phần báo bà này bây giờ mày phi thủng à min trong à bà này cái kiến bùi dạng bây giờ mày kiến bùi dạng như bà này ở bên trên cái lu bản này xếp xỉ lu ấy đến min trong à phi thủng ba chiêu gì muốn theo bài này cái tiệm tận ngày cổ đã còn ngay lùng trên đã bị căng gì mọi người là ngay cái như cho tầm bà lại trong đủ trận bóng này thành ngắt hào lần phút ra ngay pun các phung chi ngâu đó ra ngay chỉ nắn biển à nha trong khi này dịch phân miền dân bật sang dân bật nhậu bật sang nhậu bật chúng ngắm mồi scooter cũng chúng ngắm mồi scooter như thế scooter chúng ta dùng cả scooter cũng sang scooter sẽ theo bắt cũng sang sẽ theo bắt
sampah thùng sang sampah thùng như thế nào ngay cái như chặt tạm bả lại giống hết như nó như cả liệu các PM chẳng xong đi tới bù sơ chẳng xong hơn oa như nó tổ cái nhét xong bài hay này để bù khai được trong hình nhìn chú bảy keng nha như cả trùng thùng chẳng xong á chẳng ai tuhan bảy keng à như cả trùng thùng chẳng xong đó ngay tuhan bảy keng à nhá nhầm lô bông chẳng xong á chẳng ai tuhan bảy keng à nhá nhầm lô bông chẳng xong à đó ngay tuhan bảy keng à tôi ngay còn như xì thông như đó như lúc xì thông như nào ngay keng mày như tầm bả chặt xì thông như nào như môi trường này như nào cái anh ấy còn mẹ cái còn phá chung tí mày thầy phi ma cái lẽ lẽ phá chung thầy phi ma dính biểu ký yếu xích đổi diêu rồi nhện ký xích đổi diêu ký kêu xích kêu dụng là nhện cái bu xích nó hiểu phối cái hiểu phối hả ký si mua cả nhân thổ à ký ứng chung như gì chắc tạm bả là à nhá mà họ giờ phân phối bao nhiêu lượng nó cái không nè hồ thân nha chăng thì thân nha thân nào mua lụt bát à nhá mà to chân thân như mua lượng nhân nó không nè ní lâu trầu bông nè đó bao nhiêu giống ở chân phố bao nhiêu giống ở đâu đó nó cái thổ mặn nè nhá như chắc tầm bả là mày cả hệ bà tan xí vậy nè hệ bà kau di mana apa yang kamu kerjakan di Singkawang sana kamu itu Singkawang hebat kamu itu merasa diri kamu itu nomor 1 di dunia ini cái bún theo chân kia hắn còn mày không kia hắn còn cả lâu hay còn lấy cái pha chè đi đâu mà sao mày xa đâu kia chân hàng theo đâu rồi kia chân hàng theo à như mình rồi như mày thầy Mahkamah Konstitusi như mà mình nói như mày thầy Mahkamah Agung như mình nói như mày hakim pelaksana như nào như mình nói như mày thầy hakim à ada như tầm pala ada như tu sân khều vô là chả thùng à nha như sân khều vô là chả thùng à đó như các phá chung các cái xảy cái hay là cái hay như sẽ chẳng nói nhưng mà họ còn kia đó cái đó nhưng mà họ còn kia phải có điều như các phá chung sẽ cái hay sẽ chẳng ở đó cái bài kia bên như đồng theo bàn như dùng lưỡi đó có điều đó các chế hạ cá đây như cái thổ liệu khiêm ăn nhồng tre tinh chùa nhồng bông bảy nga sài phổ môn ăn vốn ngay gạnh như thổ liệu lui kinh bui nhiệt ra ngay gạnh như thổ nhân liệu ngay ăn khủ nhồng ăn các chế bác ăn kịp như cái đồng theo bàn mà đi đụng theo đâu à còn như mà sao sùn nổ liu như còn liệu gì hả nhớ sùn nổ liu lọ bạc mê xỉ phi chín đâu à nhồng tre nhồng tinh chùa các chế phân kịp như đồng theo bàn mà đi chít theo bàn Setiap hari masa santi layar dar ha santi layar dar anyi gong che tiếng chùa nhiều lòng ban như còn thằng á bà đi cái phân kia bây giờ lòng theo bạn bởi theo kiểu ship theo như mày sao hắn vô pha rẻ gắn anh pha rẻ phân cái thoại nhân lượng đó chỉ cần kỳ bên như cái ship theo à kỳ bên như cái ship theo à bà đi nhị ship theo à như một tô gõ kêu mang bún chiêu nhia tầm bạc bún chiêu nhì nếu như nhiều chi mà miền đây nha nhờ tầm bạc la đó nhờ tầm bạc la đó như sau tổ đó sau tổ ngay hát sân kiểu giòn các ngày ở bên đi chi tổ ngay ở bên đi ngay trường ngay hot ngay bởi cái clip hạ ghế đó ngay tận như tầm bả lạ lấy chim ngay đó ngay lại pun đấy trùng nhìn con à ngay con như tầm bả lạ ai cái mèo hâm tổ nhìn cái ông dính màu ở đó dính hiung như kỳ tô thầy như thằng gì đó con
ngay con như tạm bà lại chín màu chín hiung như kiểu to ngay con nhé lò phụ sao như kiểu to chóng à một chẳng hại đâu hạ anh nhìn một ấy được à trẻ à e phá chung à tin này sàn to à một chẳng hại cái đâu xa một hành nhà một chuối năng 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 nhá một chuối dệt chút nghe này dệt hạt gì à nhá một chuối à nhưng kẹo ngạn ở đó nhưng kẹo ngạn đó nghe này dệt hạt gì à một hạt thải hạt sen à như tầm bảo là ngay à lý đi ra ngay hết ship cô nhà này đó các ông tu nhìn hạt ngay nhìn đó mê xảo à tapi bagi ngay đầu kinh punya đó cái hạt ngay nhìn đó hạt mang chút xe cái hạt ngay nhìn mang chút xe đầu kinh punya đó mấy người như vậy tầm bảo là cái cô chủ như này miền đó hắn bắt tạo bao siêu à mấy người như vậy tầm bảo là ngay lối ship còn đó kinh punya đó ngay mấy còn mày ngay cái dính hiệu rồi đó cái cô chủ nhân miền hắn bắt tạo siêu à kỳ đó chạy nhìnเขาบอกนี้นู้ตัวนี้คนไงอ่ะลีติดยังไงได้นี้มังที่ไงให้ไม่สาลงเช่นยังไปเตียงนี่ตั้มปลาละมอยังนี้ตั้มปลาให้ไหนซะบางทีไงยูเซจุยอ่ะอาศัยไม่คงให้คงดีได้ยังไงนะให้คงที่setujuยังไงนะ setuju yangไงนะwalaupun gitu lah sih nah anggap aja cái giống đại mana jadi maju còn tuntutan dah ngay di top cái liêu đâu bisa siêu à ngay con cái mày mày yin hiung à đó đại quả bị thôi đó ngay con cái lì hồi chú cái lì hồi pháp đấy một chàng còn chứ một chàng đó đấy ăn kiểu một tạ thông nhìn đâu cái lê giống nào bà ghi ngay đó nhí ra đây là nhí cầm tạ sáng ạ cô chủ nhìn nó mới ngay còn giống nào đâu tạ sáng phân nhìn mới còn đó đâu mà sao bây giờ tạ sẽ cái công sĩ sẵn bây giờ tạ sẽ đâu à cái công sĩ sẵn nhìn xịn một cái bây giờ tạ sẽ chiêu đó nè nhí kalau cái đó nhìn nhí hạt đỏ hay hạt đỏ đó trông bông bảy gì chả phô cả xí nhìn này đó ở thổ mấy quăng đàm may đi hầm tầm ba hầm cái phơi tin nhị ship theo đó chả phô mũi nhìn đi bên nhau san kita đâu chả phô để lui ba ngày của bạn gì tầm ba lagi còn cái phô phải cái miếng gì nhét tầm ba lagi chứ phải chi vậy miếng gì nhét tầm ba la memang là sắp nhét thải phiền thật cũng à nhưng mà thải chi bay miếng gì nhưng memang là sắp nhét à à ví dụ như một phiền như này trên bao nhiêu phiền nhân phiền được chiêu à dịch ăn nhiều phiền đó à mai bao nhiêu còn đó mai xí giá xí ấy nhiều còn đó như nào chứ mà còn những cái tiền karma đấy à ấy chung như những tiền karma cái bao nhiêu nghe ăn khổ chỉ đó hả ăn khổกันยินบุยđó đó nhà mẹ bây giờ kịch xí ra nhà mẹ bây giờ kịch xí nhà mẹ đó cho quỷ lên xí đó hắn muốn lội như nào nhà mẹ ở tại nhà mẹ miệng à nhà mẹ mang xí ra nhà mẹ đó cho bạn nhà mẹ nhị bún cái chuyện họ ăn lọ nhà mẹ nhị phụ xí cái họ nhà mẹ đó nhị bún cái on chén như thế nào mungkin nhà mẹ ba hắn hiểu xí đó sam xí nhân miệng các bạn xem bây giờ kịch xí ra nhà mẹ ba bạn xem bây giờ kịch xí nhà mẹ ba mày thung hùa mày malam jago kadang keluar rumah aku dan lagi agak menai kong gitu liu sao cho alung trên Hasan Kheo Yong sao cho alung trên Hasan Kheo Yong đó nhí dễ liu cầm nhí alung trên đó ngay đồ phụ nhí siêu chỉ công phiếu hay là nhí cầm nhí alung trên đó nhưng ngay hầm nhí xe cái kiểu tay chả là nhí ai xe cái kiểu tay đi kiểu chỉ cung đi chân này chân liao chân đi giá chân liao đi giá đó chân đi giá chân đi giá à gọi đi tặng gọi đi xe ha những siêu khổng lồ tiền chỉ boy dạ những siêu khổng lồ tiền chỉ boy ngay cái biệt đấy là hỏi dân
ngay như là lại ngay xả dịch giọng chặt thu phá lại. Sebaiknya government gimana? Tampala Sony Huang Jet Liu. Ya, ngay sejauh bunyi penjelasan Toto kok my boy yang dah. Jadi disitulah saya tidak perlu harus mengatakan bahwasanya Anda itu saya harus membuang waktu saya meladeni diri Anda dan membuang waktu saya dengan sia-sia karena saya ini masih banyak yang harus saya kerjakan. Saya tidak semestinya kita yang lebih pintar meladeni orang-orang goblok, orang-orang yang stres, yang gila itu, karena kita kan waras. Jadi cukup Anda itu berbicara dengan ini aja. Ini aja yang kamu bicara. Begini ya. Kamu cukup berbicara dengan telapak kaki saya aja. Ya bro ya. Ngay mới hiện anh như bạn ơi. Nhưng mà Nga sĩ kiến bằng ngày mô phùi nhỉ sĩ kiến. Ngày mô dạ sĩ kiến họ lấy phùi nhỉ. Ngày mô sĩ kiến lấy phùi nhỉ. Mungkin anjing siapa mau main cincu doh. Jet Liu siapa mau main cincu doh. Jet Liu. Jet. Lấy Jet Liu hay sẽ chín này. Gimana? Gimana? Gimana bro? Gimana bro? Gimana semua bro? Kiểu chín gắn. Ngay phân sẽ chín bên như con. Tho, phá chung. Như tầm bà la. Như Jet Liu. Như Sony Huang ya. Cái đó ngay xin hỉ undi ra cả. Thiên thông undi ra. Cái đó ngay xin hỉ thiên thông undi ra. Tapi nhi lượng xăm xa ra ngay xin hỉ lý tưởng đó là. Thế này là. Ngay xin hỉ Nga kiểu tại lý à. Kita mentor jika apa mau kaleng như đó phá chung ha kita sa nút đó các cái này còn cái ăn mồi những cái chiêu bởi ăn mồi đó những ăn mồi đó đó nhưng mà cái đó nhìn bao mấy thần nhỉ ngã lũng chiến đây chẳng ai thần nhỉ ngã lũng chiến đó nhưng mà ngã lũng chiến đây ngay còn thấy hỉ cái đâu xa ngay còn thấy hỉ cái đâu xa đây ngay còn thấy cái đâu xa
ngai menghargai gitu sa. Contohnya nyong engkau hargai nyina dah, ngai juga engkau hargai nyina. Ya kau dah, ngai còn kita sada ngai khỏi gì, kita sada ngai con thấy kita ngai xin thì kita sa un được thiên thong biang đại na. Là biết chồng nhá nhong ngai sắm ba nhong nhá dễ liu nhong chong sắm ba li ban nhìn dah. Sony Hoàng Lý Pan nhìn ra hắn giúp chặn ngay mang cái còn kia cái giúp chặn ngay mang cái còn kia giúp được cái chạy đấy chỉ bằng xin mặt ngày gì hắn giúp chạy đấy hắn giúp xẻ cả chạy đấy đi tại hắn giúp xẻ cả chạy đấy các cái chạy đấy ngay hắn xẻ ngay kiểu tại hắn đi rồi à hắn giúp chạy đấy ngay mang cái xẻ gì các lại mình này phải xẻ gì bên ký tiêu ký mặt ngày đó ngay phải xẻ gì sau rồi đó nhá miệng đó nhá dễ liều miệng đó ngay kiểu gì à nhá xa kiểu gì à nhá kiểu vậy đó nhá bắt xa đi đó cái gì áp gì kiểu gì nhau gì à xịt chó xịt này à đó đó kawan ya ya ngay cùng thằng ya Indonesia, Alung Chin ini kan bebas untuk kalian komentar apapun. Intinya inti pada dasar intinya itu ya. Saya tidak akan pernah memusingkan diri Anda itu siapa. Kalaupun kau anak presiden sekalipun, saya tidak akan pernah pusingkan semua itu. Nyi baik chung thungai lai aja nggak mau pusingnya. Jin bui đó dah. Jin beritahu mai dia ketika Anda itu ingin minta dihargai, hargai juga orang lain. Kalau Anda itu tidak menghargai orang lain juga tidak akan pernah bisa menghargai diri Anda. Ini saya ngagak lah ya. Merah ini còn ăn to đã. Ini còn ăn to bao lihat merah. Ini còn đó. Ngay bầy sào kawan, ngay telepon sào kawan. Itu mereka itu memang selayaknya diperlakukan seperti itu. Nhi còn mày sao? Xe lỗ thay, lấy xe lỗ thay. Xe lỗ thay à? Chứ mà xe xe lỗ thay xe nên cái điều bánh xe lỗ thay té ha xe lỗ thay giống xe đó xe lỗ thay à hay giống xe đó mấy à xe lỗ thay à đây xe lỗ thay à hay giống xe lỗ thay berarti nyi xe lỗ thay jadi berarti nyi ba berarti xe lỗ thay ba lawan kono oh xì mang ngang như nó oh xì mang ngang xe quỷ chạy ho xe lỗ thay ho xe lỗ thay ya nặng kiểu đó sau rồi nyi cái chút cái kiểu tại chút này đã cái kiểu tại an đó bên biệt phá chiêu đã nyi cái chút là cái kiểu tại lại cái kiểu tại nyi cái chút này à mỗi khi nyi dễ liu tầm bả lạ xe lỗ thay sổ nỉ hoang ôi nhậu nyi cái bút chơi hả à nghe ôi nhậu nyi cái bút chơi à Gustom bolo meto chuke ya dolena Gustom bolo meto chuke ya dolena Nghe ôi nhậu thôi nghe ôi nhậu coi nghe ôi nhậu
hay ngay ôi nhậu theo sen hay cũng như nhìn cả ngày ngày phuồn ngã chơi hay cũng ngã chơi mô phu để nha ngay ôi nhậu ba bể ổ ngã khủ hay cũng dễ liu du li hồ là dễ liu hay cũng du li kì ngày phuồn ngã chơi giống nhau ôi nhậu bể ổ ngã khủ giống ra ngay đồ bún đi cũng chén nó xịt còn như thằng con ngày bún kỳ cũng chén đấy chỉ mỗi nhậu phu hoặc là chơi giống ôi nhậu nhau ra chỉ mỗi bún kỳ bằng chân là phụ hải là phụ ở chơi giống đó mười ong á phù rồi đó để đi cái nhậu muối mười tiệt tò ngã cái tuần khu đâu giống đó ôi nhậu muối mười tiệt tò tuần khu giống đó cả cái min chèn này đâu giống đó à cái tù du cá lui đâu à cá bằng chân du cá bằng chân đâu à du cá lui đâu à các bạn một xíu em phát chúng hay chỉ các chỗ thải theo lùi nhìn bao chỉ các một quy nhìn em phát chúng một xíu như không xíu sẽ bước nhìn con lẩu mấy chỗ thải theo lùi nhìn chỉ các chỗ thải theo lùi nhìn nha chỉ cái cảm thực lùi vậy chỉ cảm thực lùi nhìn cái ô nhậu à hầm nhìn cái phù thì ai chơi à để đi đây cắn chơi gắn ô nhậu à cái chuột nhậu ăn chuột đi nhậu à để đi như cái ngay trong ta trong mình chẳng ở đó để đi một mẹ nó ngắt tuần khu xịt hết nhông đa à cái như phân cả ngày nhông phân nhíp chuẩn nhiều tuần khu nhông bao giờ này đã à cái như phân các bằng xem mà hãy nhung pan nhung đấy hãy nhung pan nhung đó pan kia ô nhậu nhung đó pan kia ô nhậu ăn pan được ô nhậu ô liều nhậu ăn à các tụ liều bằng xem à còn cái ô liều nhậu đấy nhìn này phình chẳng ai cái nhậu mới mở tiệt ở cái tuần khu đó à như phân này phù lại đó như này chim mà ghê à như phân nữa tuần khu vẫn bao chuẩn hệ gan ở cái chút nàng hỏi bằng trên mà ngay à lùng chín đó ngay truy cầm bút nhìn lui nhìn à ngay ba mày cũng keng như nào mày cũng keng chế độ dòng bắt bể sắt đó giống ta ngay bữa mày khuya ở nhìn các bạn sao nhìn dễ liu ra ngay dịch ô nhậu như ai bụt chơi ra ngay tụ chỉ động bởi sắp ở như là mấy khuya như chỉ các thông nhìn theo lũ như vậy đấy các bạn ạ thông nhìn theo lũ nhớ ôi nhỏ cái bút chơi ấy giờ này bút như sắp bằng trên à nhớ ôi nhỏ ở đây như cái bút chơi ở đây cái bút tụ bút như sắp bằng trên đèo để như con đã chạy liều à luôn có lượng bắn bể hiểu ý đi như luôn có lượng bắn bể hiểu ý đi nhìn như con nào như luôn có à lượng bắn bể hiểu ý đi nhìn à như trời theo lũ ba ăn xẻ các bạn luôn có hiểu ý đi nhìn mò như bột không mà các bạn nhé bị đắng luôn các ngài bị đắng như đâu nhé bị đắng ngắn phiền sốt bị đắng nha bị đắng sẽ tu main baca ringan bị đắng sẽ tu main folding gate bị đắng sẽ tu main kanopi bị đắng sẽ tu main pagar tralis balkon minimalis itu mobil bagaimana saya ini bisa iri Anda itu mempunyai pemikiran yang terlalu dangkal. Anda itu terlalu sensi. Sensi itu memikirkan keburukan seseorang. Anda itu terlalu bodoh gitu. Kalau kita pikir Anda itu terlalu bodoh. Ini saya pun ngasyong aja calung sini. Mau nyong lah ya. Nhớ rekening như kia bên ngài
ngay cả hạ chăm to hay còn du si tiệm bằng ngay cái nội chuột bút theo các hạ tiệm lăng hát sân kiểu giống ngay hát được sắm màn tan ngay kỳ lưới bún nhì theo bạn là theo bán untuk bún nhì gì si còn đó mấy kẻ siêu miễn có liệu mấy Samsung hay lấy chó na film bagus Aboy film bagus Aboy ngah hiung thì lại jadi nyi je liu ba bagi ngay ba Fuisu samperin Nobita hay này sao chứ Lệ Xuân không này Lệ Xuân này an kiểu một gọi như còn bây Lệ Xuân ngay chín trong hè thời gian ngày lúc còn lại nhận liệp chín biểu ngày han karena ngabuk kalian tuh nyendew ya ngay cuman kayak hadir komentar tentang cawe sang saya ya karena waktu kita itu ya jika kayak sekian tuh karena nyilip kakak nga lopo tuh antau sang saya kalau waktu jika kemas aja nggak ya dari nyi tetap ngayung villa lesson sampai kapanpun kamu adalah cuman jika mau kifui hồi xong nhỉ li tidak manggil kifui ya tunggu waktu yang tepat ya habis itu waktu seru udah tadi sampai 300 orang 2 digit dan waktu Yuki Fui tepat aja jika yang Thiểu Sông nhỉ mungkin cái là những ti mau kayak sumpin kok ya akun ngay ini kayaknya nggak bisa naik ini maunya sumpin kok ngay deh thôi ngay cái lên ngay sống nếu sống ấy thì chim nhi mà makanya kalau nyanyi an puyo dah kalau an puyo lama tidak muncul dia kayak media lihat kita lihat ya saudara kita ini kemungkinan agak sejahtera gitu ya sejahtera dah agak sejahtera karena nggak kalau nyemen udah makin bulat nggak kayak dulu yang ya tadi mau naikkan akun Fuchao nggak bisa nyi ai main kéo ra nyi mà nga hung thị ra nha nhoi chi bay miền này ra nha nhoi dễ liu ra là mấy là dễ liu ra mẹ ale chạy ra dễ liu dễ liu ra nhưng mà hắn có kẹo như hắn có kẹo ra như hắn có kẹo đó như hắn có kim chiu Sulawesi như si giàu nha nhoi chi bay miền akun si luman ya nha nhoi si thông như na nha nhoi si thông như na hay còn như hầm ngắn này bị lệ xó na lệ xuân giang cô nhị đi kiểu tôi như là lệ xuân về chung như dùng akun si luman này như này ra lệ xuân ra giang cô nhị ra nhị ba hanya nhị phun su ra giết cổ mạng lệ xuân đó bắt cổ mạng này như nào jadi chẳng ăn dàn ada thường nhá kẹo ra những siêu còn lệ xuân kamu itu masih di bawah telapak kaki mereka. Kamu itu bukan manusia. Gituan mah biarin aja lungko hewa. Kalau ki kok ngay anjing babi sih mau coba ya. Tapi kok nyi yang udah
Karena ngay kan xong thì trên nhí có ngay hung thì nhưng mà nhí có ngay hung thì ngay kan hẳn lo kan. Nhá dễ liều tu chỉ thông như này nhìn ra như dễ liều đó như thằng chính đây kan kawan ngay kan cái thằng ấy còn dễ liều chỉ thông nhìn kan Nyi kantor paling kak ngai kak leson. Tapi Nyi hanya menggunakan akun siluman. Hebatnya Anda itu di mana? Anda itu kalau saya menjadi diri Anda, saya merasa itu diri saya itu sangat malu tidak mempunyai muka. Saya ini anggapnya itu dilahirkan dari tunggul aja udah. Kawan, saya ini kalau diri saya menghadapi segala sesuatu, kalau saya membenci seseorang ataupun tidak suka seseorang, tentunya saya ini harus naik ke lip dia. Saya ini ingin menggali dan juga mencari kesalahannya agar mereka itu tahu siapa diri saya. Tetapi tidak seperti diri Anda. Anda itu apa? Anda itu lebih rendah daripada seekor binatang loh. Kalau ngai mau bilang siapapun ngai langsung mau. Makanya Kunsiluan enggak gentle. Itulah saya bilang itu lebih parah daripada seekor babi. Itu lebih parah dari seekor anjing. Makanya saya jika baiknya si Tongin, begitulah dia. Kayak Pufure si Tongin begitu. Dia itu hanya bisa memvonis menghakimi seseorang, padahal kita ini sebagai manusia itu tidak perlu harus dia hakimi. Bagaimana dia bisa menghakimi diri kita? Bagaimana mereka itu bisa memvonis kita? Ya kan? Sementara dirinya akunnya aja tidak jelas. Gitu. Makanya ngai vonis ki si Tongin, kayak Pufun itu si Tongin. Enggak level kalian sampah. Justru di sini saya mau klarifikasi sebentar ya. Kalau Anda itu mengatakan kalau kami ini, kalian ini kan kalian itu sampah. Kalian itu berarti kan kami ini selain dari diri saya termasuk netizen ini semua. Ya kan? Diri saya termasuk netizen ini semua. Kalau kamu itu menganggap kami itu sebagai sampah, berarti Anda itu lebih bodoh daripada kami. Kenapa saya berbicara sedemikian rupa? Dikarenakan Anda itu masih ada di dalam lip saya, sedangkan di dalam lip saya itu saya tidak mengundang diri Anda. Anda itu berani mengatakan kalian ini enggak level, kalian sampah. Berarti Anda itu lebih sampah daripada kami. Ya. Kamu itu mungkin Anda itu tong sampah. Lecoy, kalian kau sama lecoy. Kalau tadi kamu itu mengatakan kalian itu termasuk itu semuanya. Kalian saya, dia dan mereka, begitu. Kalau terkecuali kamu tadi mengatakan Alung Chin dengan Leson gitu, bisa. Dek Liu nhi mô chùa xí rồi à? Nhi mô chùa xí rồi à? Nhi mô chùa xí, ya. Ngay Alung Chin còn như tháng rất nhi kan malu Leson din anjing babi anjing kayak gitu kayak aja mungkin sau so gitu kiper nying bantu my phone set aja lah. Saya ini udah tahu kamu ini agak sedikit gimana ya, kamu ini agak sedikit mempunyai kesulitan dan sekarang kamu ini lagi suntuk makan itu dalam arti itu kamu kelaparan gitu ya. Jadi kamu kirimkan rekening kamu aja. Kamu sempatkan rekening kamu untuk kami yang bisa membantu diri Anda untuk bisa melewati hari-hari kamu
di malam ini agar kamu bisa tidur dengan nyenyak gitu ya, dengan nyenyak, dan kamu itu tidak perlu risau ya. Kalau untuk besok kamu harus rajin lagi bekerja ya, rajin bekerja, lagi rajin mencari ya, dan juga gunakanlah lisan kamu untuk menghargai dan juga menghormati orang lain, supaya kedepannya Anda itu bisa dihargai dan dihormati. Tidak lagi Anda itu seperti ini. Tidak lagi Anda itu seperti ini ya. Kenapa Anda itu bisa seperti ini sekarang ya? Sampai kapanpun, sampai dunia kiamat pun saya tidak akan pernah bisa menghargai diri Anda. Sampai dunia kiamat pun ya, saya tidak ada langit dan juga tidak ada bumi lagi. Nanti kedepannya saya tidak akan pernah bisa menghargai, tidak bisa menghormati diri Anda gitu. Jika Anda itu ingin dihargai, Anda ingin dihormati, belajarlah untuk menghargai orang lain. Belajarlah untuk menghormati diri orang lain. Jangan merasa diri Anda itu hebat. Jangan memandang orang itu lalu remeh, bukan lawan kamu. Tetapi kamu sadari ya, di atas langit masih ada langit. Kamu itu, walaupun kamu siapa, saya tidak mau tahu. Tetapi Anda itu berani saya tulis di bawah telapak kaki saya loh. Anda itu berani saya tulis di bawah telapak kaki saya loh. Berarti Anda itu selalu saya tijak-tijak. Hebatnya di mana? Diri Anda itu hebatnya di mana? Kalau Anda itu hebat, tentunya Anda itu tidak terima. Berarti Anda itu bukan orang hebat, Anda itu sampah. Kalau orang hebat mana mungkin bisa ditulis Alung Chin ini. Berarti Alung Chin ini mempunyai suatu kemenangan yang lebih besar daripada diri Anda. Kamu ini akan ditertawakan orang loh. Masa seorang Jack Liu itu lalu di sini dia. Di sini dia. Di sini nih Jack Liu nih. Ini lihat. Cukup jelas kan Jack Liu kan? Masa Jack Liu itu di bawah telapak kaki Alung Chin, tidak berani naik, tidak berani berkomentar yang lebih sejati lagi, tidak berani mengungkap tentang fakta, 2-3 kata, hanya kata-kata itu tolen. Membosankan, kata Santo Agung. Membosankan. Kata Santo Agung begitu ya. Itu sangat membosankan. Chào kawan ya. Chào Santo Agung. Nhưng mà chỉ phải sĩ thông nhân. Ôi, bro. Nyipun nga Santo Agung siêu nia. Nga Santo Agung ngomong, kalian jangan ngomong sembarangan ya. Jangan begitulah ya. Nyipun nga Santo Agung siêu nia. Kéo Như Jack Liu juga kéo. Như Tampala juga kéo. Sony Huang juga kéo à. Như Q đã chân phu bên kéo bên chiêu đã. Chân phu như đã như Q đã chân phu lên à. Nên là như Q đã mày sao đã. Tampala, Sony Huang, Jack Liu. Như Q chân phu đã. Bất tiêu chiêu à. Như Q bất tiêu chiêu à. Mereka yang kamu anggap Q kamu itu, QQ yang 10, 11, 12 semuanya itu kutijak mereka semua. Minum berapa botol? Santo Agung. Chiêu lah. Chiêu loh, ini yang terakhir loh.
terakhir minum, bukan terakhir minum, cuman ini habis ini tidak ada lagi karena udah terlalu malam, warung enggak lagi buka gitu. Ngay xin masa nyi Santo Agung yang pos ngay nga nga lopo fan một ngày mày một bun rekening ngay xin kêu nha ngay xin at nha nhà cung thầy ở nhỉ ra nhà cung thầy ở nhỉ ra ngay mô mà nhỉ ở sĩ chỉ sổ cầu bây giờ cuma ngay của nhà cung thầy ở đó nhỉ ra nhỉ pos ngay tổ xin nyong này ra tổ xin nyong makanya ngay kau ini orang-orang gila orang-orang nanti manusia ndak orang-orang gila dah nggak lopong kan mày sao sih ya nggak lopo dah komo lah dia ketua adil dan bijaksana bah lấy nggak lopo bah kita yang kita hanya lỗi chín môi à hanya lỗi chín môi à aduh yang kali itu kan chen phu pot kong như này còn à mereka itu bah orang-orang gila ngay như sao saya ngay komen saya ini komen kalian ini bah bagi saya ini kalian orang gila ngay langsung komen dengan logo kona si mungkin nhìn hiểu terima wah kawan ngay sih hiểu terima tapi nggak logo si mau hiểu terima wah kisi main lo cincong ya wah tapi ngay mới cho mày dah tapi cuma tetap dia yang udah bahwasanya saya itu mengenalkan dia juga dalam dunia maya ini yang hendak tapi dia kayak ada juga dah dia ketua dah ada saja yang dibuatnya yang hendak dah ngay sih xin sa ngay con nga ketua dah sa xin do xin nau dah sa xin nau sa do xin sia dah vấn đề cái trôi xỉ chín này ra như còn cái mò đủ hổ à như cái hổ đủ mò à như thế cái compost ngay à toàn sự cái compost ngay à post ngay cả những mày đâu à đấy situasi đấy dia kayak besok mau nikah sama siapa gue editkan lagi dan cilung Than edit kan Kami hỏi ngay đi pun nhìn tôi chào ya hỏi ngay ra siêu mê ba trên bu kiểu với bu điều à ini ada buktinya trên bukti ba trên met coba bukti ya dia kêu saya pun sih menghadirkan jika bukti belum tentunya saya bertanggung jawab pak kawan ngasih sin nggak lama lagi pasti kedinginan sekolah lagi kalian berapa bulan biar dewasa enak tapi ngay 10 kang kalau hay còn ngay bujang ko dah ngay tu hipa sang ngay ten Santo Agung goyang ngay ten Santo Agung dah ngay 10 trồng tiam tapi ngay trồng tiam dah bagian keamanan aja gitu saya tidur di kaki limanya aja saya itu penjaga malam aja lah nyongan kalau trồng tiam kan hiểu xịt xì kalau ngay kan xịt xì kawan kan udahlah saya ini bagian dari untuk keamanan toko biar tidak dicungkil-cungkil tampala nyongan biar tidak dicungkil-cungkil Sony Huang biar tidak dicungkil-cungkil sama CJF gitu kan. Nah, jadi saya ini di situ saya menjaga keamanan toko aja lah gitu. Kalau misalkan suatu saat nanti ya udah, kalau kita kan tidak tahu ke depannya apa yang akan terjadi. Tapi kalau hekongai terjadi hal seperti itu, saya akan mencari ketua saya ini Santo Agung meminta perlindungan dan juga menumpang
sesuap nasi gitu. Cho cái hành ship ngay cho cái hành ship hay cho cái hành ship ngay kêu ngay pun cái post ăn hiu ngọ, ngay pun cái post ăn hiu ngọ lại son hay mà sang ngay ketua về yang post ngay ngay ketua pun ngay jika menganggap jika ketua tapi cái post ngay pun nggak lopo kon atau yang hendak pun nggak lopo kon atau kêu leh hay mai sasi gitu cái bữa nhìn cái sao không post chuột lại đó cái alung trên những ăn hơi ngay nhận tiểu chi ở alung trên ăn hơi cái lấy mày sao xí kìa mà thế mày chịu như tiểu chi kìa mà như gì sebenarnya ngay apa liang pan stopkan dia nhưng mà masalah liang pan stopkan yang ini di satu không post dia các phi phiền tỷ bong du không post alung trên những ăn hơi ngay nhận tiểu chi ở alung trên những kiểu lấy mày sao post như xí kìa mà ya namanya adik kita terus terang ya namanya kita hidup ini kita ini kan di kampung, hidup di kampung ini tentunya mereka itu pemikiran kita dengan mereka itu tentunya berbeda. Kalau sesama pemikiran kita semua itu mungkin kita mendapatkan suatu pengertian dari di antara kita semua kan, tetapi dibalik daripada itu tidak ada pemikiran yang sama. Ada juga sebagian orang hatinya berbeda, ada menaruh rasa curiga gitu kan. Tersijupan pula Santo Agung pos hajut ngay cosin nyongo juga orang yang sama như siap. Ngay pun như tao sao tòa chẳng ra, ngay pun như sao liêu miên ngay pun như sao liêu miên ngay cho chín dùn phui mua ăn miên pampalo mua ăn miên đó. Ngay pun kat Santo Agung cikai ketua liêu ko miên ketua dia han liêu thì kan liêu ko miên như siang ấy. Ngay ketua dia liêu ngay dia liêu ko miên chiu như dia cái chầu bàn theo đó. Nà cho đến kêu theo anh. Liêu đâu juga khai kep entar mian chiu mian hara vì cái thầu bàn thiếu đây chú mian có một chỉ mà là ăn có một chỉ đó dia Santo Agung đó ăn có một chỉ đó cái jurus là mesti dùng mãi jurus như còn cái phải yêu xin họ như còn cái phải yêu xin họ sao như còn cái họ yêu xin phải đó na jika moment kia you không post jika đó không post jika cái post đó jika si hay còn jika lọ phô một cái FBC mới cho mày là hả jika lọ phô juga ability là chẳng khủ nhà cung thầy ngồi xía ngay xía cái bữa ngay xía lấy đầu ngay lượng cung phô đó mới như ta nhị đó ra lâu mua mày yêu khổng bơi yang hina lâu xịt yang mua mày sống xịt đâu yang hina vậy xía bây mẹ ta bị xía chứ bị ta xía đấy nhưng cái tua bị ta xía đó bị ta xía nhưng cái tua ta xía đó ở yang cái còn cái như mua yang cái cái lấy mày sao này kìa lấy mấy nhà loại chín mong bảy kìa ya những cái pikiran kan berbeda cho kawan ha những cái pikiran kan berbeda trong ngay lihat ngay kan mau sòng kita sai mau còn sòng kita sai loại chín nào đâu kakak lihat nhưng mà mau nhìn trâu dịch khay video untuk pun kia tapi nhìn qua selalu coba video untuk pun ngaya kayu kau dong Maisa besok gue edit nikah sama Mio Haliung các bởi miền chiêu ngày inti tờ quy hiểu cả hả untuk lý kẻ nhất dia lau Rusia tùy tổ các trong cái tùy các Palestina nhau đó thảy chăn thảy khâu rồi cái lượng sao như bây giờ edit lo thì đã bắn chân đi cái bụi đã miền chiêu phiang hết
phiền ngay đi trở bị khó ini mendoan koi mau kawan sangat sih kan nosi kayaknya nosi sih berbeda kawan makanya nggak kedua dah sangat cinau ya nggak cinau kedua dah sangat kemari ơi sĩ chi đâu nggak kedua nggak kemari ơi sĩ chi đâu dah cái khi trôi sang sẽ tu mồi à mồi ba ngay chỉ xin ăn là thằng ngay xin ăn ngay kedua đâu à nhưng vì như thế mà ya cái sih kan mau trôi sĩ chi nữa jadi kan sih kan lopo kon nữa dah kita kan juga ikut dah kayak lip kok sesuatu cái của ngay sih kan lội chín đâu à cái mình nhớ lội chín mồi hả vậy mà thằng gì cái di sini bahas Rusia vs Ukraina ya Rusia vs Ukraina yang ada jadi di sini jika namanya berhubungan kan ini dapat si kang nanya sama ini kayaknya lội chín này nhớ lội chín cái meju nhìn cái post mau gitu như vậy xí hay pun masa hồi xí cái hàng ngày ngay hay pun masa hồi xí à ngắt ketua hay hồi xí ngay à jadi mana sih gak ngai seujisi kalau dalam berhubungan yang ada berhubungan ada hamba jika kong terus terang lah ya jadi tao mày hắn ơi chịu ngay nè các mẹ nhá mẹ loại xin mẹ dư một các mẹ cái FB mình nhìn các post rồi nhá xin nhong xiong ở đâu mà các mẹ nhá bông phải nhá bà nhìn tan này thì loại xin một bên ngã bà nhìn tan này thì loại xin như vậy xía nhá Santo Agung cái thân nào bác ai bảo đâu ngay không ai bao đeo à cái hà như vậy sih ya kawan nggak loh sih biasa juga pantauan ngalip ah cuman kimun pai kon ahe biasa makanya ngay cổ mày pai ba kiti có nhìn các post gitu nggak loh kan biasa kan juga Ki kan dulu lah kalau sosial grup leader kalau sosial dah yang aku ngak penjiu biasa suruh yang lip jago kandang keluar rumah kalau main onje lip ni mogong ni me bagian dari nggak sakai partai ni me partai dari cucu keo si thong ini dah ni me di tu si salan kai lantung lan tiada những vun men như bác hàng ngắt tay nhiên mấy là dễ liều như ngắt tay ha li pan nhìn ma ra như bác hàng ấy thân lệ son lên thụ xuôi như nè như này thân lệ son lên thụ số thụ liều ra như thụ liều cao su ra các gần đập bản nhá ra như này thân mày sao thụ hắn là thân tầm bá lão phan thụ chu à như thân lệ son lên thụ liều như thân tầm bá lão thụ liều như thân chín nhìn với thụ chu thụ liều ra như thân lộc hải pin thụ chu à nói pin thụ chu thụ liều ra như thân lệ son lên thụ chu à thân liều lộc hải pin thụ chu liều ra như thân lộc lệ son lên thụ chu thân liều lệ son lên thụ chu ra như thân ngay lùng chín phan thụ chu à thụ liều cái trong người xua đó cả như đó như kiểm nhận ý giả sao đấy như cả Santo Agung kiểm aja hay còn một Santo Agung kiểm nhận cái ý giả sao đó khi một pun như nhớ cái ý giả sao đó như cả phi phiền tì bông kiểm nhận cái ý giả sao ya nhớ kèo theo kèo xì xa lần cái chu kèo ấy xì thông nhân đó như một những cái một còn đi tới phiền này với ra ya nhớ kèo theo kèo chu kèo xì thông nhân như tu mang sit tampil ko untuk nyitan salib ada như tu han mang sit naik koji naik koji apa kita ini dagut alung chin mana hiểu keng alung chin visit hiểu keng như nào xong rồi dễ liều màu này ngay mà nó hiểu pun một liệuมันhiểu keng pun nhìn xong này lại dọn lên không thể kapan sih alung chin takut dengan orang
Kalau saya takut dengan dia, tidak mungkin Kika menolak. Kika menolak. Kalau saya takut dengan seseorang itu, tidak mungkin saya itu bisa saya tidak akan mungkin bisa memposisikan mereka itu di bawah telapak kaki saya. Kenapa saya ini bisa menaruh mereka itu di bawah telapak kaki saya? Jelas-jelas karena saya tidak takut dengan mereka. Begini dia. Ini ada beberapa orang yang tertera di sini. Karena saya tidak takut, gitu dia. Untuk apa kita takut dengan mereka? Apakah mereka itu siapa? Mereka itu orang-orang terhormat, mereka itu orang-orang hebat, mereka itu orang-orang yang luar biasa. Bagi saya itu mereka itu adalah sampah. Sampah mereka. Kencilung nggak takut sama tampalaya. Nyekiu ngay mười keng nyekiu. Ngay của keng nhà. Chị bày miền. Nyekiu ngay mười keng à. Nyekiu nhiều edit ke kalelia. Ngay của keng nhà chị bày miền ketua. Ngay ketua dah ngay của keng nyi chứ. Chẳng edit nhìn các môi à môi chia à. Ngay tu của keng nyi. Nyekiu. Nhớ phút kêu. Bất tiêu xín ghià. Nhớ phút kêu ngay tiêu xín ghià. Ngay tu của keng nyi. Nyi ngay tu của keng. Chẳng edit nhìn các môi chia à. Nhớ phút kêu ngay mày gang. Nhớ phút kêu ngay mày gang. Nhi đã ngay tu của keng. Nhi bằng đi. Nhìn đi ra ngay bởi vì như hồi xiết cái hả. Cô mô chị. Nghe xiết. Mang đi. Kiju xin juru saya lihat dia Cibemen ketua dah. Dia Cibemen ketua. Mang kia ada, kong kia ada. Cái komentarnya bentur dia. Chọn sự cái dùng xin juru saya. Dia apa bencen yang naik cega dia ketua bencen maupun sia. Ngai ampun ah, ampun. Ampun ketua, ampun. Bencen ampun ah. Hãy dễ liêu. Dạ, ngắt tiêu nha, ngắt tiêu xín nha. Ngắt tiêu chỉ bên nhà dễ liêu à, ngắt tiêu xín nha. Hãy ngắt ketua xin một câu nhá mà hỏi. Cái jurus wa. Kẻ trên dùng cái jurus à, đi bơi lấy cả, đi bơi. Bởi cho nó sự cái đi cho khai các mình chỉ bởi bằng án đến siêu đâu ngay cả cái xa thì đẹp untuk mày chơi miệng hiểu ngay ông kita đâu kiểu alung trên án hơi ngay anh tiểu chi hiểu ngay ra mày sao cái mày miệng hiểu không ngay là mua mày hiểu kita tiếp miệng à nếu bạn mày ăn được cái này nó mày mua mày hiểu kita tiếp miệng cái này edit lo hia muốn ăn lo phố con à nó chứ lấy như loại xin mua bóng phải chính ta này mà danh bọn á danh bọn ấy thì nói danh bọn nhưng mà ngay cái như loại xin mua bóng phải chính ta này lấy mẹ rồi nhục mày à kiểu lấy như muốn phải như muốn mày ngay chợ xin mày mang ấn độ tapi cái miệng ấn độ nhục mày chỉ ấn độ xe mồi đã xe mồi tapi kan kurang lebih sama kiểu như mình nhớ lỗi chín một cái mà kiểu lên mình nhớ lỗi chín một cái mà xem mấy cái nhúc mấy cái kurang lebih sama ngoài cái thì sao ngoài giống như đó như vậy liêu nhưng mà tiêu xín nha habang nga ketua dah ya mungkin lah Kaya ngayon siya ngay siguro juga kayak pemekaran bahwasanya itu dari ketua mujung ketua ada mentok kayak pemekaran siya kem con ngakai ketua muki pembela kebenaran mang tidak mukira mucura ni naman mang dia hanai nga ketua Santo Agung dah ko yung kaya nga lokoi lah yo lokoi
Lò quỷ kinh bu chẳng ai bên nhân serang mo dùng chiêu lò quỷ như cái thăm tôi bị xì đeo như cái thăm tôi bị xì lò quỷ can lò quỷ ấy rồi senior rồi như cái thăm tôi bị xì đeo như cái ya setidaknya như chạy chuột lại còn nhìn dong boy đi tới serangan chơi như kan xì xing toy nhìn juga kan lò quỷ kan ya như juga Bung Pai ni kan an chunya juga kan. Ani chi pun di tahu nyin jitong sam ki keterangan ni kan lo kuinya oi si nyin nào ha. Ni oi si nyin ya. Nah, jadi hay kong ni yu kong long sam ki boy ngai sa anak-anak kaulah muda kemungkinan besar thang tau kan han heo terima ani oi si dah. Ngai sa han heo doakan ni ani chi Bang Jojo bersedia jadi hewan ngay sống ngắt lột quỷ đi ngắt lột quỷ đâu sang ngắt lột quỷ ăn xoay cổ đâu ạ hewan ngắt lột quỷ đó ngắt lột quỷ dính bờ kia còn cái bữa như thế ngắt lột quỷ đó kiểu luôn như sức như ở dạng mày còn hay còn như mày đấy như bún ngày đã kiểu như bị bị xéo lia đó đi thằng đi kia bay chồng luôn rồi như em mày rồi anh hơi yêu rồi anh để đi cái chợ hiểm muốn ngay mà tự nhiên em mỏi rồi hay có những mỏi những cái như là phò anh những mỏ rồi như pun pun ngày aja rồi pun ngày ngày đó ngày nhớ senior đó ngày nhớ senior đó ngày có du kinh nhảm rồi như vậy xia các bạn nhà mà họ lên mà chi bay xong nhìn ba giống như nào chỉ còn kalau những hiểu rồi hay còn như kia như serahkan sama ngai ini sung nhìn bao nhiêu trong sự ngai aja các hoi bác ngày về giả rồi ngai tí ở bây giả hi rồi kiểu cái hoi ở bây giả hi rồi yes ya bicara alung chen aku bicara alung chen xong rồi senior như ảnh hình một ngay khi đó ba như đó teman học ngay dulu itu ngay sekarang ngay namanya jika kan manusiawi sudah kan berasa kayak penasaran dah gak lucin ngắn hoyu gak lucin hay ngắn nhận tiểu chiêu ngắn được anh kêu mesti juga tawarkan ngay lấy yang musia mang tinggal senior kayak potong kiểu hay còn những hắn đó vẫn còn ngay lời hi rồi những hắn đó ngay lời hi kiểu cái khu theo đó làm cứ dân bọn này cái khu theo đó với cái lớp liền với trả được bắt chiêu ngay lời hi để mày xong nhìn ba giống như nào bạn lọn bỏ giống nào những cái ba món ăn lọn kí về cô lọn như thế nào tao ăn như sống ấy kí ba chín lọn các bạn như là cái này cái gì nhiều cái sĩ công tuổi ôn sĩ cán kiểu lùng trên kiểu hay còn như kiêng ra như một kiêng kiểu ngay nói cái chỉ nhung mấy cái khu theo là chỉ nhung mấy cái khu theo tay đó thon chiêu cái phi tay theo na lụt thật đó có cái nào đó lụt thật đó hình như cái lót liền đó ô chiêu nó lihat loh ini orang tua ini memang asli ganas makin tua makin jadi ya yang ada tua keradi dah pencen tak nyengkang ni lihat loh pencen cái khu liền đó ngay còn ở đó căng đi mày si yang tung chút ấy cái khu ấy tung chút ấy kiểu ngay hadapi saya hadapi gitu jika anakku kamu tenang aja gitu biar papa kamu yang hadapi gitu kamu itu ngurus saja rumah tangga kamu gitu. Biar papa yang hadapi ya kinyong kok mai benar kawan yang biar papa yang hadapi gitu pengen lihat loh cái jurus contoh ngay chỉ đầu juga mereka pelang tanggung jadi cái tenaga dalam an hena ngay juga tenaga dalam dia kita ini memandang seorang itu jangan dari faktor
usia itu karena dia orang-orang yang terlatih, dia orang-orang pilihan, jangan meremehkan kekuatan orang tua gitu. Dia loh nhìn dia mê cậu cậu xèo xèo ơi kawan. Kìa, anh Hussein à, nhí việc thế này à, nhí việc thế này à, nhí việc thế này à. Kira given chanda lo ki mo khoi ka we se mun cái chi xia da ka we se mun ba jit ha thana ku jit ha kyo chem da mo tu khoi wa ka we se mun da jit ha thana ku jit ha kyo chem da ki mo la sung tu khoi mo khoi ki kun chi anh sel pui cháo cái pengun chi lu cheu cái abia for còn ăn hỏi rồi abia for sebut còn alung chin ăn hỏi rồi alung chin yang anh nhân tiểu chi abia for sebut rồi papa loy hadapi dia papa loy hadapi dia ni alung chin kamu itu ke tepi dulu kamu itu tidak mampu menghadapi mereka ini suatu perguruan yang besar ya itu mereka itu udah mencapai tahap tingkat yang ke-7 dan juga ke-9 ya. Kamu masih tingkat 5 ya. Kamu tingkat 5 itu jangan menghadapi mereka, kamu tidak mampu, kamu tidak mempunyai kemampuan seperti itu. Biar papa yang turun tangan ya, biar papa yang turun tangan ini wes ya. Yang biar papa yang turun tangan ya. Nghe chỉ còn trong cái này sao ngọc các nó nhung mày trẻ trẻ như nhung mày trẻ trẻ rồi như thế ngã xong nhìn ba đó cái làng sung seo chút lấy cái ngăn theo lối ra này tả lô của những cái ngăn theo lối ra cái seo chút lấy ra cái này tả lô của tại này đã tranh tung tranh còn đâu cái này tả lô của cái này tả lô của kia chim đĩa cây biasa kan những cái tả lô của kan dùng cái sukun hita dùng pong tim mày không sao cái này put chút đây yang pan này là nó thông tung còn đâu nó tả chung của yếu na cái chim đĩa địa phò chim cái alung chim đĩa mua xíu chồng nhí alung chim ba tùy những cái ở liệt sẽ bà lại tùy ngã chạy lại đâu ngã chạy lại từ ngã chạy hạ lại đó ngã chỉ phân hỉ ngã chạy lại con ngã chạy chạy tầm mày lông trên như chị ngay xong rồi tầm mày lông trên mẹ dính vừa cây ngay cánh còn lông trên như cái trong kết phân享买啥感觉一粒的按这样按好看哈你其实高飞讲呐ngày thế mua nhung cao các ngày ba mua bún gì tuổi ngay mua bún gì tuổi cái đâu xa chạy dính vừa kêu sao đi đây ra jadi ngã cây papa thằng đó đó papa thằng đó kiểu các bác lùng trên các mình tùy xíu lùng trên này tao mày phải cắn nhung mày phải muốn ăn xe gì kiểu kiểu bé ăn hỏi chiều như tiểu chi nè cho về giống xe nè cái con nó nhớ chơi chơi giúp khổ nan là giống hẹn mẹ cái老公啊在ăn cái老公ăn老了cái老公ăn老cái在nhiều ngàn cái mình nhận老nhớ在咯你cái bây giờ bây giờ在出来被看到係兩蚊錢啊，即係幾con đồ兩蚊錢啊？cái bây giờ掉đó cái con nhớ在nhận到ăn kiểu một掉đó咁咪幾少掉下係？cái là ngay như ngay lớp kia cái còn ngáo老公咩？cái còn ngáo老公擺腳咧話cái本日lớp kia花姐基本係談嘅生腳花姐佢講呢七秒下兩個老公話講cái老公擺腳cái còn như những cái cái phổ thông ma đó cái phổ thông ma rồi gieo cái mối còn như là mình bay kiểu tụm mò cái còn ngáo老公cái講老公佢生要嘅生六度花姐六本係談佢講花姐講呢七秒下兩老公話佢講叫嘅老公前攞嘅老公擺腳都佢講佢破壞嘅咁
cái tao mày bạn nó ngay話農村嘅又冇隔幾生性嘅又唔雪嘅話，但係咱話嗬，嗰些變態話咧，人家講變態啊，你又唔正常嘅人啊，係講佢正常咧，佢唔係事實一人，佢人呢啲見人嚟晒農村，Này sao? 見人啊幫攬啊，佢講幫攬做普通話，佢講啊幫攬做普通話，手就係咪幫攬啊？佢嗌要嘅生肉度啊，佢講幫攬咧，香港同呢個。即係佢哋多年咪試驗龍講緊嘢前，Ờ, lý là cái từ biết cái còn cái ông như kiểu mai hả như nhiên đi mà là gì? Cái sang như kia bây nhiêu? yeah, cái lúc mà sử dụng nó không yêu cái bên hết toàn ngay dùng sự kỳ và cái sáng cá sịp sát là bị sau ngày hòa vì cái đi cái đả phá gì đó chỉ mà yêu mày cái sau sức là cái hiểu âm chứ mà ngay cùng kia mà hè này phân phối là chỉ sáu không à chỉ đến sáu chỉ có một nhà kia vậy用thì tiết cho nên nhà ngày hòa Hay甚 là 至甚至係窿車就啱學得去啊！ này cái còn cái ở bên ăn hồi chân cái là cái chỉ có phân phối nhìn tụ cái là như cái phân phối nhìn cái phân phối nhìn như thế nào ngay cái mang ti tham ở lượng phân ở bên hồi như thế nào hay còn cái những cái ở bên hồi hay còn là chỉ là phân处理cái nào chứ 唱真個唱叫後壁開車再調啊，調嘅後壁啊！ mẹ cái này hay na lang sang hả lệ ở bên khu này đúng sĩ căn yêu thải yêu xẻ không nào hay cũng như hay cái thải ấy chồng chỉ cái chơi thật xẻ ấy dùng mai hi lung này không à 用蛋白奶仔啊，係咪？ mau cái mua theo tầm bát được chi à cái mấy theo tầm bát được chi à 我用一條那個，用一條那個兩千，用一條那個， em mẹ hay cũng 用 theo 一 na thật xẻ cái thật xẻ giống như dùng theo này chồng không à 用一條那係長係用一條那，我一條那摸那提供嘅啊兩千， ừ dùng theo này chồng à 啊係話用條那長用các kiểu hiệu phẩm咩嗬？ mẹ hay có ngay dùng theo này chọn kêu chạy những bút nhíp lộ tủ xì túi là mà thế nào ngay tiền cái ông á gì 冇料係嘛？ mẹ 冇料啊兩千， mẹ chứ là ngay dùng ngắt theo này chọn dạ hạt chọn này đó nhíp lộ hết rồi kêu chạy những bút nhíp lộ gì các mẹ ngay tiền cái ông á gì đó 啊兩千那你就一個跟二。 nếu mà nói Bên nhé phố tí con là cái điều lộn phố mà rekam suara pos semua để thằng mua chứ không con trên đấy như một cha còn thằng xí à nếu mà nói ngay còn nhé lộn phố tí màu à nhé lộn phố tí màu à ở tê cái làm pan là cái vậy cái nhé một Kitty tới đây ngắt lọc phố tí tới đây nhí chiêu hay ngay chúng chưa nó một cậu á vậy ngắt lọc phố tí tới nhí chiêu hay ngay chúng chưa nó ngay mấy còn đấy à ngay cái kiểu chi à nhé lộn phố tí màu à để cứu khẩn à chỉ cho cứu khẩn à phút cái những cái post comment chưa yêu một khẩn này vậy nhé bị nhé lộn phố rồi ngay chọn em đi mọi các chân kia li ngay mua mấy chỗ tiểu chiêu ngay sổ đó ngay dịch cái trung giáo sủa cái đây dịch chặt khung ngay tiểu trung giáo sủa vậy không hay á có thể cùng cái nhung mày cái ổ bên trên xã trường nằm trên giáo sủa hay mà nhưng mà ngay chim kia đây có ngáp papa đúng ngày nó ngáp papa còn cắp mình đi处理sang sài kiểu ngay处理kiểu ý sĩ giờ cho ai tiểu kia chẳng à hay mấy giờ cho ai tiểu kia giờ cho ai tiểu nhung mày chẳng hả các anh tê kiểu các mình đi处理kiểu ngay处理kiểu cái sợi xì ba cái sợi xì mình đi lấy处理nhẹ lùng trên kiểu như ngã lại như hàng khơi chân kiểu ngay bị处理kiểu
意思嘅隨時隔一個相近下。車部係啊，錯。咯，係。我排仔來啦，要我排仔要分來啦。幹啥 ？Hello。ơi 喂，祝賀。ơi祝你好，祝賀。 ơi hổ nhìn tôi hổ ăn sao hàng nhiều sức của hổ à 係話你有辦店呀？喂， Kung cái kita ada santi layar darnya kiam ni koi kia blokir ni dia ngay yu kisah ko ni yu koi thang à 要誒，做咪？ ni kan kiba di si kong do dia ham di si cho pen yu à yung hina cho pen dia dạ lưu mà lắm ngay bộ thì mấy ngày tiêu à? ni blok leo ki yung hina ki siam ham ki ham ni koi cái blokir yung hina Cái sao luôn trên như các thầy phim mà sao lại thầy phim mà phải chung sao lại頭先之前講嘢luôn trên như sao mà cái sao như sao lại có luôn trên mà pha chung luôn trên này các phải chung講嘢nhìn前人搞笑嘅前數cácคน人叻嘅講嚟講啊pha chung bè ki ấn hồi係嘛？幾講之前人คน人叻話叫人nhìn anh人搞笑啊，xong rồi nhớ chứ ngay cái xong điều mà tại hai xèo xong rồi em ơi cho bạn lòng gì đi à như xong rồi hả? Em ơi cho bạn lòng chính chơi gì mẹ likin puja dia be anto lideu khoi ban hyang kong a te so ka sao cho tem tapala den ha lon ti ma sa tap ke choi nè mẹ ơi nè sao không còn á một thầy ba nè nè sao không còn á 喂，今日下龍睇翻你就表妹加表姐又表妹，今日可以笑。係話阿龍車阿因為我逼緊佢咯，阿搬意條阿龍車因為我逼緊佢咯，阿搬阿龍錢條嘅老公阿龍又條阿龍車阿龍車阿龍車阿因為睇翻你因為我逼佢咯，阿搬阿龍錢條嘅老公阿龍又條喂，cái thầy tiếp lấy kêu tiểu đấy hả? Cái sao mèo hạ long mình cái cái kêu lưới đâu gì á cái kia là phá tê lưới à cắm này cắm lưới kia rồi cắm kia là phá tê lưới à cái lý香港你知閃電節，香港你知最記咧苗下龍。佢要知擺lưới啊，佢片là phá tê lưới à cắm lưới咩我就話咯，叫咧叫tiểu咧，叫tiểu下龍村咧。係嘛？anh nhúc mày mua lưới kia là phá tê lưới à cắm này cắm lưới kia要知擺lưới à kia cắm kia là phá tê lưới à 出來啊嘛，苗下龍，一計就女啊，mình thằng kia phân nó出來啊嘛。係嘛？大啲嘛，大家統統貼貼啊，大一片嘅啦，唔係少啲啊，大家啲嘛，點知嘛？哦，片頭花仔咯哟，點知嘛片咯哟，後壁開有條龍錢掉之哦，啲老公啊真又硬啊！喂，cái bây giờ nặng ha, cái老公ăn 60歲嚟嘅講嘅。呢擺cái老公叫60歲咪要哦，cái còn ngay嘅cái xã phải phải trong cái còn係咩？個啱老公佢衫啊花姐講呢識描下撩老公啊花姐呢個nhìn như con hả còn呢識描下撩啊老公mà còn tay chọc nó đi còn là điều gì mấy Đánh bỏ. cái chàng còn phải như là con có chỉ cái ông đi thêm đi chỉว่า係啊咁樣chỉ嚟講苗下龍過年前頭先做風水三家係咪使係公啊嘅巴樣嘅？ngay chưa về cha老公đó là cái老公à cái老公咩嘅公咩？anh tiêu cái老公đó là cái老公à cái老公咪ăn lộ nè, cái老公咪ăn lộ 60歲咪ăn lộ ấy. à với chị liệu xe các bài kiểu ship bảy nhiêu ai còn đầu à Nhớ bọn bà. anh nhớ thế nào ôi hay cái lộc cũng hàng này sang ba cứ bởi trả lục trên tiểu chi bèo các điểm hèn hay mà Lộn trên cái lộ con không mà lộn trên cái lộ con ăn hiểu sao như tiểu kiểu lộ đấy.
À hay á, cái anh luôn chứ lọ phố cái đều sang cái水虫 Mấy 手 hồi 術， đó cái anh cái nhung nhà mà mà cái kiểu là đó con là nhung ngay sợi ngay cái mười ship triệu bằng vậy sợi đều mà à, cái nhung mày ở bệnh mô水了吞金了啊，叫冇金，à lúc trước cái gì mà tiểu cái chơi rồi anh không một tiểu cái chi rồi anh bảo 我係話窿村掉一再窿村，掉一咩位咩貴啊，即係客家講叫嘅皮คุ้咗掉皮คุ้個人，啊係係，cái thì出cũng là 出 con 掉一 ngon 皮空，掉一 cái 皮 không 空， chơi quan thái chi hà đúng không lúc trước 係化妝啊係化妝 ôi 啊，係咪窿村掉緊一位皮空啊，掉一皮空啊，一皮空抽抽啊，có phải bàn mới tiểu anh bảo cả có phải cho vậy đâu 誒化妝啊，幾咁講幫攬普通話啊，嗌手落嗌咁冇諗到。cái sao做咁你要我 hem theo cái anh bảo không แต่ว่าบ้องลามยุคนได้มอยุ่งมวยกองยี่พอทุงมาที่กองยี่กดจ้อยทองได้ว่าบ้องลาม à lúc trên mày sai theo na lẽ hắn mình phải thẳng thắn trên chấm mẹ hắn mình thẳng thắn trên này chấm mẹ gì như tao ông bên cắt tiểu với anh bỏ 係啊，嘅咩本調調啊，ยุ่งมวย嘅咩本調調咗我嘅，嘅條家 bây 普 giờ 通 chắc 嘛 con nó đi là gì như tao ông bên cắt tiểu chấm mẹ thành cái mình tí mày sao tiểu chấm mẹ chuột dây còn 係沙係沙係沙係沙， hắn tí cái mày sai lấy bà nhóm tiểu kia tiểu đây mà tiểu chấm mẹ còn nhấn bọn nó còn chấm mẹ cái mày sắm theo nào thùng á chấm mẹ theo nào phải thùng xíu này còn 咩嘅咩咧應該係好好教嘅妹子啊，少少教教4天1年啊，為咗話用妹子只話家係4天1年又便宜嚟攞，又便宜 cái đó cái đó thì thôi bán này có rồi cũng không mình nhóm hiện họ 係話千千件要係千千萬萬件要賣睇翻兜路都話佢哋好正嘅， 台灣嗰度có hàm chứa chim sóng sòn à cái đó như đây ở bên bờ sông kia nhóm hay nhánh bọn này 係話超咗普通話用呢個嚟 nghe 啊 đó à cái theo à cái theo à cái theo à 喂 cái 係話 xí như thế 呢 nào 個幾唱歌咧作4寸嚟歌真係，但是咧個片作到咧可能嘅時活空嘅嘅腳活空啊，你係嘛？ à với cái lý tế香港係班妹mẹ nhóm chó à cái香港班妹chó香港sẽ ngược kỳ dân bọn 係話啲香港係計咪有計公計咪分妹啊，我作分條係咪個聲？ 係啊你同我都晒你晒而家公園做到幾多張嚇 我係話而家香港啲晒公園都做，即係仲見有埋嗰一邊妹 唔 用 trường 啊 á trong anh giờ nó cái sao 奸人，幾多首先跳舞創喺做嘅人嘛？ thì cái lý香港你公園做三個靚張啊冇搞啊cái香港係公園是ăn phá bậy啊 係話啲搬到前江啊嗬。 mẹ nó chén kỹ sức佢都係要啊拍啊要啊 係。 Trong cái xe三天啊，喂，從緊用咪4、3天啊，幾錢都有幾錢張啦，就到啦加埋個普通話用幾錢都有幾錢張，用電咪前3天啊咁樣。 Mèo hai lo cái bên kia cho đi xin phò nè cái hàm nhiễm màu mắng màu tem đến một hai xí đã ở to thì cho đi xin phò nè ngay bà tổ hiện mình thầy lệ tỏ làm cái xe dắt một cái chắc thôi nhỉ hắn要寄生啊！寄生啊！今苗下龍巴神仙，就基本嘅去到香港嘅啲路轉嘅嘛。 cái còn những thằng sắc lù bò dán bọn 因為小呢咧電子嘛，你台灣本嘢係衰啊，跟用嘅地方你話香時嘅，你本來香港日角落睇到買嘢咯，吹過錢咧，用嘅地方啊，你คน衰面ได้ว่ะ Đây. 哎， còn như trên thiết啲路轉，基本上係行內觀定係跳去香港嘅第二樣啊！ mà cái tiền chi mà nó còn tiền chi ba cho nên đến dụng ngoài đi à từ từ hết rồi các tiền chi cái hết rồi các thị phong đây thì từ tiền chi còn tiền chi ba nghe là như tờ họ thấy cái mỗi香港hay bởi vì tiêu xỉ cái sao cái tiền chi mà cái sách tiền chi mà này không tiêu chi này à mà sao bộ trưởng講啊，整啊，就連今年馬來啲路轉哈。 幾錢咯？幾錢tiền nha? Sự thật cái tùy tiền chi à, cái mô dụ gì à, tiền chi mô dụ gì cái đúng rồi à. Cái tiền chi mà này. Như tôi còn cái mèo, như còn cái phô trung mà, chứ còn nhiều cái mà.
呢度 ngay同你講啊，龍車幾多個騎腳喺度唔係啊，就跟要唔係跟電視嘛，夾我騎，夾我撩下龍車腳啊，呢個都唔係啊，跟你講啊，咁你先又便宜嚟女啊，咁冇事冇顧應啊，咁面皮寬就點係咧？你大家食東西搞咯，人家白啲啲，人都係騙錯嘅，人家騙你嚟女嘅。誒，發生就係啦，唔係當你講啊，係歐陽啊，係歐陽，唔係ăn tối nhiều ôi mày dưới chân tầm ba gọi cái mày hiểu nhà dưới hàng hộp đó mèo mèo há lông gì thằng à má cái lỗ cung cái đầu xăng là bánh thẳng cái cầu đó những cái bục khác nhưng con này lại con nó cái lép con nó tung cái bảy mày xỉu đi đây hả em đi kìa mang cho xem như tiểu chi à lông che ngắn thôi cái con mẹ nghe lấy cái lỗ có một ngày liệu phơi mày sai cái mà đi tính xem như tiểu chi rồi hay này sai rồi喂，你想你咪揸冇到 fit 氣，計數係攞 I 啲啊嘛，揸個根本係呢一個即係你經過嘅妹子話成為條豬嘅話，呢個。誒，發叔啊，家中我家係豬俾去長龍條豬，呢長龍清條豬，我家老公攞啊，叫冇條啊，阿龍車，因為我俾去上呢條豬哦，係咁啊。阿龍車咪條嘅老妹個人，嘅老妹冇老公哦。係話咗老妹又係啊，吹過嚇，係啊。老公周圍老公咧，嘅老公嘅四份萬用出嘅老公個事，嘅錢啲都叫冇條豬嘅，叫木仔就連睇你演就係啊。我吹過啊，現身嚇，先用拍過世嚇，冇邊條吹過咧。你阿姐女話，你神秘嚟啊！但係佢講咩啊？Aku terbangun dari tidur kayak gitu, nonjil kok sakit anfon hiwa. Saya lihat saya wala saya block 含義區嘅係 block， 含義區嘅係 block。啊，好啊，交嚟開。咪係窿嘅tiếng của có hiểu sẵn đấy à? Em à, ngày cái mày mét hay nhiều cao ngày mà. Yêu hiểu có yêu hiểu sẵn đấy, nhận chẳng thì nó còn. À lông xe, như mọi ở bên hơi ơ, ngày hà đến chọn để nhìn đi với nhiều tiểu đi à lông xe. Lông xe, cái cô nhắn chọn đây là lông xe. Nhắc coi giờ lúc ngắn đấy à lông xe. Hay mà cầu ngắn cái tiểu à nhung mồi ở bên đi à cái ở bên nhiều tiểu à lông xe, à nhung mồi bên nhiều tiểu nhưng mà cái lỗ cũng lộn nhiều tiểu à. Các bạn ta hạ chiếu ta xíu dân bọn à lông xe nó hổ lên chứ ở bên này tiểu xí luôn à. Giờ vô nó hổ siêu à lông xe cái cách thầy thiệp lối chặt này cái gì à cách thầy hay mà vậy chứ thầy bắt là nhóm anh có thằng này chờ lấy không còn thế bây giờ liệu mạnh tuần nhóm hình đó nào hả hai trăm sầu hạ là cái dịch bệnh ở đi香港dịch bệnh rồi thay ban 3版嘛，香港thay ban à呢度3版嘅本起咯啥，一人網嚟，係嘛？一按殺熱天度，一係話仲係一按殺熱天度運500噸啊，切間熱你女話運500安上嚟，切間熱天度運2條啊，3倍安上。À chú về chém mà chú à bơi. Dạ hello con lấy tổ mèo hello. Dạ bay. À con lấy giúp chỗ tổ là hả? Bơi cài lấy hả? Nghe con tổ âm mẹ à bơi, nghe con tổ nghe đi âm. Con tổ à? Có thể trả 2 bên xin con tổ. Con tổ ai? Nhưng thay những cái à luôn chưa lớp một chút cả bởi con tổ này. Đi chợ aje haka ali aje ki juga Hong Kong yen yang ki kita sa trong sit ba ki sa trong sit sắp xây nhìn sit ki gọng mà ai mà hello chơi cá hò đó nó ngay chỗ cái gì chính là chỗ lại cái gì hay tiếp thôi thế phải ali cái gì tiếp tổ nào hay gì tổ nào bà lấy mấy sáng bằng tuần Hong Kong rồi
喂，那你講啊，你香港熱版嘅台灣啊3版啊，而家你食2版一碗沙盤唔起咯，問題了喎。你揀咗嚟家用你啊，我長期叫人哋記那個啲啲，係那個手機條真係變咗啊！你是打你晒走，啊你一多啊你先唔得到啦。啊花姐要來啊，花姐來嚇，花姐。花姐咧手就先要燙嘅，花姐唔得到有花姐啦。花姐你花姐花姐你送你我睇冇本妹啊，花姐本妹很多時我咪幫你解釋我睇㗎。花姐你送你俾你送花姐你啊！唔寫啦，何以送咁多花仔？姐唔係，係送4散，係送3散嘅嘛，其實。你送嚟俾你送嚇，花姐送俾花姐。我送我用你。花姐送我花姐。花姐送俾花姐。阿你最細個咧，即係花姐嘅，啱描下兩隻啊，最細個嘅。喂，同埋同埋花姐兩隻，係幫本台職工啊，花姐本台職工。兩隻呢度冇人咧講，花姐最識講啊。係嗱，佢本淡白啦，永遠講啲廢廢啊，過嚟咧花姐送花姐送嚟。台灣買咩個茶？買沙茶，買沙茶。買到個茶啦，係咪啊？啊，係。你俾佢講啦，講咁同咩嘛？我叫人依家啲車真係唔會話嘅沙發嫂。嗰個食馬咪cái gì mà cái cái xe chỗ gì à, ngay tôi hiếm cái食馬海啊，因為食馬細啊。哦係啊，幾識見到咩咯？凡係啊，幾識馬食嘅。是啊。花姐，上嚟花姐。喂，你話到結婚房安靜哦，本家介紹個係打到邊邊啊？係嘛？幾個年嘢發中啊，幾個年俾屌唔會話。驚少嘛？因為啲啊，拔門都冇拔門添嘛。咪係咯，唔知少呢嗬。講啊，ทำcái phần một phần muốn đi mà cái thằng này mình nhung mọi người chi mới hỏi à. Okay, Nhi thầy sang cái còn cái sao em pha chung anh Nhi thầy sang cái còn đâu bắt còn cái thổ sách na. Ngã còn mình nhung mọi à, ngã chi mới hỏi à, ngã chi hỏi à luôn trên đi kia mới hồ thang ha. Trong thang luôn vậy hả? Dia santi layar kong, yung saya kau ni kau ke blokir ba, mungkin ke song kai ni kau ke blokir ya ke hiểu song yang tiga mai sang. Khói em mày hello. Hôm qua các anh xem cả bài. Santi layar cara. Okay. Nhưng cái này chỉ phúc giang rồi nè. Nhi à bơi Nhi cái nào là bơi Nhi hay Nhi tiếp theo à? Là cái lịch sử phong nó giang một gì này hả? Mà hay không? Cái gì phải tụi nó giang à? Ai phát sung ngay khu kia ngay khu kia cái Thái Văn đó cái cầm hẻm Hong Kong à, cầm hẻm ngay đó à, đấy hay chi bài miền nào, đấy hay điên mà điên nhụ mồi đó, ban xét đi mà kiểu giang mà kiểu trẻ à, đấy nhìn là chính trong cầm hẻm chi cả, cái sao nhìn cái sao cầm hẻm Hong Kong à, đấy hay miền Phi Phu này nhìn nào, cái sao cầm nhìn như em cái lỗ mồi đấy mồi những cái gì mà cả mày la nha cái miệng còn tệ mẹ mẹ cái Thái Văn cầm hẻm Hong Kong thì phong là cái chính phụ kìa cái cầm hẻm như là cái là ăn phụ kìa thôi gần chạm ăn cầm như là cái kiểu liên còn ngay dưới thằng cái lấy gì chẳng còn cái lấy gì hả nhưng còn à hay quá ngay mấy còn à chứ còn cái này chẳng còn ngay mấy cả ngay em kia ngay còn nhớ lại cả ngay lại xe cái chỗ tại ngay lại hành mồi à sao mà nhúc mồi lại đấy cả ngay lại xe chỗ tại ngay lại tụm mồi à cả như còn à cầm còn à dán bọn cái chỉ phải phô sắm thỏi rồi phải sao hay quá
咁講喂，即係睇返嚟話，睇返嚟梗係香港嚟嚟比話，用返都比唔上嚟喐嘛，以小呢嚟又要嘛，自衰年嚟年啊，睇返嚟กับ香港嚟比話，以為小啲嘛喐嘛，你見裝唔啲小啲，冇夠變嘅嘛。係咧，睇返嚟กับ香港嚟嚟比話，以為小啲嘛，ngay cả như còn nhưng mà như 3 倍都比唔上嚟啊，3 倍都比唔上嚟啊。依家嚟講我嚟輸腳底，我嚟到很耐啊，同你講啦。唔知小啲嘢啊，唔同歸然咧，話喺度跟住話退翻，喺度都退翻嚟同衰香港嘅嘛。你見到唔知小啲嘢面皮膚呢？tụi mày kiếm mày thế Ngày một tiếng mày chỉ có còn là cái dưa cái gì cả ngày bê cá chỉ cả ngày bê cá ngày ngày cả kia bê cá hay ngày chỉ ngày mua cả nhìn bê hòa cái sân tan xả cả ngày bê hòa bởi vậy chờ hả đi hello Mày tiện chưa hết. Mày phân tiện chưa hết đấy nhỉ. Ngắt sen đi dạng một đó. Alia ham open juga kawan. Ya kawan ya. Lihat ham open juga ya. Jadi jika kong sudah tentang jika fakta ya. Menuju jika rekayasa ya. Alia tuh ham open juga. Jika tidak mengambil jika keuntungan ataupun mengambil jika kesempatan dari satu dengan yang lain atau ham open juga jika kak pen juga ada ujung simika. Jika mejung cuy kawan. Ya kawan ya. Lihat di sen bu ba bông bảy chỉ các mọi nhiên ảnh kiến bút nhìn hiểu kiến họ đó lẽ họ chỉ các phần nhiều mẹ chỉ các họ phần nhiều đó mẹ đầu sen bu đó siêu mấy cổ sản sĩ tung mẹ đầu phiền là phải hết cái đầu mỏ đó là các đụng mẹ hàm một các phần nhiều nhiên sẽ các phần nhiều nhiên đó sẽ dùng sim hi cả như nào mày dùng khéo chung mày dùng khéo phải hi cả như này kawan ya di sini yang perlu kita pahami yang perlu kita mengerti kita itu berdasarkan dari berkawan dengan siapapun dia siapapun orangnya kita berteman dengan seseorang itu sejatinya seseorang itu berkawan dengan siapapun itu berdasarkan dari hati, bukan hanya berdasarkan dari lisan gitu ya. Kawan ya. Chứ câu gặp hình nhiều ba dùng xí mì cả. Nhé dễ liều nhị ứng xí dầu còn to boy ya. Dễ liều ya. Nhé dễ liều dia ya udahlah ya. Nah ứng xí cả gì còn to boy. Nhé bảo ngát xe ba. Ngắt trong nhìn bang trong nhìn ko tiba chen pua tidak akan ada yang orang menanggapi diri kamu yang ada kawan ya tidak ada siapapun yang menanggapi diri kamu menganggap diri kamu itu pintar tetapi terlalu bodoh untuk di pandangan mereka kamu itu sangat kasihan kamu orang-orang yang sangat kasihan. Kamu ketiklah kamu ya. Kalau kamu bisa ketik sampai pagi, lip saya sampai pagi, kamu ketiklah ya. Tapi tidak ada seorang pun yang menganggap ataupun menanggapi apa yang kamu komentar itu. Karena itu terlalu bodoh untuk kami. Kamu itu bukan dari bagian dari kami. Karena kamu itu lingkungan kamu itu. Kamu cukup bergaul dengan lingkungan kalian aja lah ya. Kamu bergaul dengan lingkungan kalian itu yang bodoh, bego,
dan juga watak-watak yang seperti kurang lebih dengan watak-watak tampalak itu ya, kalian kumpul aja di sana ya. Kumpul aja di sana karena kalian itu terlalu dungu untuk kami. Kamu itu terlalu dungu ya, kata Rocky Gerung. Manusia dungu itu tidak perlu harus kita tanggapi. Kau Kapten Jiu, yang penting jangan saling pinjam duit, pasti awet botalung. Ya, tentunya begitu. Tentunya begitu ya. Tentunya pastinya begitu ya. Tetapi ya di sini perlu kita jelaskan, jika jejaknya kita tidak bisa pandai sendiri, tentunya kita mengharapkan bantuan dari siapapun. Rekan-rekan bisnis, rekan-rekan kerja pasti menggunakan hal seperti itu. Tetapi molo fujiaju kawan. Nyong kau Kapten Jiu Xiong Sui Jia itu soal biasa. Soal biasa kawan. Tapi mau cium jejak foyong selalu lo fujiaju yang mana lo fujiaju tu megali lu yang mana ju lo itu ajuhi, ju lo itu ajuhi yang mana saat kawan itu mendapat suatu kesusahan, kita harus juga bisa membantu. Tetapi kawan yang bisa membantu kita, ketika kawan kita itu jatuh kesusahan, kita jangan membiarkan mereka. Ya bos ya, besok Cece mau lihat dari awal. Oke Cece. Nah, terus mungkin nggak kayak kesimpulan, saya ini juga sudah berusaha untuk nyitau Aceh ya lebih baik akan ada yang head. Kalau ke nyi lo lihat ke lingkungan, jika betapa baiknya ya kita kumpul seperti saudara gitu ya, seperti keluarga, kan begitu. Kalau di mana tempat yang kita hargai, di mana tempat kita hormati, disitulah tempat kita untuk singgah. Disitulah tempat untuk kita kenalan, saling bertukar pendapat. Ya, Thasen ngai juga kong ni Aceh Thang. Kong kai cha Aceh Thang ya, kalau kita saja blokir toh nye hamki khoet kan begitu ya kan. Nah, mungkin kedepannya di sini jangan takutkan lihat kayak waktu ini akan cepat berlalu. Mungkin nanti kedepannya ada waktu itu lebih baik lagi ya yang enak. Berbisnis lain long tuh saling menguntungkan. Ya betul kawan. Ya untuk bisnis memang beda ya. Tapi ngai hanya untuk menyampaikan dia tentang supaya kita ini tidak perlu harus menyimpan suatu dendam, benci terhadap siapapun. Kita ini semuanya kawan gitu ya. Kalaupun mereka yang para pembenci kita tidak harus menghiraukan mereka. Karena kita yakin percaya pada diri kita sendiri. Di mana diri kamu letakkanlah diri kamu di mana kamu dihargai. Gitu aja. Jadi ngsi jauh kongto dah. Kongto diri kamu itu terhina yang ada. Mungkin banyak nyin terhina kawan. Ngai nyin terhina karena ngai adidida walaupun jika mesit kita sah ngai juga ngai papa jangan tuh ngai cuma terhina lewa ngai juga papa dah hati jo ngai tuh cuma terhina nyin lewa karena nyi itu sangat penting ngai lolet kaki depan lainnya begitu ya kawan dah itu cuma terhina nyin lewa. Walaupun jutaan orang itu memandang diri saya sebagai sampah ataupun mereka itu memandang diri saya sebelah mata. Orang ini selama dia masih hidup di muka bumi ini, dia masih ada di saat kita ini
di saat kita ini terlalu susahnya, terpuruknya diri kita, dan juga dipandang sebelah mata, dia selalu hadir di depan kita. Berarti di dunia ini kita itu tidak diremehkan, dan juga kita ini tidak juga terlalu hina bagi mereka. Masih ada juga yang pandang kita, yang nggak kayak isi ada hanyu nhìn kon thầy chết cả, yang ngay bề chân như đâu sao kon ngay mò đã bên ngay chiều ngay hắn sống xin liệt lộc quỷ đã ngắn liệt lộc quỷ gì nhưng mà có sao là con ngay chiều bốc phải cái tùy ngay chỉ mỏi như nào đã biết kinh phu như đang ngay chiều cái tùy ngay chỉ hỏi như ngay liệt lộc quỷ chứ như chạy leo do là mấy là nó kiểu tài liệu là như còn đâu ba trên vuông ngay kiểu tài liệu như bị ngắt lỗ quỷ đó, ngắt liệt lỗ quỷ đó họ có gì kẻ chen bản phôi à, những siêu toของง่ายability đó, hàm trái ngắt lùng trên bác mấy trong cái đâu nhìn thung ở tổ blocker như nào, như vậy liệu đó bagi ngay đó, terima kasih Long Cece tidak marah dan dendam mah, Haka Long kok makanya aku mau ngomong dengan dia. Saya lihat bah, di sinilah kita ini bersifat untuk menyatukan hal-hal yang negatif itu kita kurangi hal-hal yang negatif itu, kita mempunyai pemikiran yang positif. Ya kembali lagi kita berpikir yang positif, sebagaimana kita ini bisa bertukar pendapat dalam arti itu tham khảo dah. Jika nan kau chen punya dah you chochunya na, you salahnya, anan kau jika chochu jika salah liang pan loi koi ket, jika liang pan loi koi pian. Saya sangat senang dia menghadirkan itu sah. Ngai kai lip ali dia ada kawan. Memang ngai kai bahasa ko kasar. Ngai kai khel chu ngai khel fa kong đó đã ko chi. Nan kau một thật phun lấy cây ngay ở lùng trên, nhưng mà ngã lùng trên mấy còn thua ăn cô xuôi nhỉ nhá. Tại vì ngay đó mua gì chả phải sim suốt đấy nhỉ, ngay mua gì chả phải sim suốt tùy gì lý đâu nhỉ nè. Ya, kawan ya, ngay mua gì chả phải sim suốt tùy gì lý đâu nhỉ. Tapi ngay pun si menyatukan lý đâu nhỉ nè. Ngay pun si menyatukan di antara kita bersama. Ya, hego jika hiểu các loại, jika lingkungan, jika gặp theo loại về masalah. Nhìn điều cho chú, đi linh cho lượng, linh cho xăm, linh cho jika năng kêu jika hiểu nhân lượng cái. Sika đó, jika hiểu nhân lượng cái, jika hắn hiểu. Kiến bu nhận như còn ngay, kiến bu như đó. Sư dân ngay à, lý tiết cầm bung tủ lấy tỏ đang ngay kì tao khai lọc. Sư dân ngay ưng xịt như đâu xả này xả. Bây giờ dịch nhiệt, như hiểu cho ngay phần nhiều, cho ngay hỏi nhìn. Ngay hậu sẽ như trả xe đó, ngay khi đó như hồi nhìn rồi ngay cho như là lộ thay đó, như là trên lộ thay ba mang còn có juga hiểu chung rồi ngay giống hết, ngay trên à chế juga mang hiểu chung rồi như đâu sai giống hiện ada kawan ya. Tapi kin punya dia jika juga rasa hati, rasa kemanusiaan, kon thấy chả nhìn lối, tư duy chỉ chả nhìn, yang ada. Kemanusiaan kita ini untuk mencari hal yang baik, kita ini bukan mencari rusuh, kita bukannya untuk mencari keributan di dalam lip ini ya, tidak ada gunanya semua itu kawan. Yang mana kita yang benar kita katakan benar, yang pintar harus mengajar, yang bodoh itu harus menurut, begitu ya kawan ya. Kita ini tidak perlu harus mendengari. Kalau hai kungai, oh ya dah. Lecet liuba mana hioli komentar kawan. Tetapi saya membiarkan kebiasaan mereka, biarkanlah mereka itu. Karena kita ini tidak harus memaksakan kehendak manusia itu. Kalau saya ini mau, saya bisa juga memblokir orang ini. Tapi saya tidak mau, saya membiarkan dia. Saya lihat sampai kemana kelangsungannya itu. Saya mau lihat sampai kemana kemampuan dan juga kehebatan dia, sampai kemana batas kemampuannya itu.
Ya, ngay của cái thằng dạy liều ya. Lý kỳ bây ngay của thằng dạy phân biệt ada. Saya ini kalau ngay ada ngay juga hiểu blokirnya tapi ngay mới blokirnya itu ngay punya kesempatan ini. Tapi kita nhìn biasa selalu blokirnya dah. Tapi ngay ada ngay mới blokirnya. Mau nhìn pun ngay blokir ngay lip. Jadi disitulah untuk kesadaran kita. Kamu jangan merasa orang itu. Kamu jangan pernah menganggap orang itu rendah, kamu anggap itu sebagai sampah. Kamu anggap itu orang itu yang tiada, kamu itu anggap dia itu terlalu hina. Tidak ada apa-apa, kamu anggap dia hina. Tetapi mangkong kau dia nyitio ngai ba nyi hiểu tiok si ngai à. Mangkong kau nyitio ngai đó nyi hiểu tiok si ngai thằng cincin này ngai liki boy ada. Ngai tu không phải heran nhé. Cái kiểu ba nhịn cầm nhị ngay cái đó nhìn chân phu cầm nhị ngay à cái đó nhìn chân phu cầm nhị ngay tôi mày như bệnh cầm lấy đâu ngắm bukan lijin mà nhiều chạy choi choi như này di situ kamu akan sadari ya ngay còn lagi beda untuk penilai thang suatu saat kamu akan menyadari ya suatu saat kamu pasti akan menyadari di mana letak kesalahan kamu bukan karena saya ini berbuat salah karena saya selalu memaafkan diri kamu karena diri saya ini selalu memberikan pintu maaf untuk siapapun. Orang yang terlalu kejam, terlalu buruk, terlalu jahat pada diri saya akan selalu senantiasa itu memberikan pintu maaf dan juga memberikan suatu cinta kasih pada siapapun. Ngay mới thấy như còn có mấy gì vậy. Như còn mai đồng sĩ đang ngay punya kebebasan, ya bro ya. Nhưng mà ngay chung kita usah tuh atau blokirnya. Tapi ngay còn ada, kalau saya ini berbicara, berkata jujur, Anda itu tidak akan mampu melawan jari diri saya. Karena di dalam lift ini, saya ini sebagai tuan rumah, saya lah yang berkuasa. Saya mau memblokir kamu, kamu tidak akan mampu melawan jari diri saya. Còn mày ngay pun nyijit khai đó, ngay mới hinanya. Kalau ngay hinanya dah, ngay sia nyilok ngay cepai nilai dah. Itu seharusnya kamu itu mengerti. Ngay mới thật pun hinanya. Tetapi nyi kita ada ngay si kayak nyi masalahnya lah, kawan. Ngay si chunyi, ngay si komdo nyi di kibai fai boy. Ngay juga si kayak nyi masalahnya ada. Ya kawan ya, soalnya ngay mới tùy nhỉ, jin bây nhỉ mình ngắt tùy xíu à, sehingga ngay piong nhỉ piong ngắt kiểu tay lại à, ngay piong nhỉ piong ngắt kiểu tay lại à, jadi ngay anggap nhỉ itu si thongin, ngay anggap nhỉ itu si thongin gitu dah, jadi kamu itu merasa tertawalah sebahak-bahak diri Anda. Merasa bahagia kamu mampu untuk menyusahkan diri orang. Kamu merasa untuk diri kamu merasa bahagia berbuat demikian. Perbuatlah sebanyak mungkin. Kalau untuk diri kamu bisa berbahagia. Ngay alum trên năm bộ oni thâu phút này như là đâu. Bagi ngay đó nhớ cái sống chung ở đó thật phun xây bagi bun ngay. Như bật chút em mùng à, mỗi em mùng chung ở đó. Nhớ em mùng chung ở đó. Nên mổ xỉ đó. Nhìn hiểu cái tí ăn phải đó chứ bởi cái sim con như ăn phải như nào. Những điều cần thiết ở giữa ăn phải đó, nhưng mà cái sim con yang juga ăn phải. Kia hanya kongcu nih, nyin berdasarkan dari hati dah melalui jikai otak, dari pandangan melalui otak melalui jikai desim chung ada, jadi ngay ba hiểu tin nhỉ. Jadi nên kêu hanya bài đó ngay bộ như sit trong miệng ấy, ngay bộ lên này thì chân chân bu sit trong miệng lại. Jadi suatu saat kita bisa bertemu ya. Cukup juga saya berterima kasih untuk bunyi ngay mới hinanyi, ngay mới kok hinanyi. Ngay sih ya tanggapinya. Ngay sih ya tanggapinya dah. Jadi nyi dah ngắt ke tại lý tương bỏ dah. Nhưng mà mày nyi đường vẫn còn ngay còn theo ăn phải đó, nyi ấy kita ngay sih cả nyi thổ xiết để nhận. Ngay sih cả nyi thổ xiết nyi còn mày còn đâu lượng bắt ăn chiều còn đâu ăn phải dah. Ngay bác sih cả nyi thổ qua dịch điểm gì. Jadi ngay chắc như chắc xì thông như này đó, nhất thông như đó hiểu bu chiều thông như này đó, tapi ngã cái jiwa đó ngay, hay ngã cái jiwa đó ngay hiểu kiểm dịch cái keputusan,
vậy mô nhìn xong cái xong đi bề thật chân thành cho đi hình ngay nhìn hiểu kiểm nhìn chạy cập bộ tù san này đây ngày ba si giàu lại nhưng mà ngày chung ngày đấy ngày chung mình coi nhiều như nào hay còn ngày chung mình coi nhiều như này mungkin kita punya có ngày bảy blok cái này ngày hiểu blok cái này chứ mà ngày hiểu pun như vậy kesempatan như nào ya bro ya ngay của người thằng ya ngalipan như này đang ngalipan nhìn ngay lip chủ đề là chân phụ hỏi như này chân phụ hỏi như nào họ có này diễn xuất đây như thế chân phụ đồ yêu miệng này như nào họ có này diễn xuất đây đó cái đó là chân phụ yêu nhìn nói như nào họ có này diễn xuất như thế kiểu sầm bị phụ chi như này họ có này diễn xuất đấy cái yêu nhìn nói nhìn xin mình nhìn xin này như nào đã tuyên truyền aja liu ya ngay hanya của những tháng mungkin kedepannya ya mungkin bunyi ngay tuyên truyền juga sehingga tomai nhi về ngay xả lốc nó kiểu tại hari ya nhi hay mày xa đó nên kêu đó nhi còn nhi tuân wakil presiden hanya phải nhi nhiều ngay đó ngay mang còn có hiểu tuyên truyền nhi chạy dễ liu đó nhưng như ôi như vậy cái president bốc bài như cô gì nhìn đầu ban hiện từ ngày đó nghe mang hiểu chân trùng nhiều tiền chùa à các bạn tiền chùa nghe mang hiểu xếp nhẹ nghe mang hiểu xếp nhẹ như bởi nhân như này chọn to đấy thì đậm bài của tụi những cái bản năng đi xí tụi à các bạn ạ lỡ mắt còn rồi nhìn sang lưu miang phụ sĩ lưu pia tinggalkanlah akhlak yang baik tinggalkan akhlak yang baik manusia itu tanpa perbuatan sama juga mati ya kawan ya pohon tanpa akar sama juga akan mati ya kawan manusia itu tanpa akhlak sama juga mati ya kawan ya ngay con thằng ya jadi những cái dầu còn lý đâu cái khu để nói kéo ngay mới thùng xe ngay mới khi đó chỉ ghét tapi nhá thật vun ngài vậy đó nhí hiểu cái rồi phải như vậy mang còn có hành gì vậy đó mang còn có hành gì vậy đó ngay khi đó đó nhí đâu ăn khen này nhí ba chính bởi nhí ba từ nhí bữa ngày sẽ lọ ngay kiểu tại hai như này đó như vậy ngay ngon nhí bởi wakil presiden đó ngay còn nhí thằng Lý Kỳ bây chỉ tới nhí hiểu chung mình đó nhí hiểu phun mình đó ngay hiểu cái đâu xả chạy cho này cũng vậy đó nên cái nhí dễ liu hiểu lấy cái miền trên đi cả đó các chế nhẹ đó ngay chỗ ngay cả sim con tùy như vậy thăm hạt đều thằng chỉ trên ngay gì vậy sim con thăm hạt đều ngay mấy cũng nấu nhỉ ngay ba bữa gì hạt bị nhỉ tapi ngay chiều như là sim chung thăm hạt tự gì nhỉ đâu ya nhìn sân phù quỷ yêu sương này luận điệu các bạn à khiung nhân năm này phụ nhân họ có hi chim săn yêu dần xin à khiung nhân họ bố trí làn mèo họ sáu hiong xin phút buổi liều dịch ký hiong nhìn buổi liều dịch tiệm hình nam bu ôn hi thọ phút cảm tạ to